Anh có muốn lấy vợ không? Chỉ cần 880 tệ, rước ngay vợ về nhà. Tiểu Tiểu à, đừng trách ba mẹ nhẫn tâm. Thực sự là chúng ta cũng có nỗi khổ riêng. Trên đời này làm gì có cha mẹ nào không thương con mình. Chúng ta cũng không muốn ép con như vậy đâu. Con biết rồi. Con sẽ sớm gả mình đi. Cố gắng không gây thêm phiền phức cho mọi người. Tiểu Tiểu, chúng ta nghĩ thế này. Nam Nam, bên phía ba mẹ nuôi của nó đã định cho nó một mối hôn sự. Con xem ta với ba con nuôi nấng con mười mấy năm trời. Con có thể xem trọng tình nghĩa giữa chúng ta. Dư Ma có lẽ cũng biết lời này của bà bây giờ không được tử tế cho lắm. Cho nên nói được nửa chừng thì không nói tiếp được nữa. Ba, mẹ con biết hai người có ý gì. Con cũng rất cảm ơn mọi người vì công ơn nuôi dưỡng hơn 10 năm qua. Con sẽ sớm gả mình đi. Nhưng không có nghĩa là con có thể chấp nhận gả cho một người mà con không hề quen biết. Tiểu Tiểu, con thật sự khiến ta quá thất vọng rồi. Trước đây đúng là uổng công thương con. Con không phải muốn gả sao? Vậy được, nếu đối phương không đưa ra được 880 tệ xính lễ, thì con cứ ngoan ngoãn gả thay cho Nam Nam đi. 880 tệ không phải là số tiền nhỏ đâu. Hai người đều là công nhân, thu nhập một tháng cộng lại giỏi lắm cũng chỉ 50-60 tệ. Hơn nữa theo con được biết, phía nhà trai đó chỉ đưa có 80 tệ xính lễ thôi. Đúng vậy, đối tượng của Nam Nam đưa 80 tệ. Còn 800 tệ còn lại coi như là tiền ta với mẹ con dùng cho con. Trong suốt mười mấy năm qua, nếu con biết nghe lời, sau này đây vẫn là nhà ngoại của con. Con vẫn là con gái ngoan của chúng ta. Nếu không nghe lời, thì coi như 800 tệ này là tiền đoạn tuyệt. Dư Ma cũng không ngờ tới chồng mình lại có thể nói ra những lời tuyệt tình đến thế. Bà cũng sững sờ một lúc, cũng hơi lo lắng con gái nuôi sẽ làm liều. Tiểu Tiểu à, con đừng có giận dỗi với ba con. Nếu con không còn nhà ngoại nữa, sau này bị bắt nạt sẽ không có ai đứng ra giúp con đâu. Hơn nữa đối tượng của Nam Nam tốt lắm. Con gả qua đó sẽ không phải chịu uất ức đâu. Chuyện hôn nhân đại sự con tuyệt đối không để người khác sắp đặt. Con sẽ sớm gả mình đi thôi. Nhưng tuyệt đối không phải là người mà con chưa từng gặp mặt đó. Cho con thời gian 1 tháng. Nếu đã không nghe lời, thì từ tháng sau con không cần đến trường nữa. Nửa tháng sau, Dư Tiểu Tiểu đau đầu không thôi. Cho đến tận bây giờ, vẫn chưa tìm được ai có thể bỏ ra 880 tệ. Hesi, cuộc đời sao mà khó khăn quá vậy nè. Dư Tiểu Tiểu, sao ngày nào cậu cũng than ngắn thở dài thế? Bài tập làm xong chưa? Trần Minh Hào, anh có muốn lấy vợ không? Chỉ cần 880 tệ, rước ngay vợ về nhà. Cậu không bị bệnh đấy chứ? Nói cái gì vớ vẩn vậy? Đúng là lẩm bẩm linh tinh. Trước đây nghe cậu ấy nói ba cậu ấy làm ruộng, mẹ cậu ấy là công nhân. Lấy đâu ra được 880 tệ xính lễ chứ? Bỏ đi coi như tôi chưa nói gì. Dư Tiểu Tiểu, cậu sắp lấy chồng rồi à? Sao cậu biết? 3 năm qua, trong lớp giải rác bao nhiêu người nghỉ học. Có ai sắp lấy chồng mà mặt mày không ủ rũ như cậu đâu. Được rồi, cậu đoán đúng rồi đó. Thay vì lo lắng cái này, chi bằng nghĩ xem hôm nay làm sao hoàn thành bài tập đi. Thành tích càng ngày càng kém, cậu không thấy xấu hổ à? Hiện giờ tôi đang bị ép cả đi rồi nè. Còn tâm trí đâu mà làm bài tập nữa chứ? Dù sao mấy ngày nữa tôi cũng không đến lớp nữa rồi. Bài tập có viết hay không cũng không quan trọng nữa. Cậu cần 880 tệ, không phải tôi cần, mà là ba mẹ tôi cần. Cái cậu này có ý gì vậy? Mình là loại người vừa gả đi đã đòi hỏi quá đáng sao? Không phải chứ, cậu cầm tờ giấy làm gì? Vừa không xinh đẹp vừa không thông minh, học hành thì kém, miễn cưỡng làm mới gom được 80 tệ. Còn 800 tệ kia hoàn toàn không thấy xứng đáng ở chỗ nào. Trần Minh Hào, anh muốn ăn đòn phải không? Ngày thường cứ như người tàng hình vậy, cả tháng chẳng nói được mấy câu. Sao hôm nay nói chuyện nghe trướng tai vậy hả? Ô, còn muốn đánh người nữa à? Không phải cậu lúc nào cũng nói năng nhỏ nhẹ sao? Lấy đâu ra dũng khí đánh người vậy? Tin tôi đánh cả ba cậu luôn không? Sao ba có thể nói lời mà không giữ lấy lời thế? Rõ ràng vẫn còn nửa tháng nữa mà.
Tại sao ba không cho con đi học? Sau khi tan học, Dư Tiểu Tiểu đột nhiên nhận được thông báo. Từ ngày mai không được phép đến trường nữa. Cho con thêm nửa tháng nữa. Con cũng không tìm được ai bỏ ra 880 tệ xính lễ đâu. Con cũng đừng có quậy phá nữa. Cứ ngoan ngoãn ở nhà học tập rồi làm việc nhà đi. Phụ giúp mẹ con một tay. Sau này gả đi mới không bị người ta nói là lười biếng. Nhưng chẳng phải lúc trước ba đã hứa với con rồi sao? Ta là ba của con. Chẳng lẽ ta làm quyết định gì còn phải thông báo cho con à? Cứ ở yên trong nhà đi. Nửa tháng sau con gả đi cho ta. Nếu con dám bước chân ra khỏi cửa, ta sẽ đánh gãy chân con. Không tin con cứ thử xem. Có phải đàn ông các người đều thích nuốt lời không? Ba nuôi thì có thể không tôn trọng ý muốn của đứa con gái nuôi này sao? Cái này khác gì cưỡng mua cưỡng bán đâu. Dư Tiểu Tiểu, chẳng phải trước đó cậu nói 880 tệ sao? Cậu đến đây phạt rồi cái gì vậy? Mau về nhà đi. Ngày thứ hai Dư Tiểu Tiểu bị nhốt lại. Không được đi học. Trần Minh Hào thế mà lại tìm tới tận nhà. Trần Minh Hào, sao anh lại tới đây? Dư Tiểu Tiểu, chẳng phải trước đó cậu nói 880 tệ sao? Cậu đến đây phạt rồi cái gì vậy? Mau về nhà đi. Tôi không muốn làm hại người bình thường đâu. Hơn nữa, anh ta cũng chưa chắc đã lấy ra được nhiều tiền như vậy. Đợi đã, tôi là nghiêm túc đấy. Trần Minh Hào lấy ra một xấp tiền giấy. Không phải chứ? Cái cậu này đến bộ quần áo tử tế cũng không có. Sao lại có nhiều tiền riêng như vậy nhỉ? Không. Không phải, rốt cuộc cậu ta đến đây làm gì vậy? Trần Minh Hào, sao anh lại có nhiều tiền như vậy? Cần cậu quản à? Cứ nói là có đủ hay không đi. Mẹ ơi, mẹ ra đây đi. Có chuyện lớn rồi. Tiểu Tiểu hai đứa đang làm gì vậy? Con cũng không biết nữa. Tiền xính lễ đây. Chuyện này là thật sao? Cậu không phải muốn lấy chồng sao? 880 tệ quên rồi à? Chưa quên. Tiểu Tiểu, con làm thật đấy à? Mẹ và ba cũng đâu có cho con cơ hội lựa chọn. Vậy nên con đành phải tự gả mình đi thôi. Cái cậu Trần Minh Hào này ngày thường ăn mặc rách rưới. Làm bạn cùng bàn với cậu ta 3 năm, chưa từng thấy cậu ta mặc một bộ quần áo mới nào. Không ngờ cậu ta mới là người giấu nghề. Cậu này đúng là có tiền thật. Tiền. Có gom đủ 880 tệ hay không vẫn còn là một chuyện khác đấy. Mẹ, nếu con nhỏ Dư Tiểu Tiểu này đã nôn nóng muốn gả đi như vậy, thì mẹ mau đi gọi ba về đi. Nó gả đi sớm ngày nào thì nhà mình còn tiết kiệm được một suất cơm ngày đó. Tiểu Tiểu mẹ không ngờ trong lòng con lại nghĩ về mẹ và ba như thế. Thôi được rồi, nếu con đã quyết định như vậy thì cứ theo ý con đi. Mẹ đi gọi ba con về. Nhìn thấy ánh mắt lạnh lùng này của Dư Ma, trong lòng Dư Tiểu Tiểu ngổn ngang cảm xúc. Ngay từ đầu chẳng phải chính họ là người bỏ rơi con trước sao? Con chỉ là muốn tìm cho mình một con đường sống thôi. Tại sao bây giờ lại cảm thấy mọi lỗi lầm đều là do con hết vậy? Tiểu Tiểu, nếu con đã tìm được người sẵn sàng cưới con, thì sau này con hãy sống thật tốt với người ta. Cái nhà này sau này con có thể về bất cứ lúc nào. Ăn cơm tối xong thì theo cậu ta về nhà đi. Không cần đâu ba, chẳng phải ba nói 880 tệ này là tiền đoạn tuyệt sao? Vậy thì con cũng tự biết thân biết phận. Sau này sẽ không đến làm phiền mọi người nữa. Cơm thì con không ăn đâu. Con dọn dẹp xong sẽ rời đi ngay. Dư Tiểu Tiểu, tôi nói cho cô biết, cô đi thì được, nhưng những thứ không thuộc về cô trong cái nhà này, cô đừng hòng mang đi dù chỉ một món. Cô cứ yên tâm đi, những thứ không phải của tôi cũng chẳng muốn mang đi làm gì. Tiểu Tiểu, con nhất định phải rạch ròi với chúng ta như vậy sao? Đứa trẻ này sao con lại nhẫn tâm như thế hả? Ai không biết lại cứ tưởng là con tuyệt tình đấy. Con không muốn sau này bị bán lần thứ hai đâu. Tuy là đầu óc có hơi kém chút, nhưng con không có ngu. Tinh thần này đến đây là dừng lại được rồi. Mau cút đi, sau này nếu bị bắt nạt cũng đừng có mà về đây tìm chúng tôi giúp đỡ. Không nhận ra thành tích của cậu không ra sao? Mà sách vở thì có tận cả một bao tải nhỉ?
Cậu bớt nói nhảm đi. Đây chính là của hồi môn của tôi đó. Dư Tiểu Tiểu nhà cậu đây không phải là gả con gái. Giờ cậu mới nhận ra à? Trần Minh Hào, cái đầu của anh bình thường không phải nhảy số nhanh lắm sao? Sao lúc này lại không nhận ra thế? Có phải vì thành tích của cậu quá kém nên ba mẹ mới không cần cậu nữa không? Cái đó thì liên quan gì đến thành tích chứ? Người lớn không cần trẻ con. Chẳng liên quan gì đến việc nó có ưu tú hay không cả. Hơn nữa tôi chỉ là con cái nuôi của nhà họ Dư. Con gái thật sự của nhà họ Dư đã trở về rồi, nên nhà họ Dư không còn chỗ cho tôi dung thân nữa thôi. Nghe thấy lời này, Trần Minh Hào im lặng. Chúng ta đang đi về nhà anh sao? Dâu xấu thì cũng phải gặp cha mẹ chồng chứ. Anh nói ai xấu cơ? Nếu không thì chẳng lẽ tôi không xấu chắc? Tôi chưa bao giờ xử lý mối quan hệ mẹ chồng nàng dâu cả. Vạn nhất ba mẹ anh là người ghê gớm. Với đứa không có tâm cơ như tôi, em là sẽ bị bắt nạt đến thê thảm mất thôi. Yên tâm đi, họ đều là người văn minh. Bình thường sẽ không nói ra những lời quá đáng đâu. Minh Hào, hai đứa về rồi đấy à? Mau vào nhà ngồi đi. Cháu chào chú à, chào cháu nhé. Trong lòng Dư Tiểu Tiểu vô cùng kinh ngạc. Hình tượng Trần Ba trong lòng cô là một người nông dân hiền lành chất phác. Nhưng người đàn ông trước mắt này lại nho nhã và có khí chất. Chú thế này thì làm sao mà giống người làm nông được chứ? Cứ cảm thấy chú ấy giống người có học thức hơn. Vừa hay ngày mai là cuối tuần, ba với mẹ giúp con lo liệu việc này luôn đi. Như vậy cũng không ảnh hưởng đến việc học tập sắp tới. Được thôi. Nếu con đã quyết định rồi, thì ngày mai ta với mẹ con sẽ tranh thủ lo xong xuôi chuyện của hai đứa. Con đưa Tiểu Tiểu vào phòng trước đi. Có thể đừng lề mề được không? Chuyện này chẳng lẽ còn phải để tôi mở lời trước hay sao? Vậy cô còn muốn thế nào nữa? Tôi muốn thế nào ư? Tiểu Tiểu à, con đừng có gò bó quá. Sau này đây chính là nhà của mình rồi. Yên tâm đi, ba mẹ tôi không ăn thịt người đâu. Hesi, chúng ta đâu có ăn thịt người. Chúng ta rất dễ gần mà phải không? Cái thằng nhóc này đã nói gì trước mặt con vậy? Đừng có nghe nó. Nó lúc nào cũng vụng chèo khéo chồng, không biết nói chuyện đâu. Anh ấy không nói xấu chú gì đâu ạ. Là do cháu bị khí chất trên người chú gì làm cho choáng ngợp. Thôi ạ. Cháu cứ cảm thấy chú gì là người có học thức. Đừng sợ chúng ta làm gì có khí chất gì đâu. Cũng chỉ là người bình thường thôi. Ba mẹ. Dư Tiểu Tiểu ngày thường gặp thầy cô là cứ như chim cút vậy. Cho nên lúc nào cũng sợ mấy người trí thức. Có lẽ do hai người đột ngột xuất hiện, làm cô ấy có chút không thích nghi được. Tại sao chứ? Căn bản kém chứ sao? Gặp thầy cô là cứ như chuột gặp mèo vậy. Dư Tiểu Tiểu, cậu can đảm lên chút đi. Ba mẹ tôi không phải là giáo viên đâu. Cậu có thể yên tâm rồi. Nghe thấy vậy Dư Tiểu Tiểu thở phào nhẹ nhõm. Ba mẹ tôi ngày trước từng đi du học nước ngoài. Ba mẹ sau này có thời gian, nhờ hai người kiên nhẫn bồi dưỡng thêm cho cô ấy nhé. Được chứ, Tiểu Tiểu căn bản không tốt sao? Lúc nào rảnh gì sẽ bổ túc thêm cho con. Vâng ạ. Đúng rồi, ta dự định ngày mốt sẽ tổ chức hỷ sự, để hàng xóm láng giềng đều biết đến con. Cho náo nhiệt chút, nếu đã là người một nhà rồi thì không thể để con danh không chính ngôn không thuận được. Tất cả đều nghe theo ý gì ạ? Ngày thứ ba khi trời còn chưa sáng, Tiểu Tiểu đã bị lôi ra khỏi chăn. Trần Minh Hào, anh làm cái gì vậy? Hay còn chăm chỉ hơn cậu đấy, mau dậy đi. Đừng quên hôm nay là ngày gì. Lát nữa hàng xóm láng giềng đến giúp một tay bây giờ. Cậu còn mặt mũi nào mà ngủ nướng nữa hả? Mau thay quần áo vào đi. Được rồi, tôi biết rồi. Anh ra ngoài trước đi, tôi thay đồ. Được thôi. Cậu thay xong thì cứ ở trong phòng nhé. Đến giờ ăn tôi sẽ vào gọi cậu. À, biết rồi. Còn nữa, mấy thứ này cậu không được ăn vụng đâu đấy. Tôi là loại người ham ăn như vậy sao? Nếu cậu thèm quá thì cho phép cậu ăn 2 viên kẹo. Không được ăn nhiều đâu đó. Mấy thứ này là để dành cho mấy đứa nhỏ đến lăn giường. Đến lúc khai tiệc, Dư Tiểu Tiểu được Trần Minh Hào dẫn đi mời rượu họ hàng. Sau khi mọi việc đã xong xuôi đến tối, Dư Tiểu Tiểu ăn no nê rồi nằm ườn ra giường.
Trần Minh Hào cũng mệt rã rời. Lúc này mới đi đến cạnh giường. Dịch vào trong một chút, tôi phải ngủ rồi. Được. Ngủ đi à, mà anh nhìn tôi chằm chằm làm gì? Có thể đừng lề mề được không? Chuyện này, chẳng lẽ còn phải để tôi mở lời trước hay sao? Nói cái gì vớ vẩn vậy? Ngủ sớm đi, mai còn cùng nhau đi học. Trần Minh Hào, chẳng lẽ anh tưởng chỉ như vậy là xong rồi sao? Vậy cô còn muốn thế nào nữa? Tôi muốn thế nào ư? Tiếng cười nhạo của Dư Tiểu Tiểu thực sự là quá lớn. Trần Minh Hào dứt khoát dùng chăn trùm kín đầu lại. Này Trần Minh Hào, anh không thấy ngộp sao? Lát nữa tôi mà đánh giám vào trong chăn của anh, để xem anh có chịu chui ra không. Rốt cuộc cậu có ngủ không hả? Ngủ, được chưa? Sáng sớm thế này anh lại muốn làm gì nữa vậy? Ngày hôm sau khi vẫn còn đang trong giấc mộng, Dư Tiểu Tiểu đã bị Trần Minh Hào lôi ra khỏi chăn. Heo còn tự giác hơn cậu đấy. Có phải cậu quên mất hôm nay còn phải đi học không? Mau dậy đi, nếu không lát nữa sẽ bị muộn mất. Anh đi học đi. Tôi gả cho người ta rồi còn đi học làm gì nữa? Không đi học thì cậu làm gì? Cậu tưởng 800 tệ đó của tôi dễ lấy lắm sao? Đó không phải là tiền sính lễ của tôi à? Cái cậu này sao mới cưới ngày thứ hai đã bắt đầu tính toán nợ cũ rồi? Đây là đang trách mình đòi sính lễ nhiều quá sao? Lúc anh đưa chẳng phải cũng rất dứt khoát đó thôi. Cậu chỉ đáng giá 80 tệ thôi. Mau dậy đi, đừng có lãng phí 800 tệ đó của tôi. Hóa ra 800 tệ đó là anh tiêu vào việc này à? Nếu không thì sao? Đừng lôi thôi nữa, mau dậy đi. Sắp muộn rồi, cậu mau khẩn trương lên. Thành tích tổng thể của lớp đang đi xuống. Ngoại trừ Trần Minh Hào ra, các em thực sự nên tự kiểm điểm lại mình đi. Ở đây tôi muốn nghiêm túc phê bình một bạn học. Bài thi lần trước thế mà lại được 0 điểm. Cho dù em đó không biết làm bài tự luận, thì chẳng phải phía trước còn có bài trắc nghiệm sao? Dù có khoanh bừa thì cũng phải đúng được vài câu chứ. Tôi đi dạy bao nhiêu năm nay, chưa từng dạy học sinh nào kém như vậy. Chắc chắn không phải là mình rồi. Mình có bí quyết mà. 3 dài 1 ngắn chọn cái ngắn nhất, 3 ngắn 1 dài chọn cái dài nhất. Dài ngắn không đều thì chọn C. Lần thứ 3 không biết thì chọn D. Cùng dài là anh, cùng ngắn là C. Là ai thì tôi không tiện nếu đích danh. Chỉ hy vọng người đó sau này chấn chỉnh lại thái độ học tập. Ba mẹ gửi các em đến trường là để học tập kiến thức, chứ không phải đến đây để lãng phí thời gian. Sau giờ học tôi sẽ phát bài thi xuống. Các em hãy tự suy nghĩ đi. Tại sao những bài tôi đã dạy rất nhiều lần rồi mà vẫn có thể làm sai được? Không phải chứ sao anh lại nhìn tôi bằng ánh mắt đó? Dư Tiểu Tiểu từ nhỏ đến lớn, có phải cậu rất thích ăn óc heo không? Anh mới thích ăn óc heo ấy. Anh lại đang tìm cách mắng tôi đấy à? Trông cậu cũng đâu có ngu ngốc lắm đâu nhỉ? Vậy tôi hỏi cậu điểm không này từ đâu mà có vậy? Gà mổ thóc còn khoanh đúng được 2 câu. Sao cậu lại không đúng được câu nào thế này? Tôi vốn cứ ngờ cậu chỉ bị hỏng kiến thức thôi. Hóa ra là cậu chẳng có tí căn bản nào luôn à? Tôi cũng đâu có muốn vậy đâu. Tôi vốn dĩ không có năng khiếu môn toán mà. Còn nữa, cái giáo trình giúp cậu này không chỉ bao gồm hình học không gian, vi tích phân, hàm số, giới hạn, đạo hàm, lý thuyết xác suất. Nói chung là rất nhiều thứ không nên xuất hiện trong chương trình toán cấp 3. Tôi biết phải làm sao đây. Tôi cũng thấy bất lực lắm chứ. Tôi cũng thấy tuyệt vọng lắm chứ bộ. Chúng ta học cùng một giáo trình như nhau thì có gì khác biệt đâu. Thôi bỏ đi. Hằng đã trao tay miễn đổi trả. Dù có hối hận thì cũng không kịp nữa rồi. Hiện tại cách kỳ thi đại học còn 1 năm nữa. Từ giờ phút này trở đi cậu phải học hành cho tử tế vào. Ý của anh không lẽ là vẫn muốn tôi đi thi đại học đấy chứ? Dư Tiểu Tiểu, cậu có thể có chí tiến thủ một chút được không? Cả đời này cậu không có chút theo đuổi nào sao? Cậu không muốn đến trường đại học xem thử à? Hay là nói, cả đời này cậu chỉ muốn ngoan ngoãn ở nhà, sinh con nuôi con rồi làm việc quần quật cả đời? Thực ra cũng không phải là không được. Nói trước nhé, chỉ được sinh một đứa thôi đấy. Sinh ít nuôi tốt, cả đời hạnh phúc. Cậu mơ đẹp nhỉ? Từ hôm nay tôi sẽ nghiêm khắc đốc thúc cậu.
Buổi trưa bảo tôi chỗ nào không biết tôi dạy cho. Nếu thật sự phải nói như vậy, em là anh phải bổ túc cho tôi từ cấp 2 luôn đấy. Cậu có chắc là không phải bổ túc từ tiểu học không vậy? Thực ra cũng không phải là không được. Hôm nay còn nhất định phải đi theo chúng ta về. Chuyện này không do con quyết định được đâu. Mau mang bao tải ra đây. Nếu không lát nữa đi ra ngoài bị người ta phát hiện. Mấy kẻ rảnh rỗi đó lại súng lại phiền phức lắm. Dư Tiểu Tiểu con bò dậy 3 lần còn biết quay đầu. Cậu thì phải dạy bao nhiêu lần đây? Thì anh cũng nói rồi đó, nó là bò mà. Tôi làm sao mà so với nó được? Cậu còn thấy vinh quang lắm phải không? Cậu muốn thừa nhận mình còn không bằng bò sao? Cậu xem cậu viết cái gì đây này? Ngay từ bước đầu tiên đã sai rồi. Rõ ràng công thức đã bày ra đây. Hướng giải bài cũng không biết đã nói với cậu bao nhiêu lần rồi. Lần nào cậu cũng bảo hiểu rồi hiểu rồi. Kết quả thì sao? Cùng một dạng bài cậu làm câu nào sai câu đó. Cậu đúng là muốn làm tôi tức điên mà. Bước đầu tiên đã sai rồi sao? Nhưng tôi đều làm theo hướng giải anh đưa ra mà. Cũng là anh bảo thay số vào công thức. Sao cái này lại còn sai được nữa chứ? Rõ ràng tôi còn viết bao nhiêu là bước giải. Không đến mức không đúng bước nào chứ. Cậu đừng hòng mà đổ thừa lên đầu tôi. Tôi nói cho cậu biết, hôm nay nếu cậu không học thuộc được phần này, thì cậu cứ học cho đến khi nào thuộc thì thôi. Sau khi tan học buổi chiều, sắc mặt Trần Minh Hào không được tốt cho lắm. Dư Tiểu Tiểu có chút chột dạ giữ một khoảng cách với anh. Vì sợ Trần Minh Hào đang đi giữa đường mà tâm trạng đột nhiên bùng nổ. Ẩn đệ ba mẹ cuối cùng cũng tìm được con rồi. Con có biết không? Những năm qua ba mẹ tìm con vất vả biết bao nhiêu. Bà điên rồi sao? Sao lại tùy tiện nhận người thân như vậy? Bà rốt cuộc là ai hả? Đang lúc này tôi báo cảnh sát đấy. Thì mới xin hãy tránh ra. Thằng danh này cậu làm gì vậy? Đây là con gái tôi. Ẩn đệ, khó khăn lắm tôi mới tìm được nó. Cậu có ý đồ gì? Thế mà lại không để mẹ con tôi nhận nhau. Trần Minh Hào là người có học. Anh không tiện lớn tiếng tranh cãi. Vậy thì chuyện này cứ để tôi lo cho. Tôi không tin nổi nữa. Ở đâu ra cái bà cô vừa lên đã bắt nạt người khác thế này? Chẳng phải thấy vợ chồng trẻ chúng tôi còn nhỏ tuổi, lại là nhà có học nên dễ bắt nạt sao? Trời đất ơi là trời đất ơi. Người đi đường khi nhìn thấy Dư Tiểu Tiểu ngồi bệt xuống đất, lau nước mắt khóc thút thít như thế này, thì tâm lý bảo vệ kẻ yếu trong lòng họ ngay lập tức dâng cao đến đỉnh điểm. Mọi người đều vây quanh lại. Người đàn bà này trông có vẻ ghê gớm quá. Nhìn bà cũng vậy. Từng này tuổi đầu rồi, sao lại chuyên đi bắt nạt con bé này thế? Bớt nói nhảm đi. Mắt nào của ông thấy tôi bắt nạt người khác hả? Đây là con gái ruột Tống Ẩn đệ của tôi. Giờ vất vả lắm mới tìm thấy nó. Tôi đưa nó về nhà thì có làm sao? Người này chắc chắn là nói bừa. Tôi chưa từng gặp ông ta bao giờ. Hắn ta chỉ muốn bắt tôi về nhà thôi, để gả cho thằng con ngốc của hắn làm vợ. Thất đức thật đấy, vì muốn tiết kiệm chút sính lễ mà dám công khai bắt người về nhà thế này à? Cái con danh này, mày nói nhảm gì thế hả? Trên đầu mày có 4 đứa chị gái, chỉ có một thằng em trai kém mày 1 tuổi thôi. Lấy đâu ra thằng con ngốc hả? Năm đó nếu đứa đầu tiên của lão nương là con trai, thì cần gì phải đẻ ra một lũ ăn hại như tụi mày? Nếu không phải tại tụi mày chỉ biết ăn không biết làm, thì cần gì phải vứt bỏ. Câu này vừa nói ra, xung quanh bỗng chốc im bặt. Có lẽ họ cũng không ngờ tới, làm mẹ mà lại có thể đối xử như vậy. Giờ còn mặt dày tìm con gái về. Đủ rồi, cái mụ béo này nói nhảm gì thế? Ẩn đệ năm đó là bị kẻ xấu bắt đi. Giờ người đã tìm thấy rồi, thì mau đưa nó về nhà. Ông định làm gì? Tôi cảnh cáo ông, Tiểu Tiểu giờ đã là vợ tôi rồi. Còn dám động chân động tay với cô ấy nữa, thì tôi chỉ còn cách báo cảnh sát thôi. Thằng nhóc mày đừng hòng lừa tao. Tao còn chưa trách mày bắt cóc con gái tao đâu. Tránh ra, bắt nạt thanh niên thì có bản lĩnh gì?
Lão già kia, có giỏi thì ra đây mà lên mặt, cút đi. Cứ nhìn cái bộ dạng ti hí mắt chuột của hai người mà đòi sinh ra được đứa con gái xinh xắn thế này sao? Nhìn xem có khả thi không? Còn dám đến làm phiền người ta nữa là bọn tôi bắt lên đồn cảnh sát đấy. Đúng vậy, đúng vậy. Thời đại nào rồi mà còn giờ cái trò bắt người ta về làm vợ thế hả? Coi đồn cảnh sát là đồ trang trí chắc. Tống Ân đệ, cái đồ ăn chảo đá bát này, sớm biết mày là loại không nhận người thân thế này thì lúc mới đẻ mày ra, lẽ ra nên tiễn mày đi sớm rồi. Mấy người bị bệnh à? Tôi có quen mấy người không? Mấy người có tư cách gì mà bảo tôi ăn cháo đá bát? Mấy người cho tôi được miếng cơm nào chưa? Hay là nuôi nấng tôi được ngày nào? Nếu đã bảo tôi là con gái của mấy người, vậy thì đưa bằng chứng ra đây. Không có bằng chứng thì đừng có như chó điên sổ bậy khắp nơi. Cái con danh chết tiệt này, mày cứ đợi đấy, chúng ta đi. Hôm nay bị dạ rồi phải không? Hay là mai nghỉ ngơi mấy ngày đi? Anh đoán chắc chắn hai người đó chưa xong đâu. Ngày mai nghỉ một ngày, xem có tránh được bọn họ không. Em ở nhà một mình được chứ? Cuối tuần ba mẹ mới qua đây. Sao lại không được chứ? Em có ra khỏi cửa đâu. Ai gõ cửa em cũng không mở. Với lại ngoài anh ra thì ai biết em ở nhà đâu. Vậy được rồi, sáng mai anh làm sẵn cả cơm trưa. Lúc đó em hâm nóng lại là được. Sáng sớm ngày hôm sau, vợ chồng Tống Phụ đã canh sẵn trước cửa nhà họ Trần. Sao hôm nay chỉ có mỗi Trần Minh Hào đi ra ngoài thế? Con gái mình đâu? Cái này còn phải hỏi sao? Chắc chắn là ở trong nhà rồi. Đợi nó đi xa rồi, chúng ta sẽ trói Dư Tiểu Tiểu mang về. Sao hai người vào được đây? Tôi cảnh cáo hai người đang xâm nhập gia cư bất hợp pháp đấy. Đây là 6 phạm pháp luật. Cái con danh con này, tao xem lúc này còn ai giúp được mày không? Cái đồ ăn cháo đá bát, hôm nay mày bắt buộc phải theo tao về. Đừng có mơ, việc này không đến lượt mày quyết định đâu. Mau lấy cái bao tải ra đây. Nếu không lát nữa ra ngoài bị phát hiện, mấy đứa hay xía vào chuyện người khác lại bám lấy cho xem. Vạn nhất nó bị đánh cho ngốc luôn thì sao? Thế thì 800 tệ của tôi chẳng phải bay màu sao? Trần Minh Hào, giờ là lúc nào rồi mà anh chỉ biết lải nhải về 800 tệ của anh thế? Em chẳng lẽ không đáng giá hơn 800 tệ à? Khi Dư Tiểu Tiểu tỉnh dậy, mới phát hiện tay chân đã bị dây thừng trói chặt, bị nhốt trong một căn phòng vừa nát vừa nhỏ. Trong phòng chất đầy đồ đạc lộn xộn, trông không giống nơi cho người ở. Nhưng điều kỳ lạ là trong phòng lại có một chiếc giường nhỏ, bên trên còn trải một chiếc chăn bông rách, giống như có người ở vậy đó. Ẩn đệ, em tỉnh rồi à? Chị là ai? Chị muốn làm gì? Ẩn đệ, em đừng sợ. Chị là chị cả của em. Đừng có nhận vơ người thân. Tôi không có quen mấy người. Với lại nhà họ Tống mấy người có bằng chứng gì chứng minh mấy người là người nhà của tôi. Hơn nữa, làm gì có ai đối xử với người nhà như thế này. Ẩn đệ, chị biết em nhất thời khó mà chấp nhận được, nhưng mọi người đều trải qua như vậy cả thôi. Em chỉ cần ngoan ngoãn nghe lời thì sau này ba mẹ sẽ không khắt khe với em nữa đâu. Đúng vậy, họ sẽ không khắt khe với tôi nữa. Chắc là sẽ đem bán tôi đi luôn chứ gì. Không phải, dựa vào cái gì mà họ đòi bán tôi? 18 năm qua họ có cho tôi được miếng ăn nào không? Tôi cũng không phải do họ nuôi lớn. Dựa vào đâu mà thấy tôi có ích rồi? Là không cần qua sự đồng ý của tôi mà đem bán tôi đi luôn vậy. Tôi nói cho chị biết, buôn bán người là phạm pháp đấy. Ẩn đệ, ba mẹ tìm được em về, họ vui lắm đấy. Họ còn bảo là để bù đắp cho em, sẽ tìm cho em một nhà tử tế. Em phải tin là ba mẹ thật lòng muốn tốt cho em, giống như những đứa em gái bị ba mẹ vứt bỏ trước đây, đều đã được tìm về. Còn tìm được những gia đình rất khá giả nữa. Mấy đứa em khác cũng đâu có oán trách gì nhiều. Họ làm sao mà không vui cho được. Đó là vì tìm tôi về, không tốn lương thực mà còn bán được tiền. Nếu thật sự vì tốt cho tôi thì ban đầu đã không vứt bỏ tôi. Còn cái gì mà tìm nhà chồng? Rõ ràng là muốn bán tôi. Tôi đã kết hôn đàng hoàng rồi, cần gì họ phải lo lắng. Họ nhân lúc bố mẹ chồng và chồng tôi không có nhà để gả tôi đi, lại còn bắt trói tôi tới đây. Hành xáo này không phải là biểu hiện của cha mẹ bình thường yêu thương con cái,
Chiêu đệ, mày nói nhiều với cái con danh con này làm gì? Nếu nó đã không đói, thì đừng lãng phí lương thực nữa. Để nó nhịn vài bữa là nó ngoan ngay thôi. Tôi cảnh cáo mấy người mau thả tôi ra. Nếu không nhà họ Trần sẽ không để yên đâu. Tôi giờ đã gả vào nhà họ Trần rồi. Thì là người của nhà họ Trần. Họ mà thấy tôi biến mất, chắc chắn sẽ tìm tới đây. Còn không thả tôi đi. Coi chừng họ báo cảnh sát bắt mấy người đấy. Họ tới thì càng tốt. Đứa con gái lớn thế này của tôi gả vào nhà họ, đòi họ ít xính lễ cũng không quá đáng chứ. Nếu họ đã có thể đưa cho nhà họ dư 880 tệ, thì chẳng lẽ không nên đưa cho cha mẹ ruột này một phần sao? Chúng tôi cũng không đòi nhiều, cứ lấy tròn 1.000 tệ là được. Sau này hai nhà cũng dễ bề qua lại. Bà đúng là bà già ngã hổ phân, vừa già vừa thối. Sao mấy người lại mặt dày mở miệng đòi số tiền này thế hả? 18 năm qua mấy người nuôi tôi được ngày nào không? Cái con danh này, nếu không có tao với bố mày, thì chưa chắc mày đã đến được thế giới này đâu. Mày là từ trong bụng lão nương này đẻ ra. Lão nương sao lại không được đòi số tiền này? Nếu nhà họ Trần muốn cưới mày, thì họ phải đưa số tiền này ra. Nếu không đưa được, thì mày không cần làm vợ nhà họ nữa. Để xem nhà ai bỏ ra được 1.000 tệ, thì mày gả cho nhà đó. Tống mẫu còn chưa kịp hống hách được bao lâu, một lát sau, Trần Minh Hào đã dẫn cảnh sát tìm tới nơi. Các đồng chí cảnh sát, có phải mọi người hiểu lầm gì rồi không? Chúng tôi là những người dân tuân thủ pháp luật mà. Làm sao có thể làm ra những chuyện phạm pháp như thế được? Chỉ nghe lời khai từ một phía của ông bà là không được đâu. Không biết sao, thời buổi này buôn bán phụ nữ bất hợp pháp là phạm pháp à? Mấy người còn biết luật mà phạm luật. Đúng là không coi pháp luật ra gì phải không? Đồng chí cảnh sát, chắc chắn là mọi người hiểu lầm rồi. Chúng tôi chưa bao giờ làm chuyện như vậy cả. Dư Tiểu Tiểu đâu rồi? Dư Tiểu Tiểu nào? Tao không biết thằng nhóc này đang nói cái gì. Đồng chí cảnh sát, tất cả là do thằng nhóc này gây rối đấy. Các anh nên bắt nó lại đi. Trần Minh Hào, em ở trong phòng này, đừng nói nhảm với họ nữa. Mau vào đây đi. Em bị trói rồi. Trần Minh Hào, được. Trần Minh Hào theo tiếng gọi tìm thấy Dư Tiểu Tiểu. Trần Minh Hào, sao giờ anh mới tới? Mau cởi trói cho em. Cái nhà này đúng là tàn nhẫn mất nhân tính. Còn định đem bán em đi nữa. Đồng chí cảnh sát, các anh nghe tôi giải thích. Đây là con gái ẩn đẻ của tôi. Vì nó không nghe lời, nên mới để nó tự kiểm điểm lại bản thân thôi. Tuyệt đối không phải như các anh nói đâu. Tôi khinh, đồng chí cảnh sát, mau bắt bà ta lại đi. Mụ này không phải hạng người tốt lành gì đâu. Ban ngày lèn vào nhà tôi đánh ngất rồi bắt tôi tới đây. Còn đòi 1.000 tệ để bán tôi đi. Bà ta chính là kẻ buôn người, mà còn là kẻ tái phạm nữa. Chuyện này chắc chắn không phải lần đầu bà ta làm. Cái con danh này mày nói năng sằng bậy gì thế? Tao là mẹ mày đấy. Ai mà thèm quen bà. Đồng chí cảnh sát, các anh không tin có thể đưa tôi đi bệnh viện giám định thương tích. Tôi đúng là bị bọn họ bắt cóc tới đây mà. Cái con danh này câm miệng lại cho tao. Đừng có nói bậy. Đồng chí cảnh sát, các anh xem, bà ta còn đe dọa tôi kìa. Trần Minh Hào, anh nói gì đi chứ? Anh định trơ mắt ra nhìn vợ mình bị người ta bắt nạt thế này à? Mụ này còn bắt anh mang 1.000 tệ tới chụp em đấy. Anh không chụp em, thì họ sẽ bán em cho người khác. Đồng chí cảnh sát, xâm nhập gia cư bất hợp pháp, hủy hoại tài sản người khác thì sao? Buôn bán phụ nữ thì phạt mấy năm? Giam giữ trái phép và hành hung đối phương thì xử thế nào? Còn cả chuyện bắt cóc tống tiền này nữa. Có phải là cần phải trừng trị nghiêm khắc không? Đồng chí nhỏ, chuyện này cứ giao cho chúng tôi. Vợ nhỏ của cậu chắc bị dọa không nhẹ đâu. Mau đưa cô ấy về đi. Không được, không đưa xính lễ. Mà định rước đứa con gái lớn thế này của tôi về sao? Trên đời này làm gì có chuyện tốt như vậy? Trước mặt chúng tôi mà còn hống hách thế à? Dẫn đi, đồng chí cảnh sát, đừng quên bà ta còn có đồng phạm. Chồng bà ta cũng là kẻ tái phạm. Tội trạng của hai người bọn họ chỉ có nhiều chứ không có ít đâu. Yên tâm đi cô bé, không một ai thoát được đâu. Nhìn vết thương của cháu cũng khá nặng đấy. Mau để cậu thanh niên này đưa cháu đi bệnh viện kiểm tra đi.
Đừng để lâu quá. Phải đó, em bị thương thế này rồi. Anh xem có nên đưa em đi bệnh viện không? Tất nhiên là phải đi kiểm tra kỹ rồi. Vạn nhất bị đánh cho ngốc luôn thì sao? Thế thì 800 tệ của tôi chẳng phải bay màu sao? Trần Minh Hào, giờ là lúc nào rồi? Mà anh chỉ biết lải nhải về 800 tệ của anh thế. Em chẳng lẽ không đáng giá hơn 800 tệ à? Em cũng không muốn 800 tệ là giới hạn của mình chứ. Đừng nói nhảm nữa, mau đi bệnh viện thôi. Muộn chút nữa là thành ngốc thật đấy. Vốn dĩ đã ngốc rồi. Nếu còn ngốc thêm nữa thì em khỏi cần đi học luôn. Vậy anh đợi em chút đi. Giờ đầu óc em cứ quay cuồng đây này. Trần Minh Hào, anh ngốc thật. Dư Tiểu Tiểu chắc chắn là mang thai con của anh rồi. Anh sắp làm ba rồi đấy. Cái đó, tôi còn chưa chuẩn bị tâm lý nữa. Đứa bé sao mà tới nhanh vậy được? Để lát nữa tôi bàn bạc với ba mẹ xem sao. Xem nên tính thế nào. Khi hai người kiểm tra xong về đến nhà, Trần Ba và Trần Ma đã ở nhà rồi. Ba mẹ, hôm nay không phải cuối tuần mà. Sao hai người đều về hết thế này? Trong nhà xảy ra chuyện lớn như vậy. Hai ta sao có thể không về được? Tiểu Tiểu, con không sao chứ? Sau gáy bị đánh sưng một cục, hơi bị chấn động não nhẹ. May mà không có vết thương nào khác. Trời ơi, sao lại nghiêm trọng thế này? Tiểu Tiểu, con chịu khổ rồi. Đã bắt được đối phương chưa? Cảnh sát có trừng trị nghiêm khắc họ không? Chuyện này đúng là quá hống hách rồi. Mẹ, con không sao rồi. Bác sĩ bảo nghỉ ngơi vài ngày là khỏe thôi. Vậy thì tốt rồi. Minh Hào à, con mau đưa Tiểu Tiểu đi nghỉ ngơi đi. Mẹ đi nấu cơm. Chuyện còn lại hai đứa không cần lo nữa. Để ba đi xử lý. Đảm bảo sẽ không để bọn họ đến gây phiền phức nữa. Sau đó Tống Phụ và Tống Mẫu bị phán 3 năm. Tất nhiên tất cả những chuyện này Dư Tiểu Tiểu đều không biết. Lúc này cô đang làm bài tập đến muốn nôn ra luôn rồi. Ông kia, Dư Tiểu Tiểu, em sao vậy? Minh Hào, anh ngốc thật. Dư Tiểu Tiểu chắc chắn là mang thai con của anh rồi. Anh sắp làm ba rồi đấy. Trần Minh Hào ngẩn người, cũng không biết nên xử lý chuyện trước mắt này thế nào. Cái đó, tôi còn chưa chuẩn bị tâm lý nữa. Đứa bé sao mà tới nhanh vậy được? Để lát nữa tôi bàn bạc với ba mẹ xem sao. Xem nên tính thế nào. Trần Minh Hào, anh thật sự nghĩ là em có thai à? Ngồi yên đó đừng cử động, ngẩng đầu lên xem nào. Tại sao không nói với ba mẹ chuyện em có thai chứ? Mẹ là người đi trước. Mẹ sẽ biết cách chăm sóc em thế nào. Em vốn dĩ có mang thai đâu. Chuyện này thì nói với mẹ thế nào được? Không mang thai, sao có thể chứ? Trần Minh Hào, anh không lẽ tưởng là hai người chỉ cần ngủ chung một chiếc giường là có thể mang thai sao? Hạt giống không gieo xuống đất thì lấy đâu ra con? Em hỏi anh, đứa bé từ đâu mà ra? Cô hỏi tôi, thì tôi biết hỏi ai. Dù sao thì cuối cùng đứa bé chẳng phải đều từ bụng cô trôi ra sao? Nói nhảm, nếu đàn ông các anh mà sinh được thì cũng chẳng cần phụ nữ tụi tôi vất vả mang thai 10 tháng trời để sinh con rồi. Anh muốn có con à? Thì anh phải cung cấp hạt giống đi chứ. Chuyện con cái này đâu phải một người nỗ lực là được. Hạt giống gì cơ? Hạt đậu à? Hóa ra về phương diện này anh ta hoàn toàn mù tịt. Xem ra những kiến thức cần dạy cho anh ta vẫn là nên để anh ta tìm hiểu trước một chút. Dư Tiểu Tiểu, em làm gì thế? Chẳng phải anh vừa hỏi hạt giống gì sao? Được rồi, để em nói cho anh biết. Đứa bé làm sao mà có được. Có một quá trình không thể thiếu. Dư Tiểu Tiểu, em dừng lại ngay cho anh. Làm gì vậy? Thế này đã là gì? Quần còn chưa cởi mà. Còn chưa vào vấn đề chính đâu. Cái đồ lưu manh nhà em. Hai đứa đang cãi nhau đấy à? Không có chuyện đó đâu mẹ. Mẹ cứ yên tâm đi. Tụi con tình cảm tốt lắm. Không có mâu thuẫn gì đâu ạ. Không mâu thuẫn là tốt rồi. Ăn cơm thôi, giờ cả hai đứa đều học lớp 12 rồi. Việc học hành cũng nặng nề lắm. Lát nữa Minh Hào phải kèm cặp thêm cho Tiểu Tiểu việc học hành đấy nhé. Dư Tiểu Tiểu vừa nghe thấy câu này, khuôn mặt nhỏ nhắn bỗng chốc xịu xuống. Ba mẹ, con đã suy nghĩ kỹ rồi. Nếu con đã gả vào nhà họ Trần thì đương nhiên phải san sẻ gánh nặng cho nhà mình một chút. Thành tích của con không được tốt lắm, gia cảnh nhà mình cũng không dư giả gì. Con thấy hay là con nghỉ học luôn đi ạ. Như vậy nhà mình chỉ cần nuôi mỗi Minh Hào, gánh nặng của một người cũng sẽ nhẹ hơn. Con không đi học thì định làm gì? Ở nhà trông con chắc. Con có thể tìm việc gì đó làm để san sẻ phần nào cho gia đình. Nếu không thì con có thể tới
Nhà máy của mẹ tìm việc gì đó làm cũng được. Tương lai khi anh ấy thi đỗ đại học rồi, những chỗ cần dùng đến tiền còn nhiều lắm ạ. Dư Tiểu Tiểu, sao em lại kém cỏi thế hả? Em tưởng nhà máy của mẹ là nơi thích vào. Là vào được ngay sao? Em có xem hiểu bản vẽ không? Hay là có thể tính toán được sai số của linh kiện? Em còn dám để mẹ dắt theo nữa à? Những thuật ngữ chuyên môn mẹ nói em có nghe hiểu không? Bản vẽ linh kiện, trong nhà máy chẳng phải có dây chuyền sản xuất sao? Con có thể làm gì? Con có biết mẹ làm công việc gì không? Mẹ là tổng kỹ sư, suốt ngày bận rộn như vậy. Lấy đâu ra thời gian mà trông nom con, đừng có đến đó làm loạn nữa. Anh, sao mình lại quên mất Trần Ma là người từng đi du học chứ? Cứ tưởng bà ấy ở trong nhà máy, chỉ là quản lý bình thường thôi chứ. Vậy nếu không được nữa thì con cùng ba đi làm ruộng. Thôi con dẹp đi. Con phân biệt được gì không? Cây mạ với cỏ dại con có phân biệt được không hả? Con mà đi nhổ cỏ giúp ba, thì những người khác ở Viện Khoa học Nông nghiệp, con phải luôn dè chừng con phá hoại ấy chứ. Thế nào, hay là con định bảo là ở nhà sinh con? Con là người khác chắc, có thể 3 năm bé 2 đứa. Hay là biết chăm con hơn người ta? Một nách 3 con à? Làm gì cũng không xong, học gì cũng không biết. Dư Tiểu Tiểu, ngoài việc học cùng anh để thi đại học, em không còn con đường nào khác để đi đâu. Nhưng trong nhà thêm một người đi học thì gánh nặng sẽ lớn lắm ạ. Con chẳng qua là không muốn gây thêm rắc rối cho ba mẹ thôi. Em là vợ anh, có chuyện gì cứ nói với anh không phải là được rồi sao? Làm phiền ba mẹ làm gì? Anh đã nói là cùng anh đi học, thì mọi chi phí của em tất nhiên là do anh lo hết. Anh còn không tiếc tiền bỏ ra thì em sợ cái gì? Dư Tiểu Tiểu, em có thể có chí khí một chút được không? Đúng vậy Tiểu Tiểu, con đừng nghĩ nhiều quá. Minh Hào nó đã nói như vậy rồi, thì nó sẽ không bỏ mặc con đâu, huống hồ. Từ chuyện cưới con đến việc nuôi con ăn học, nó đều không cho mẹ và ba can thiệp vào. Nó cũng có cách để nuôi con mà. Thật sự sẽ không gây gánh nặng cho hai ta đâu. Đừng có áp lực quá. Cần đi học thì cứ đi học đi. Mẹ với ba đều là người rất cởi mở. Đúng vậy Tiểu Tiểu, ba với mẹ đều không phải hạng người cổ hủ đâu. Con gái học thêm chút kiến thức là chuyện tốt. Sau này nếu Minh Hào không nuôi nổi con, thì trong nhà chẳng phải vẫn còn ba với mẹ sao? Đừng lo lắng vấn đề gia đình không có tiền. Ba, con vẫn chưa đến mức vô dụng như vậy đâu. Một Dư Tiểu Tiểu con vẫn nuôi nổi. Thằng nhóc này, nói năng cũng cứng cỏi gớm nhỉ. Có bản lĩnh thì tiền sinh hoạt mỗi tuần đừng có hỏi xin bà nữa. Hình như con cũng chưa bao giờ mở miệng hỏi xin mà. Chẳng phải đều là mỗi tuần ba tự động để lại sao? Thôi được rồi, thật không biết hai cha con ông đang tranh giành cái gì nữa. Tiểu Tiểu à, con không cần lo lắng. Nhà mình không phải kiểu gia đình không thấu tình đạt lý đâu. Không có quan niệm trọng nam khinh nữ đâu. Con thử nghĩ mà xem, con đã vất vả kiên trì được tới lớp 12 rồi, thì cách kỳ thi cao khảo chỉ còn một bước chân nữa thôi. Hãy cố gắng thêm chút nữa, nếu không sau này con sẽ hối hận cả đời đấy. Mẹ nói đúng đấy, 800 tệ của anh không thể bay màu được. Dư Tiểu Tiểu, em ngoài việc đi theo anh thì không còn lựa chọn nào khác đâu. Nếu em không nghe lời, thì anh sẽ bắt em sinh hẳn 7-8 đứa con, để xem em ở nhà một mình trông con thế nào. Trần Minh Hào, heo cũng chẳng đẻ được như anh nói đâu. Vậy thì em liệu mà học hành tử tế với anh. Nền tảng của em đúng là quá yếu rồi. Ăn cơm xong, lát nữa đi ra ngoài với anh một chuyến. Đi đâu ạ? Nếu em thấy học một mình không có bạn, thì anh tìm cho em một người bạn. Là ai vậy ạ? Một đứa ngốc khác cũng đang cần bổ túc. Em đi theo anh rồi sẽ biết. Dư Tiểu Tiểu đi theo Trần Minh Hào, đến nơi mới phát hiện ra đối tượng bổ túc hóa ra lại là Vương Phú Quý. Trần Minh Hào, ông làm cái quái gì thế? Sao lại mang cả vợ theo thế này? Định khoe khoang với tôi là ông có vợ còn tôi thì không à? Ông đừng có đắc ý, lát nữa tôi cũng rước một cô vợ về cho xem. Còn xịn hơn vợ ông nhiều nhé. Với thân phận của tôi ấy à, ít nhất cũng phải cưới 3 cô về. Vương Phú Quý, cái thằng chó con này gào thét cái gì đấy? Chỉ có cái bài thi thử mà mày cũng đứng bét lớp. Đúng là làm mất hết mặt mũi của lão tử rồi. Mày còn muốn cưới vợ à? Nằm mơ đi con. Ba, mày ném cái gì vào tao đấy? Con lại đội sổ rồi. Chẳng phải tại ghen của ba không tốt à? Đến ba còn chẳng biết chữ bẻ đôi.
Mà còn dám nói con. Thằng danh con này. Tao tốn bao nhiêu tiền cho mày đi học? Chữ nghĩa mày trả cho thầy hết rồi à? Dám nói chuyện với tao kiểu đó hả? Xem tao có tác động vật lý cho mày đầu vô dụng này, bản thân bay không nổi. Lại bắt chước người ta đẻ trứng bắt tao bay. Người ta bảo rồng sinh rồng, phượng sinh phượng. Con của chuột thì chỉ biết đào hang thôi. Con đều học từ ba cả đấy. Thằng danh còn dám cãi bướng hả? Hôm nay không cho mông mày nở hoa thì tao đi bằng đầu luôn. Ba thật là thiếu kiến thức quá. Cái chữ vương đó viết ngược lại thì vẫn là chữ vương thôi. Mày đứng lại đó cho tao. Đứng lại thì được, nhưng ba đừng có qua đây. Mày xem tao có xử lý mày không thì biết. Vương Phú Quý bị tác động đến mức la ái. Trận náo loạn này mới kết thúc. Cậu Trần này, thằng danh nhà chú giao cho cháu đấy. Nếu nó không nghe lời thì cứ việc thẳng tay. Không phải chứ ba? Rốt cuộc ai mới là con ruột của ba đây? Nếu mày không phải con ruột của tao thì tao thèm quản mày chắc. Mày làm sao cho tao mất mặt một chút. Dám làm loạn nữa thì tao không ngại đổi thắt lưng mới đâu. Ba thay thắt lưng còn nhanh hơn thay tất nữa. Thật sự chẳng nể năng gì cả. Ba chỉ có mỗi một đứa con trai là con thôi. Ba không sợ ra tay nặng nhẹ không chừng. Lỡ làm con hẹo luôn thì sao? Thằng danh này lại ngứa đòn rồi. Thử xem nào. À, chú Vương ạ, hôm nay có học bổ túc nữa không? Nếu không học thì chúng cháu xin phép về trước. Cậu Trần này, đừng đi mà. Chú đi ngay đây. Không làm phiền các cháu học tập nữa. Mọi chuyện chắc chắn nghe theo cháu rồi. Nếu thằng danh này không nghe lời, cứ dùng cái này mà xử nó. Vương Phú Quý, hôm nay tôi không muốn nói nhiều. Tôi chỉ có một yêu cầu với cậu. Chỉ cần làm đúng một bài thôi thì hôm nay cậu có thể nghỉ rồi. Chẳng phải chỉ là một bài thôi sao? Tôi giải quyết trong vòng một nốt nhạc. Chuyện nhỏ như con thỏ. Vậy cậu còn chờ gì nữa? Cứ tung chiêu ra đây đi. Lát nữa tôi còn bận xem tivi nữa. Đừng có làm mất thời gian của tôi. Trần Minh Hào, cậu dám tác động tôi à? Cậu làm bài này sai rồi. Đến cả hướng giải và các bước giải cũng không có. Cậu định lừa ma đấy à? Tôi bảo này Minh Hào, cậu có cần nghiêm túc thế không? Dù sao ba tôi cũng bỏ tiền thuê cậu đến phụ đạo cho tôi. Lát nữa cậu cứ nói trực tiếp với ba tôi là tôi đã hoàn thành rồi, không phải là được sao? Sao mà cứng nhắc thế? Tôi sẽ không bán đứng cậu đâu mà lo. Cậu nghĩ ai cũng ngốc như cậu chắc? Tôi đã nhận tiền của ba cậu rồi thì phải làm việc cho xứng đáng. Dư Tiểu Tiểu, nhìn cái gì mà nhìn? Hôm nay không nắm chắc dạng bài này thì tối nay đừng có đi ngủ. Trần Minh Hào, cậu với Dư Tiểu Tiểu lén lút, câm miệng, lo làm bài đi. Đúng là ngưu tầm ngưu, mã tầm mã. Không thể có hai loại người khác nhau được. Nhìn xem cái giọng điệu nói chuyện y hệt nhau. Đúng là nồi nào úp vung nấy. Có thời gian nghĩ mấy chuyện tào lao đó. Vương Phú Quý, thì cậu nên tập trung tâm trí vào việc học đi. Nếu cậu dành chút thời gian cho việc học thì thành tích của cậu đã không đội sổ rồi. Không thể xấu hổ à? Dư Tiểu Tiểu, cậu cũng dám nói tôi à? Cậu tưởng thành tích của cậu tốt lắm chắc? Nếu không có tôi đứng sau thì người đội sổ chính là cậu đấy. Với cái thành tích dốc không phanh này, thật không hiểu sao Trần Minh Hào lại nhìn trúng cậu nữa. Lúc cậu ấy quyết định cưới cậu, chắc là lúc ra cửa bị lừa đá vào đầu rồi. Mắc mớ gì tới cậu? Do sức hút của tôi lớn chứ sao? Dù sao đi nữa thì thành tích của tôi vẫn tốt hơn cậu. Tốt cái nỗi gì? Tổng điểm thi thắng lần này cậu chỉ hơn tôi có 1 điểm thì vẫn là giỏi hơn cậu. Cả hai im lặng hết đi, thấy hãnh diện lắm mà. Hai người đúng là khó bảo hơn cả trâu. Mấy câu hỏi đơn giản như vậy, nhắm mắt cũng chọn đúng được. Kết quả thì sao? Mắt hai người để làm gì vậy? Câu hỏi này không giống mà. Cậu bảo chỉ là một bài thôi, mà giờ cậu đưa ra tận mấy bài rồi. Khác hẳn với những gì cậu nói lúc nãy. Thì chắc chắn là làm sai rồi. Khác chỗ nào? Đây cùng là một dạng bài thôi, chỉ là thay đổi hình thức một chút mà hai người đã thịt ngòi rồi. Tôi thấy hai người chẳng lo học hành gì cả. Tôi dạy lại một lần nữa. Nếu vẫn không học được thì tối nay hai người chép lại các bài đã làm 100 lần. Cuối cùng thì Trần Minh Hào cũng hết cách rồi. Phạt mỗi người chép 50 lần. Trần Minh Hào, 50 lần không phải là quá nhiều sao? Và anh bắt em phải chép xong hết trong tối nay ư? Anh không thấy yêu cầu này quá khó sao?
Người ta chim ngu còn biết bay trước. Chỉ có em là vụng về mà còn không biết nỗ lực. Vì em mãi mà không học được cách giải của bài này, nên chỉ còn cách này thôi. Chép nhiều rồi tự khắc sẽ thuộc. Nhưng 50 lần nhiều quá. Cho em thêm chút thời gian được không? Không được, bây giờ lớp 12 bận rộn như vậy. Mỗi ngày đều có lượng kiến thức mới. Nền tảng của em quá kém rồi. Làm gì có thời gian cho em lãng phí. Hôm nay không chép xong thì không được ngủ. Đồ bóc lột sức lao động. Có thời gian ngồi đây than vãn. Thì em đã chép xong mấy lần rồi. Mau chép đi. Lát nữa tôi sẽ kiểm tra. Trước khi ngủ còn phải luyện nói nữa. Được rồi, là anh ép em đấy nhé. Em phải tung ra tuyệt chiêu cuối cùng thôi. Thấy Dư Tiểu Tiểu cầm 3 cây bút viết cùng lúc, làm Trần Minh Hào một phen kinh ngạc. Dư Tiểu Tiểu, em làm thế không đau tay à? Đi đi, đừng có làm phiền em chỉ đang lách luật chút thôi. Nếu em dùng cái tâm thế này vào việc học thì tốt biết mấy. Dù sao thì cái này anh cũng không học theo được đâu. Vì em đã chép xong rồi, nên có thể đi nghỉ được chưa? Vậy trước khi ngủ chúng ta ôn tập phần nói nhé. Không phải chứ Trần Minh Hào, anh bị hâm à? Đã nửa đêm rồi. Còn luyện nói cái nỗi gì nữa? Anh không sợ làm phiền hàng xóm mà. Mau đi ngủ thôi. Không được, căn bản của em đã kém. Không nỗ lực nữa thì hết cứu. Trần Minh Hào, anh đừng lải nhải nữa được không? Mau đi ngủ đi. Đừng ép em phải cáu, em sẽ không. Dư Tiểu Tiểu, nửa đêm nửa hôm em định giở trò lưu manh đấy à? Em là vợ anh mà. Chúng ta thế này không gọi là lưu manh. Anh nói xem còn học luyện nói nữa không? Hôm nay nhiệm vụ của em vẫn chưa xong. Hừ, em không tin là không trị được anh. Dư Tiểu Tiểu quyết tâm làm tới cùng. Cứ thế lặp đi lặp lại mấy chục lần, đến khi môi cả hai đều sưng vù lên. Mà Trần Minh Hào vẫn nhất quyết không nhượng bộ. Em thắng rồi, anh không chịu nổi nữa. Nếu không quậy nữa thì cùng anh luyện nói đi. Thật là bái phục anh luôn. Suốt ngày toàn nghĩ mấy chuyện tào lao. Em có sức lực dùng không hết. Cứ hễ bảo học là em lại làm loạn. Thế này thì anh phải làm sao với em đây? Tiểu Tiểu, đi vệ sinh chung không? Được rồi. Đúng rồi Tiểu Tiểu. Môi của Trần Minh Hào bị làm sao thế? Tối qua hai người làm gì vậy? Cậu hỏi cái này làm gì? Thì tớ thấy tò mò thôi mà. Tiểu Tiểu, cậu nói đi. Có gì mà tò mò? Thì hôn chứ sao? Hôn kiểu gì thế? Cậu nói xem, cậu, chuyện như thế mà cậu cũng dám làm à? Cậu quên chúng ta vẫn còn là học sinh rồi sao? Chuyện xấu hổ như vậy, sao cậu lại to gan dám làm chứ? Cậu không sợ người khác biết được sẽ cười nhạo cậu sao? Thế này thì có gì mà xấu hổ? Tớ với Trần Minh Hào là vợ chồng. Vợ chồng làm chuyện của vợ chồng thì có sao đâu. Tiểu Tiểu, giữa vợ chồng là như thế nào vậy? Tớ khuyên cậu đừng có tò mò chuyện này. Nhớ lấy, bây giờ có cơ hội thì lao mà học hành đi. Nếu không phải vì bất đắc dĩ thì ai muốn lấy chồng sớm thế này chứ? Còn nữa, lúc trẻ đừng có yêu đương sớm, để sau này bản thân không phải hối hận. Sao thế? Bây giờ cậu sống không hạnh phúc à? Tớ thấy Trần Minh Hào đối xử với cậu tốt lắm mà. Nói xem, trước đó cậu ấy có thích cậu không? Nếu không sao lại quyết định cưới cậu nhanh thế? Có lẽ là vì hai đứa tớ tiếp xúc với nhau thời gian dài rồi, nên cậu ấy cũng lời làm quen với người khác. Hoặc có lẽ cậu ấy thấy cưới vợ bây giờ rẻ. Tiểu Tiểu, cậu ấy nghèo thế, sao cậu vẫn gả cho cậu ấy? Định nghĩa về cái nghèo không phải như vậy đâu. Chỉ cần đối phương vẫn cưới được vợ, thậm chí vẫn còn đi học được, thì chứng tỏ không phải là nghèo thật sự. Ba cậu ấy, nếu thật sự nghèo thì đã sớm nghỉ học rồi. Cậu không biết đâu, thầy chủ nhiệm khi biết cậu ấy kết hôn đã hối hận như thể đánh mất hết gia sản vậy. Nếu không phải con gái thầy ấy còn nhỏ thì thầy đã muốn nhận Trần Minh Hào làm con rể rồi. Có thật vậy không? Hèn gì lúc đầu tớ thấy thầy chủ nhiệm nhìn tớ bằng ánh mắt rất sắc lẹm. Tớ cứ tưởng là do thành tích của tớ giảm sút nghiêm trọng cơ. Cậu nên thấy may mắn đi. Con gái thầy chủ nhiệm hiện tại mới 15 tuổi,
Nếu không thì làm gì đến lượt cậu. Phải. Vậy chắc là tớ dẫm phải phân chó nên mới gặp may rồi. Anh còn tưởng em ngã xuống hố phân rồi chứ. Đang định đi vớt em lên đây. Đi, anh mới ngã hố phân ấy. Ngày thường nhìn thì thông minh lắm, mà nói ra câu nào cũng chẳng có trình độ gì cả. Em chẳng thèm nói với anh nữa. Đi, về nhà. Dư Tiểu Tiểu, nhà hết muối rồi. Em ra cửa hàng bách hóa mua một gói về đi. Dạ. Chỉ cần không phải nấu cơm ở nhà thì việc chạy vặt này cô vẫn sẵn lòng làm lắm. Đây chẳng phải Dư Tiểu Tiểu sao? Giờ này rồi, cậu không ở nhà nấu cơm, sao còn chạy lung tung ngoài đường thế này? Không sợ chồng nói à? Cậu là Lý Miêu Miêu nghỉ học về nhà 1 năm trước phải không? Đúng rồi, sao thế? Không nhận ra tớ à? Nhưng cậu mới lập gia đình được 1 năm mà. Sao sắp thành mẹ 2 con rồi? Đứa con gái đầu của tớ sinh đầu năm. Vừa hết ở cữ là lại mang bầu tiếp luôn. Cũng có thể là chưa hết ở cữ, đã lại dính bầu rồi. Cậu ấy thật sự chẳng cho mình chút thời gian nghỉ ngơi nào. Cậu ấy không sợ sinh con liên tục sẽ không tốt cho sức khỏe sao? Tớ nghe nói cậu cũng lấy chồng rồi phải không? Đúng vậy, lấy được hơn 1 tháng rồi. Thế cái bụng cậu có động tĩnh gì chưa? Làm gì mà nhanh thế? Hơn nữa tớ còn nhỏ mà. Chuyện sinh con cái thì còn quá sớm. Sớm gì mà sớm, Tiểu Tiểu, tớ nói cho cậu biết. Phụ nữ sau khi lấy chồng là phải dùng thời gian nhanh nhất để mang thai sinh con. Nếu đứa đầu là con gái thì phải nhanh chóng mang thai đứa thứ hai. Chỉ có sớm sinh con trai thì trong nhà mới có địa vị được. Không, chuyện sinh con tớ chưa vội. Hơn nữa người nhà tớ cũng không gấp. Điều chúng tớ nghĩ lúc này là làm sao hoàn thành việc học. Đừng có nằm mơ. Phụ nữ chỉ cần lấy chồng thì chắc chắn phải sinh con, chăm con. Làm sao còn có thể đi học như trước được nữa. Cho dù cậu có ý nghĩ đó thì bố mẹ chồng cậu cũng không cho phép đâu. Cái đó thì không đâu. Ngược lại bố mẹ chồng tớ rất ủng hộ tớ đi học. Và cả chồng tớ cũng bảo rồi, việc có con chưa cần vội, vì mới gả qua làm dâu mới, nên bố mẹ chồng tất nhiên là dễ nói chuyện rồi. Nếu cậu thật sự tin lời họ, sau này có lúc cậu phải khóc đấy. Muộn nhất là 1 năm bụng cậu phải có động tĩnh. Nếu không, họ sẽ bảo cậu là con gà mái không biết đẻ trứng. Cậu có cần phải nói giọng mỉa mai thế không? Có ai nói chuyện như cậu không hả? Huống hồ bản thân cậu cũng là phụ nữ. Lời này thốt ra từ miệng cậu, sao mà nghe đầy sự phân biệt đối xử thế? Đó chỉ là số ít nhà người ta thôi. Đúng rồi, tớ còn có việc. Không đứng đây tán gẫu với cậu nữa. Không nghe lời khuyên chân thành của tớ thì sớm muộn gì cũng khóc thôi. Hôm nay người bán muối bị rơi xuống sông Hẹo rồi hay sao? Bảo em đi mua gói muối, mà sao em đi lâu thế? Trần Minh Hào, nếu anh không biết nói đùa thì đừng nói. Chẳng buồn cười chút nào. Lúc này em gặp lại bạn học cũ trên đường. Lý Miêu Miêu, anh còn ấn tượng không? Không nhớ. Trong lớp có người đó sao? Không phải chứ, là Lý Miêu Miêu mà. Anh thật sự quên rồi à? Anh không có mấy ấn tượng với các bạn nữ trong lớp. Thế sao anh lại có ấn tượng sâu sắc với em thế? Trần Minh Hào, không phải anh thầm yêu em đấy chứ? Thầm yêu em, với cái thành tích môn toán chỉ được vài điểm của em à? Anh thầm yêu em ở điểm gì? Hay là thầm yêu việc em môn nào cũng đội sổ? Này, anh nói thế hơi quá đáng rồi đấy. Sao anh lại có thể tấn công cá nhân thế hả? Chẳng lẽ những gì anh nói không phải sự thật? Cho dù là sự thật, anh cũng không được làm thế. Em là vợ anh đấy nhé. Được rồi, có thời gian tranh cãi với anh thì thà làm thêm mấy bài tập đi, để tránh cái chỉ số thông minh này di chuyển sang đời sau. Tức quá đi, thật muốn tác động cho anh bay màu luôn. Sinh ra đẹp trai thế này, tiếc là lại có cái miệng. Thật không biết nói em làm sao nữa. Cứ vào giờ học là em lại ề ải như gà rũ, vừa tan học là lại tràn đầy sức sống. Em không thể có chút chỉ tiến thủ nào sao? Thì dung lượng não của mỗi người có hạn mà. Nó đầy rồi thì làm sao chứa thêm được thứ khác nữa. Em dọn bớt mấy thứ linh tinh trong đầu ra đi, thì chẳng phải sẽ có chỗ chứa kiến thức sao? Thứ linh tinh gì chứ? Anh đang ám chỉ cái gì? Sao em nghe không hiểu nhỉ? Dư Tiểu Tiểu vừa nói, vừa định tựa vào người Trần Minh Hào. Trần Minh Hào vội vàng né ra. Em chú ý ảnh hưởng chút đi. Giữa ban ngày ban mặt thế này,
Cho dù em là vợ anh thì cũng không được. Thôi được, tha cho anh một lần. Em thấy hệ trong vườn nhà mình mọc tốt lắm. Hái một nắm tối nay xào ăn đi. Thèm ăn hệ xào trứng rồi. Nếu em dành một nửa sức lực dành cho việc ăn uống để vào việc học thì em cũng không đến nỗi lần nào cũng chỉ được vài điểm. Suốt ngày chỉ lo ăn trứng. Sớm muộn gì cũng thành trứng vịt lộn cho xem. Hừ, không ăn thì thôi. Sao cứ nói em mãi thế? Dù có một ngày thành ngốc thật thì cũng là đồ ngốc của nhà họ Trần các anh. Chẳng phải em muốn ăn hệ xào trứng sao? Mau đi rửa đi. Vừa hay cả nhà mình mới đẻ 2 của trứng để bồi bổ cho em. Trần Minh Hào, nói thật lòng nhé, nền tảng của em kém như vậy. Sau này thi đại học em là cũng trượt thôi. Anh tốn bao công sức cho em như vậy. Không sợ đến lúc đó em làm phụ sự kỳ vọng của anh sao? Em đừng có suốt ngày nói mấy lời nản lòng như thế được không? Mặc dù căn bản của em thật sự kém, nhưng chưa đến phút cuối. Sao em biết là sẽ không thành công? Và lại em cũng không ngốc. Lùi một vạn bước mà nói, cho dù cuối cùng em có trượt đi nữa thì anh đi đâu cũng sẽ mang em theo đó. Gì chứ, em là món đồ trang sức trên người anh chắc. Mà đi đâu cũng mang theo. Vợ chồng đồng thể thì đương nhiên anh đi đâu em phải theo đó rồi. Dư Tiểu Tiểu, lúc trước chẳng phải em luôn miệng bảo vậy đã là vợ anh. Tại sao không thể vì anh mà tiến bộ? Sự tiến bộ này chậm quá. Có thể đổi cách tiến bộ khác được không? Dư Tiểu Tiểu, em làm anh thất vọng quá. Sau này trong đầu có kiến thức thì đi đến bất cứ đâu cũng không bị thiệt thòi. Kiến thức đó tiền cũng không mua được đâu. Rốt cuộc em có hiểu điều đó không? Anh nghe em giải thích đã. Không phải em không muốn tiến bộ. Thật sự là anh không muốn nghe em ngụy biện. Dư Tiểu Tiểu, trước khi em nghĩ thông suốt, được rồi, anh không muốn em sai rồi. Em học là được chứ gì. Em hứa từ nay về sau đều nghe lời anh. Anh đừng giận em nữa. Lâu thế rồi mà anh vẫn còn giận à? Đừng giận nữa mà, được không? Yêu anh, em biết lỗi rồi. Anh đừng giận nữa nhé. Em học mấy lời không biết xấu hổ này ở đâu thế? Sau này không được nói nữa. Được, sau này em không nói nữa. Vì anh đã nói chuyện với em rồi. Nên có phải là anh đã tha lỗi cho em rồi không? Anh bảo anh tha lỗi cho em hồi nào? Thái độ của em quá tệ. Anh tuyệt đối không dễ dàng tha thứ cho em đâu. Cái cậu này nay còn bày đặt khó tính nữa. Còn không dễ dàng tha thứ cho em à? Nếu đã như vậy thì đừng trách em tung ra chiều cuối nhé. Em lại thế nữa, mau dừng miệng lại cho anh. Thế anh có tha thứ cho em không? Không tha thứ thì em hôn đến khi nào anh tha thứ mới thôi. Được rồi, anh tha thứ cho em rồi. Anh đúng là làm khổ anh mà. Không có chuyện gì mà một nụ hôn không giải quyết được. Nếu có thì là 2 cái. 2 cái không được thì thêm vài cái nữa. Sao vẫn còn hôn nữa? Đã bảo là không muốn rồi mà. Đàn ông bảo không muốn tức là muốn đấy. Anh đúng là không thành thật chút nào. Rõ ràng trong lòng sướng rơn rồi mà còn giả bộ anh ra mặt mỏng. Không nỡ chủ động làm chuyện này. Nếu đã như vậy thì để em chủ động vậy. Ai bảo em yêu anh nhiều thế chứ? Ba nói ai cơ? 2 ngày nữa cô họ sẽ đến nhà mình ở một thời gian. 2 ngày tới con với Minh Hào tranh thủ thời gian dọn dẹp phòng kho trong nhà già nhé. Vất vả cho 2 đứa rồi. Ở đơn vị ba không sắp xếp được thời gian. Mẹ con ở xưởng cũng bận nên phải phiền con ra ga tàu đón người rồi. Không có vấn đề gì đâu ạ. Ba và mẹ cứ yên tâm đi. Lát nữa con với Trần Minh Hào nhất định sẽ chăm sóc cô. 2 người cứ yên tâm công tác đi ạ. Tiểu Tiểu thật hiểu chuyện. Lúc trước ở đơn vị trồng được ít ớt, kết quả ba hái một ít về đây. Lát nữa con bảo Minh Hào phơi khô để làm gia vị. Sợ con ăn không quen nên ba hái loại không cay lắm. Không sao chứ? Con ăn được cay mà. Càng cay càng tốt. Trước khi con xuyên qua đây thì đúng là không có cay không vui đấy. Vậy sao? Thế lát nữa bà hái cho con ít ớt cay hơn nhé. Ba ơi, nếu điều kiện cho phép định ba mang về nhiều một chút. Nếu có ớt đỏ thì cũng hái về một ít. Con muốn nấu canh chua. Tiểu Tiểu à, ớt này sao nấu canh chua ba? Lát nữa nấu xong con sẽ cho ba nếm thử món canh chua khác biệt hoàn toàn. Giáo sư Trần,
Năm nay ớt ông trồng nhìn tốt quá, vừa hay nhà tôi cũng hết rau rồi. Ớt này ông tặng tôi nhé. Lần sau tôi bảo mẹ tôi. Cái này tôi đã hứa rồi. Tiểu Tiểu nhà tôi bảo mang ít ớt về cho nó. Nó định dùng số ớt này để làm tương ớt. Làm tương ớt à? Vừa hay nhà tôi cũng định làm một ít. Và lại, hơn nữa, nhà bà quanh năm chỉ có mỗi con trai ở nhà. Dù nhà bà có thêm người đi nữa, thì cũng chẳng cần nhiều ớt thế này đâu. Tôi để lại vài quả cho ông là được rồi. Như thế không hay lắm đâu. Mẹ Tiểu Hổ, bà đừng có cướp chứ. Trần Ba, ông ấy là người có học, sao biết nói lời mắng nhiếc ai. Chỉ có thể trố mắt nhìn người hàng xóm này giật lấy số ớt và rau trên tay mình. Nhà ông chỉ có 2 người ở nhà. Có mấy quả ớt với ít cải thảo này là đủ rồi. Bắt nạt Trần Ba, vì là người có văn hóa nên không thèm chấp bà ta đúng không? Làm gì có kiểu bắt nạt người khác thế chứ? Hàng xóm láng giềng cũng phải có chừng mực chứ. Cảm nhận sự việc. Thưa bà, cảm ơn bà đã giúp ba cháu xách số rau này về nhé. Cảm ơn bà nhiều, chỗ cải thảo và ớt dưới đất này. Coi như là quà cháu cảm ơn bà đã giúp ba cháu. Nhưng ba cháu vẫn còn khỏe mạnh lắm. Lần sau không cần bà phải khách sáo như thế đâu. Cái con bé này sao thế hả? Ba mày đã bảo là cho tao chỗ rau này rồi mà. Sao mày chẳng có chút lễ phép nào thế? Rốt cuộc là ai mới không có lễ phép đây? Bà đừng tưởng mình lớn tuổi, mặt dày là có thể vừa ăn cướp vừa la làng. Có phải bà lớn tuổi nên tai bị ngãnh ngạng không? Ba cháu đã nói rồi, số ớt và rau này là mang về cho cháu để nấu món ngon cho Minh Hào ăn. Bà nghe bằng cái tai nào mà bảo là tặng cho bà thế? Mày cái gì mà mày? Còn mấy lời bà vừa nói là có ý gì? Trước đây ba cháu tốt bụng tặng rau cho bà, thì bà đừng có tưởng là nhà cháu nợ bà. Không chỉ thản nhiên nhận lấy, mà giờ còn muốn cướp giật à? Từng ấy tuổi rồi sao lại không biết xấu hổ thế? Lại còn quăng mấy thứ không ra gì xuống đất để ban phát. Có ai là kẻ ăn mày đấy? Ông ấy không thèm chấp lại người vô văn hóa như bà. Nhưng bà cũng đừng nghĩ nhà tôi dễ bắt nạt. Giáo sư Trần, đây là đứa con dâu mà con trai ông cưới về đấy à? Vẫn còn là học sinh đấy nhé. Sao mà chẳng có chút giáo dục nào thế? Ông không mau đưa nó về đi, để thằng Minh Hào dạy bảo nó cho tử tế. Tôi dù có không được giáo dục, thì cũng không đi cướp đồ trên tay người khác. Kẻ mở miệng chê người khác thiếu giáo dục, thường chính là kẻ vô giáo dục nhất. Mày tin là tao và mày không? Mẹ Tiểu Hổ bà định làm gì đấy? Lần từng thế rồi sao còn đi chấp nhặt với một đứa trẻ? Chuyện lúc này tôi không thèm chấp với bà. Nhưng bà định ra tay đánh người là quá đáng rồi đấy. Giáo sư Trần, sao ông lại nhào lên làm gì? Cái này tôi không cố ý đâu nhé. Vốn dĩ tôi chỉ định thay ông dạy dỗ con bé đó thôi. Ông xem, giờ chuyện thành ra thế này, nói trước nhé. Đây tuyệt đối không phải là ý muốn của tôi. Tiểu Tiểu là người nhà của tôi. Cần gì đến một người ngoài như bà đến dạy bảo. Bà lo mà quản tốt bản thân mình trước đi. Hừ, giáo sư Trần, ông nói cái kiểu gì thế? Tôi giúp ông mà còn thành ra sai à? Đúng là lấy oán báo ân. Ông không biết lòng tốt của người khác. Một người đàn ông đại trượng phu mà sao lại tính toán chi ly vậy? Dư Tiểu Tiểu nhìn thấy vệt xì dâu rõ một trên mặt Trần Ba và thái độ hống hách của người đàn bà này. Lúc đó cô giận đến mức không chịu nổi. Trời đất không có mắt mà, thời buổi này sao vẫn còn kẻ đi cướp đồ thế này? Lại còn tác động vật lý người ta nữa. Xem bà ta tác động ba tôi thành thế nào này. Chẳng qua là bắt nạt ba tôi là người trí thức tính tình hiền lành. Cái thái độ hống hách này xem kìa. Bà con lối xóm mau ra đây mà phân xử đi. Trên đời sao lại có hạng người mặt dày đến thế chứ? Con danh kia, mày gào cái gì đấy? Mày câm miệng lại cho tao. Không thể tin nổi. Có kẻ làm việc xấu mà không cho người ta nói à? Tác động vật lý diệt khẩu rồi. Tác động vật lý diệt khẩu rồi. Có chuyện gì thế? Giáo sư Trần bị người ta đánh à? Không biết có nặng không nữa. Nghe giọng này, hình như là con dâu nhà giáo sư Trần. Nghe tiếng con bé kêu cứu thảm thiết thế kia, chắc là gặp chuyện thật rồi. Đi thôi. Mau qua đó xem sao. Giáo sư Trần, rốt cuộc đã xảy ra chuyện gì thế này? Ai mà đánh ông ra nông nỗi này? Các chú các thím đến thật đúng lúc. Mọi người mau phân xử giúp cháu với. Chính là bà thím này, đầu tiên là cướp rau của ba cháu. Số rau ba cháu định mang về, chưa kể mọi người nhìn xem. Bà ta còn cào rách cả mặt ba cháu nữa. Vậy ông ấy là người trí thức, nên mới dám lộng hành không sợ gì như thế. Làm gì có kiểu bắt nạt người ta thế chứ? Con bé này mày nói bậy bạ gì đó. Tao ra tay lúc nào hả? Lại còn bảo tao cướp đồ nữa.
Rõ ràng là giáo sư Trần đã đồng ý tặng rau cho tao rồi. Ngược lại là cái con bé nhà mày. Keo kiệt bủn xỉn lại giật lại chỗ rau đó. Giờ sao mày còn dám vừa ăn cướp vừa la làng? Mọi người xem. Tâm địa con bé này có phải là quá xấu xa không? Vết thương trên mặt ba cháu không lẽ là giả sao? Mọi người cũng đã sống với ba cháu bao nhiêu năm rồi. Cũng biết rõ ông ấy là người như thế nào. Cháu vẫn còn là học sinh. Cháu có thể làm ra chuyện xấu xa như thế được không? Mẹ Tiểu Hổ, ai mà chẳng biết ngày thường bà chuyên môn thích chiếm tiện nghi của người khác. Trước đây bà đã lấy được bao nhiêu lợi lộc từ chỗ giáo sư Trần rồi. Khi xưa là do nhà người ta ít người. Rau có dư thì mới cho bà. Giờ nhà người ta có thêm miệng ăn rồi. Ăn còn chẳng đủ nữa là. Mà bà vẫn còn muốn chiếm lợi à? Làm người không biết điều thì cũng thôi đi. Sao bà còn dám ra tay đánh người ta nữa? Bà cứ cậy giáo sư Trần là người có văn hóa, nên không thèm chấp nhặt với bà đúng không? Tâm địa bà sao mà xấu thế? Tôi bị oan mà. Tôi thật sự không có ra tay. Thấy vết cào rõ ràng trên mặt giáo sư Trần kia. Không phải bà làm thì là ai? Chẳng lẽ là do con dâu người ta cào chắc? Vợ chồng nhà người ta tình cảm tốt lắm. Cưới nhau 10 mấy năm còn chưa bao giờ to tiếng. Làm gì có chuyện động thủ. Bà đúng là hạng người xấu xa. Nhìn thấy bà con lối xóm, mỗi người một câu chỉ trích mẹ Tiểu Hổ. Mẹ Tiểu Hổ lúc này có trăm cái miệng cũng không giải thích nổi. Thím ạ, nếu thím đã không biết điều, thì hôm nay cháu cũng nói thẳng luôn. Từ nay về sau thím đừng mong chiếm được chút tiện nghi nào của nhà cháu nữa. Sau này bài tập của con trai thím cũng đừng mong cháu chỉ bài cho. Tâm địa thím quá xấu xa rồi. Chúng cháu không dám dây vào. Tránh mặt thím chắc là được chứ gì. Không đến thì không đến. Làm như ai thèm không bằng. Các chú các thím, làm chứng giúp cháu. Nhà họ Trần chúng cháu không bao giờ chủ động gây hấn với ai. Chắc chắn là đối phương quá đáng làm chúng cháu mới phản kháng. Tất nhiên sau này mọi người có cần giúp đỡ gì, chỉ cần nhà họ Trần có khả năng, chúng cháu nhất định sẽ giúp. Giáo sư Trần ông cứ yên tâm. Chúng tôi chắc chắn không phải loại người như mẹ Tiểu Hổ đâu. Sau này có việc gì cứ gọi một tiếng là được. Được rồi, đa tạ mọi người. Xong rồi, người ta không sao rồi. Mọi người cũng giải tán đi thôi. Dư Tiểu Tiểu quay lại nhà bếp kể lại đầu đuôi câu chuyện. Được đấy, giờ em ngày càng giỏi giang rồi. Ngày mai chắc em sẽ nổi tiếng khắp khu này luôn đấy. Thì em không nỡ nhìn bà bị bắt nạt mà. Với cả, loại người thích chiếm tiện nghi đó thì nên sớm trở mặt. Nếu không bọn họ sẽ càng được đằng chân lân đằng đầu. Anh còn nói em à, anh là con trai, là chồng. Thấy em và ba bị bắt nạt mà chẳng thèm ra mặt giúp đỡ, giờ còn ở đây nói lời mỉa mai. Trần Minh Hào, anh đúng là đồ vô tâm. Vừa nãy là ai vừa nghe thấy động tĩnh là đã vọt một mạch ra ngoài thế hả? Có em ở đó thì chưa biết ai mới là người chịu thiệt đâu. Nếu anh mà ra đó nữa thì chẳng phải khiến người ta nghĩ nhà mình lấy đông hiếp yếu sao? Đến lúc đó người không có lý chẳng phải là chúng ta sao? Thế ra anh cũng thông minh gớm nhỉ. Mau nấu cơm đi. Ba bị thương rồi. Phải tẩm bổ cho ba ngay. Muốn ăn cơm thì mau lại đây phụ một tay. Bảo em rửa rau, mà em chạy còn nhanh hơn ai hết. Đến đây. Vừa nãy em chẳng phải có lý do chính đáng sao? Mẹ Tiểu Hổ kia ra tay cũng độc thật. Cậy ba là đàn ông nên không dám đánh bà ta. Người phụ nữ đó sao mà thiếu văn hóa thế không biết. Vết thương trên người ba thì không sao. Hay si, cũng may là ba đỡ một cái. Không thì vết cào đó đã trúng vào mặt Tiểu Tiểu rồi. Vẫn còn là một cô bé mà. Chẳng may bị cào rách mặt thì mới nghiêm trọng. Nhưng năm nay cũng nhờ Tiểu Tiểu hét lên một tiếng. Sau này cũng đỡ được bao nhiêu rắc rối nhỉ. Chút vết thương này coi như cũng đáng. Mẹ Tiểu Hổ đó cũng quá đáng thật. Ngày thường chiếm tiện nghi thì thôi đi, giờ không chiếm được là quay sang giận cá chém thớt. Xem ra, bình thường là do họ thấy nhà mình quá dễ bắt nạt. Sau này loại người đó đừng có qua lại nữa. Vâng, sau này không thèm qua lại với hạng người đó. Nhưng may mà vết thương không sâu. Mấy ngày là khỏi thôi. Dù sao bà cũng từng này tuổi rồi. Có bị rách mặt thật thì cũng chẳng ảnh hưởng gì lắm. Nếu bị thương trên người Tiểu Tiểu thì mới nghiêm trọng. Lát nữa bà cũng phải bảo Tiểu Tiểu tránh xa loại người đó ra. Em chắc chắn là tương ớt làm thế này chứ. Đây không phải tương ớt. Đây là canh chua. Chắc chắn cách làm không sai đâu.
Đợi lát nữa xong xuôi em sẽ cho anh nếm thử đầu tiên. Em tưởng anh chưa được đi học à? Ớt này chỉ làm ra được tương ớt thôi. Sao mà làm ra canh chua được chứ? Một hai câu không giải thích hết được. Tóm lại anh cứ tin em là được. Đợi đến khi em làm xong, đảm bảo anh ăn một lần là sẽ yêu em ngay. Việc đã làm được một nửa rồi. Không thể bỏ dở giữa chừng được đúng không? Em chỉ giỏi cái mồm thôi. Ngày nào cũng bày việc ra cho anh làm. Thế thì chịu thôi. Ai bảo em là vợ anh cơ chứ? Anh không giúp em làm việc thì chẳng lẽ em lại đi tìm người khác làm giúp chắc? Đến lúc em làm thế thật, chắc anh lại chẳng giận em phát điên lên ấy chứ. Vì miếng canh chua hương vị quê nhà hằng mong ước. Mày chết em rồi. Em mà cũng mở miệng nói được câu đó à? Rốt cuộc nãy giờ ai mới là người làm hả? Phải. Việc đều do Hào Hào nhà em làm hết. Hào Hào nhà em là giỏi nhất. Dọn dẹp xong xuôi, mấy ngày sau cô họ của Trần Minh Hào cũng đã đến. Cô họ, chào cô, cháu là Trần Minh Hào. Ba mẹ cháu bận không đi được, nên bảo cháu ra đón cô. Là Minh Hào đấy à? Không ngờ cháu đã lớn thế này rồi. Cô suýt chút nữa là không nhận ra cháu luôn đấy. Tiểu Quyên, mau chào người ta đi con. Đây là anh họ con đấy. Mau chào đi. Chào anh họ. Chào mọi người. Không ngờ không phải chỉ mình cô họ đến, mà cả nhà ba người. Em là nhà không đủ chỗ ở rồi. Chào em nhé. Đây là em gái cháu phải không? Ba mẹ cháu sinh thêm em gái cho cháu từ khi nào vậy? Sao trong thư không thể nói một tiếng nào thế? Không phải em gái đâu cô, là vợ cháu đấy. Hả? Cháu còn nhỏ thế mà đã lấy vợ rồi sao? Ba mẹ cháu cũng đồng ý à? Trần Lan Hoa sau khi nghe thấy từ vợ này, giọng nói rít lên thật cao. Phản ứng này của cô họ có chút không bình thường nhỉ? Dù có ngạc nhiên thì cũng không đến mức thất thố như vậy chứ. Sao mình cứ cảm thấy trong lời nói này có sự không vui và oán trách thế nhỉ? Đúng là lạ thật. Cô họ có ý kiến gì với cháu sao ạ? Làm gì có chuyện đó chứ. Cô chỉ hơi kinh ngạc chút thôi. Không ngờ Minh Hào thoát cái đã lớn thế này rồi, lại còn cưới vợ nữa chứ. Chắc lại là cái con nhỏ thôn quê từ xó xỉnh nào tới. Cũng chẳng biết đã dùng thủ đoạn gì mới bước chân được vào cửa nhà anh họ mình. Giờ cũng không còn sớm nữa. Cô họ, chúng ta về thôi ạ. Cô họ, cô và hai em đi đường xa chắc cũng mệt rồi. Mọi người cứ ngồi nghỉ ngơi một lát đi, để cháu đi nấu cơm tối. Tiểu, em ngồi nói chuyện với cô họ. Cháu thấy cháu cứ vào bếp phụ một tay thì hơn. Dù sao cô họ và mọi người cũng đi đường xa rồi, chắc là cũng đói bụng lắm rồi. Cơm nước cho bao nhiêu người thế này, một mình anh chắc chắn là làm không xuể đâu. Đùa gì chứ. Ba cô họ này của Trần Minh Hào vừa gặp mình lần đầu đã lộ rõ vẻ thù địch. Mình đâu có ngốc ở lại đây để đợi bà ta làm khó mình chắc. Thay vì tự chuốc khổ vào thân thì thà vào bếp bận rộn với Trần Minh Hào còn hơn. Cũng được, vậy cô họ mọi người cứ ngồi chơi nhé. Cơm tối sẽ có ngay đây ạ. Minh Hào, cháu là đàn ông con trai sao lại vào bếp được Quyên vào nấu cơm cho? Không cần đâu ạ, tay nghề của Trần Minh Hào giỏi lắm. Cô họ, cô với hai em nói xong đợi ăn là liền vội vàng đẩy Trần Minh Hào vào thẳng trong bếp. Mẹ, chẳng phải mẹ bảo bác sẽ không dễ dàng để anh họ kết hôn sớm thế sao? Nhưng giờ anh họ không những đã kết hôn mà còn dường như tình cảm với chị dâu họ mẹ sai rồi nữa. Đúng đấy mẹ, anh họ. Giờ anh ấy kết hôn rồi thì anh ấy không thể làm con rể mẹ, làm anh rể con được nữa rồi. Thế thì sau này chẳng lẽ chúng ta lại phải quay về cái xóm tốt hơn quê mình bao nhiêu lần chứ? Con không muốn về đâu. Trần Minh Hào, em cứ thấy cô họ của anh có vẻ nói trước cho anh biết nhé. Cô họ anh không ưa em đâu. Sau này khó tránh khỏi việc xảy ra tranh cãi. Lúc đó nếu anh mà bênh người nhà mà không bênh lẽ phải thì đừng có trách em trở mặt với anh đấy. Không đến mức đó chứ. Em và cô họ chẳng phải mới gặp lần đầu sao cô ấy lại có thể không hài lòng với em được? Có phải em nghĩ nhiều quá rồi không? Không phải em nghĩ nhiều đâu. Gặp lần đầu thì đã sao? Nếu từ trường không hợp nhau thì dù có là lần đầu gặp mặt cũng sẽ như kẻ thù gặp nhau, mắt đỏ sọc lên thôi. Em đang nói chuyện nghiêm túc với anh đấy. Anh có thể để tâm một chút được không? Chuyện còn chưa xảy ra mâu thuẫn gì mà anh đã thiên vị cô họ anh rồi. Quả nhiên có câu nói gì ấy nhỉ?
Họ hàng thân thích mới là người nhà, chỉ có vợ mới là người ngoài thôi. Trong cái đầu nhỏ của em ngày nào cũng nghĩ cái gì thế? Anh đã cưới em rồi, thì em chính là người nhà của anh. Lấy đâu ra người ngoài ở đây? Trong sách chẳng phải đã nói vợ chồng là một thể sao? Ngày thường em học hành kiểu gì thế? Trong giờ học không phải chỉ lo ngủ, thì cũng là để tai đi đuổi muỗi rồi. Đạo lý thì em hiểu, nhưng em sợ anh thấy cô họ là trưởng bối, lại còn thân thiết với anh nữa. Nên sau này anh toàn bắt một đứa nhỏ tuổi như em đừng có nghĩ lung tung, em là vợ anh. Nếu em chịu uất ức, thì anh chắc chắn sẽ là người đầu tiên bảo vệ em. Cô họ là con nuôi được ông nội nhặt về nuôi đấy, từ bé đến lớn. Số lần anh gặp cô ấy còn ít hơn số lần gặp em nhặt về á. Nghĩa là ba và cô họ không hề có một chút quan hệ huyết thống. Đúng là như vậy. Thế thì chẳng phải chứng minh Trần Minh Hào và cô em họ kia cũng chẳng có chút huyết thống nào à? Nhìn cô họ anh kéo cả nhà đến nương nhờ nhà mình thế này, có thể thấy là mục đích không hề đơn giản đâu. Em lại đang nghĩ gì thế? Mau làm việc đi, cứ lề mề mãi. Lát nữa cô họ và mọi người đói bụng thì sao? Cuối cùng em cũng nghĩ thông suốt rồi. Tại sao cô họ lại có phản ứng lớn như vậy? Có lẽ bà ta đang muốn tính kế với Trần Minh Hào, nhưng không ngờ Trần Minh Hào đã cưới vợ từ sớm. Toan tính của bà ta đổ bể rồi. Nên chắc chắn là bà ta ghét em chết đi được. Trần Minh Hào, anh bảo cô họ lần này đưa cả con phải là muốn gả cho anh làm vợ không? Dư Tiểu Tiểu, đầu óc em ngày nào cũng nghĩ cái gì vậy? Tiểu Quyên là em họ anh. Em đừng có nghĩ vớ vẩn. Hơn nữa cô họ không phải loại người đó đâu. Chẳng phải cô họ không có quan hệ huyết thống với ba sao? Thế thì Tiểu Quyên chắc chắn cũng chẳng có huyết thống gì với anh. Với cả thời đại này, chẳng phải có rất nhiều chuyện anh họ cưới em họ, chị họ gả cho em họ sao? Họ là họ, anh là anh, và lại anh mấy lời này em đừng có nói lung tung. Sau này để người ta hiểu lầm thì không hay đâu. Anh thấy là do em quá rảnh rỗi rồi đấy. Tối nay làm thêm cho anh một tờ đề nữa. Hả? Không phải chứ, lại làm thêm một tờ nữa á? Học bá vĩnh viễn không thể hiểu nổi nỗi đau của học cha. Đó chỉ là một tờ đề thôi sao? Đó rõ ràng là một ngọn núi đè nặng lên trái tim em. Dưới sự dạy dỗ cường độ cao của Trần Minh Hào, cơ thể của Dư Tiểu Tiểu cũng xuất hiện phản ứng căng thẳng nhẹ. Cứ hễ làm bài tập trong thời gian dài là cô lại thấy đau đầu, dạ dày khó chịu, lúc nào cũng có cảm giác buồn nôn. Tiểu Tiểu, cháu làm sao thế này? Cô nhìn cháu, hình như cơ thể có chỗ nào không khỏe thì phải. Hay là có hỉ rồi? Nếu mà có hỉ thật thì sau này đúng là khó giải quyết rồi đây. Cô họ, cô nghĩ nhiều quá rồi. Đây là bệnh cũ của em ấy thôi. Nghỉ một lát là khỏi ngay ấy mà. Thế à, cô thấy phản ứng của Tiểu Tiểu hơi lớn. Ở dưới quê rất nhiều phụ nữ có triệu chứng này. Đây là dấu hiệu báo trước là có em bé đấy. Cô họ, cô thật sự nghĩ nhiều quá rồi. Em ấy chỉ là làm bài tập lâu quá, nên não bộ có chút mụ mị thôi. Thật sự không phải như cô nghĩ đâu. Vậy thì tốt quá rồi. Cô họ, cháu không mang thai cô vui lắm sao? Sao thế? Chẳng lẽ cô không hy vọng cháu mang thai à? Làm gì có chuyện đó chứ? Tiểu Tiểu, cháu hiểu lầm cô rồi. Cô đây cũng là vì quan tâm cháu thôi. Cô sợ cháu ăn phải cái gì đau bụng. Cái con bé này tuổi thì nhỏ, mà tâm cơ thì cũng không ít đâu. Đúng là hạng người từ nhà nhỏ không có giáo dục mà ra. Nhìn một cái là thấy không lên nổi mặt bàn rồi. Cái đó thì chưa chắc đâu ạ. Cơm nước trong nhà này cháu ăn hàng ngày, cũng chẳng thấy chỗ nào không khỏe cả. Chưa biết được, thật sự là chưa biết được đâu. Nhỡ đâu có thật thì cũng không biết chừng. Thế à, vậy lát nữa. Tiểu Tiểu, cháu thật sự nên đến bệnh viện kiểm tra xem sao. Nhưng hiện giờ Minh Hào vẫn còn đang đi học. Nếu mà có thật thì liệu có làm nó sao nhãng việc học hành không nhỉ? Định làm tôi không yên ổn chứ gì. Được thôi, vậy thì lần này ai cũng đừng hòng yên ổn. Cô họ, chuyện này cô không cần phải lo lắng đâu. Đây là chuyện của Trần Minh Hào. Anh ấy đã có bản lĩnh cưới vợ, thì sao lại không có bản lĩnh nuôi con chứ? Cô coi thường anh ấy quá rồi đấy. Cháu thấy thời gian cũng không còn sớm nữa. Mọi người cũng nên nghỉ ngơi sớm đi thôi. Trần Minh Hào vẻ mặt ngơ ngác, bị Dư Tiểu Tiểu lôi tuột vào trong phòng. Nhìn cái gì mà nhìn, nửa đêm nửa hôm không đi đứng thù lù ở đây làm thần giữ cửa à? Ngày mai có định đi học nữa không hả?
Đang yên đang lành sao tự nhiên lại nổi giận đùng đùng thế? Có thai thật rồi à? Không phải, thế nếu em nói em có rồi thì anh có tin không? Dù sao hai chúng ta cũng ngủ chung với nhau bao nhiêu lâu rồi. Em nghe người ta bảo hôn nhau là sẽ có thai đấy. Anh nghĩ xem hai đứa mình đã hôn nhau bao nhiêu lần rồi. Nếu mà nói như vậy thật thì cũng được một thời gian rồi đấy. Đợi mẹ về để mẹ đưa em đến bệnh viện khám xem sao. Nếu mà có thật thì phải bồi bổ cho thật tốt mới được. Cái tên ngốc này không nghe ra ý mỉa mai trong lời nói của mình sao? Trần Minh Hào, anh làm gì thế hả? Anh không định tin là em có thai thật đấy chứ? Chẳng phải vừa nãy em nói, sao anh lại dễ lừa thế? Chỉ hôn thôi thì không có thai được đâu. Ngày thường thấy anh cũng thông minh lắm mà. Sao lúc này nhìn anh ngốc nghếch thế không biết? Anh không phải là... Do anh mới phản ứng lại à? Sao anh lại ngốc thế cơ chứ? Không thèm quan tâm anh nữa. Trần Minh Hào, anh đừng có giận mà. Em sai rồi không được sao? Lần sau em hứa sẽ không lừa anh nữa. Lần nào em cũng nói như vậy. Em nói xem em đã lừa anh bao nhiêu lần rồi hả? Lần này thật sự là quá đáng lắm rồi đấy. Sao em có thể lấy chuyện này ra để đùa giỡn chứ? Phải, em thật sự biết lỗi rồi. Em không nên lừa anh. Em thề từ nay về sau sẽ không bao giờ lừa anh nữa. Lừa anh em làm con cún luôn. Em chắc chắn là không có lần sau chứ? Chắc chắn mà, hứa đấy. Được rồi, tạm thời tin em lần này. Không có lần sau đâu. Thêm, tôi vẫn có chút không hiểu. Làm sao anh dám chắc chắn là em nhất định sẽ không có tin vui? Trừ khi cái gì? Trừ khi có ngày nào đó em ăn anh thì mới có khả năng có tin vui được. Anh lại chẳng được tích sự gì. Ngày thứ hai khi hai người Dư Tiểu Tiểu đi học về, anh phát hiện trong nhà có thêm một bát sơn tra. Tiểu Tiểu, hai đứa về rồi à? Đã đi bệnh viện khám chưa? Bác sĩ nói thế nào rồi? Bác sĩ nói tháng vẫn còn nhỏ quá, không dễ để phán đoán. Bảo chúng con tháng sau đi khám lại. Đúng rồi, sơn tra trong nhà là như thế này. Tiểu Quyên mới đến đây có chút lạ nước lạ cái, nên cô mới mua ít sơn tra cho con bé khai vị. Cô thấy trời cũng ngày càng nóng rồi. Vừa hay trong nhà có sơn tra, cô nấu cho mấy đứa bát canh sơn tra để khai vị nhé. Sơn tra mà cũng làm thành canh được sao? Tiểu Tiểu à, những thứ cháu chưa thấy còn nhiều lắm. Nếu cô đã có lòng tốt nấu canh cho chúng ta khai vị thì chúng ta cũng nếm thử xem sao. Hơn nữa trời độ này nóng thật rồi. Em cũng chẳng có tâm trạng ăn cơm, chỉ muốn ăn chút gì đó chua chua. Vậy thì vất vả cho cô rồi. Không vất vả gì đâu. Sau này nếu các cháu thích ăn, ngày nào cô cũng nấu cho các cháu. Con nhại danh này rốt cuộc vẫn còn non lắm. Sơn tra có nấu được canh không tôi không biết. Nhưng tôi biết rõ người có thai mà ăn quá nhiều sơn tra là sẽ bị mất em bé đấy. Quả nhiên là không có ý tốt mà. Trước đây sao anh không biết em thích ăn chua như vậy nhỉ? Em vẫn luôn thích ăn mà có được không? Chẳng qua là khoảng thời gian này cơm nước anh nấu đều quá thanh đạm rồi. Vậy sao? Sau này anh sẽ nấu cho em khẩu vị khác. Trần Minh Hào, anh thật tốt. Nếu như sau này em thi trượt cao khảo, anh hãy nghĩ cách xem, tìm cho em một công việc có đãi ngộ không quá tệ nhé. Em tin với năng lực của anh, chắc chắn anh có thể tìm cho em một công việc tốt. Em có thể cầu tiến một chút không? Cùng anh thi đại học không tốt sao? Ngày nào cũng chỉ muốn đi đường tắt thôi. Đợi em tốt nghiệp đại học rồi, không cần em phải chạy vậy nhờ và tìm việc đâu. Công việc tốt sẽ tự tìm đến tận cửa thôi. Nói thì nói vậy, nhưng chẳng phải do nền tảng của em không tốt sao? Em đâu có biết thời điểm này sinh viên đại học lại đắt giá như vậy. Em chẳng có chút chỉ tiến thủ nào cả. Có anh ở đây em sợ cái gì chứ? Nếu không thi đỗ đại học cho anh thì anh cũng không cho em sinh con đâu. Để em sinh ra lại ảnh hưởng đến chỉ số thông minh của đứa trẻ. Đừng giận mà. Em nhất định sẽ thi thật tốt. Sau này anh đi đâu học, em sẽ đi theo đó. Để anh có muốn cắt đuôi cũng không được. Đúng là xuất thân từ gia đình thấp kém, chẳng biết xấu hổ là gì. Mẹ, con thấy tình cảm của anh họ và chị dâu tốt lắm. Tốt cái nỗi gì? Chỉ giỏi dùng mấy cái thủ đoạn hồ ly tinh đó thôi, để nịnh bợ đàn ông mà thôi. Tuổi thì không lớn, nhưng thủ đoạn thì lại nhiều vô kể. Cũng tại Minh Hào còn trẻ người non dạ nên mới bị nó lừa. Thế lừa được đối phương chẳng phải cũng là một loại bản lĩnh sao? Huống hồ gia cảnh nhà anh họ thế này, nếu cho con cơ hội, con cũng sẽ nịnh bợ anh ấy cả đời. Dù sao thì có ai lại không muốn sống sung sướng chứ? Tiểu Quyên à, đừng quên mục đích mẹ khổ tâm tính kế.
để đưa con ra khỏi cái hốc hẻm sâu hút đó. Sau này mẹ và em trai con đều phải dựa vào con đấy. Con nhất định phải làm mẹ nở mày nở mặt. Nếu không thì con cứ quay về cái xưởng hẻo lánh đó mà ở tiếp đi. Nhưng mà mẹ ơi, anh họ đã kết hôn rồi. Hơn nữa quan hệ của anh ấy với chị dâu tốt như vậy. Con biết phải làm sao đây? Đến chỗ cậu mợ xem sao? Chẳng lẽ họ lại bắt anh họ ly hôn rồi lấy con sao? Ai bảo kết hôn rồi thì không thể ly hôn. Hơn nữa tuổi tác của hai đứa nó bây giờ. Em là còn chưa đến tuổi kết hôn theo pháp luật. Giấy chứng nhận kết hôn cũng chẳng có. Cho dù cậu mợ con có công nhận thì đã sao nào? Pháp luật không thừa nhận. Khi cặp vợ chồng này chẳng có gì là không chia cắt được. Đàn ông mà, có ai là không ăn vụng đâu. Đặc biệt là những người đang độ tuổi sung sức, lại mới biết mùi vị tình cảm như thế, thì càng không có sức đề kháng với sự cám dỗ bên ngoài. Mẹ thấy con nhãi đó trông cũng chẳng ra sao. Vóc dáng cũng chẳng có gì đáng xem. Đàn ông thích nhất là kiểu phụ nữ đầy đặn. Nền tảng của con vốn dĩ không tệ. Cứ theo mẹ ăn nhiều một chút. Chẳng bao lâu nữa đâu, ánh mắt của anh họ con sẽ dừng lại trên người con thôi. Mẹ nói gì vậy? Đây là ưu thế của phụ nữ chúng ta. Sau này ở trước mặt Minh Hào, con phải thể hiện ra một cách phóng khoáng vào. Mẹ, như vậy không tốt lắm đâu. Sao mẹ lại có đứa con gái đầu óc ngu muội như con thế không biết? Muốn sống đời sung sướng thì con phải nghe lời mẹ. Nếu không mẹ sẽ gửi con về quê ngay lập tức. Mẹ, con sẽ nghe theo mọi sự sắp xếp của mẹ. Dưới sự khuyên bảo nhiệt tình của cô Lan Hoa, Dư Tiểu Tiểu đã uống 3 bát canh sơn cha. Dù có ngon đến mấy thì cũng phải có chừng mực thôi. Ăn no quá thì phải làm sao? Minh Hào à, hiện tại ba mẹ con đều không có nhà. Nên với tư cách là cô, có vài lời cô không thể không nói với con. Tránh cho tuổi trẻ các con không biết chừng mực, sau này lại gây ra chuyện nực cười. Bà cô này chắc chắn trong lòng chẳng có ý đồ gì tốt đẹp đâu. Để tôi xem bà ta lại định làm cái gì. Tiểu Tiểu, vừa nãy chẳng phải em bảo ăn no quá muốn đi tiêu thực sao? Kết hôn xong thì tốt hơn nhiều rồi. Cô Lan Hoa à, cô định nói gì với Trần Minh Hào thì cũng cho cháu nghe với chứ. Sao nào, chẳng lẽ người nhà họ Trần các người nói chuyện thầm kín, mà kẻ ngoại tộc như cháu lại không được nghe à? Lại còn muốn đuổi tôi đi chỗ khác sao? Để tôi xem nào. Ba cô này sau lưng lại muốn giở trò gì đây? Nói bậy bạ gì đó. Ngoại tộc gì chứ? Em là vợ anh cưới về thì chính là người nhà họ Trần. Sau này không được nói mình là người ngoài nữa nghe chưa? Đúng vậy, Tiểu Tiểu cháu đừng nói thế. Kẻ ngoại tộc nào chứ? Tất cả đều là người một nhà mà. Hừ, con nhãi này nếu đã biết rồi thì tại sao còn đến đây góp vui làm gì? Đúng là càng ngày càng đáng ghét. Cô ơi, cô có chuyện gì muốn nói thì nói đi. Lát nữa con còn phải phụ đạo cho Dư Tiểu Tiểu làm bài tập đấy. Có chuyện gì thì cô cứ nói thẳng ra đi. Minh Hào à, không phải cô nói con đâu. Hiện tại tình hình của Tiểu Tiểu không tiện. Sao con vẫn có thể để con bé ở chung phòng với con được chứ? Con còn trẻ nên không hiểu những chuyện này. Nhưng cô là bề trên trong nhà, vẫn phải nhắc nhở con có những chuyện không được làm bừa. Chính là không được làm bừa, con biết chưa? Cô Lan Hoa, cô nói thế là có ý gì vậy? Cháu nghe mà chẳng hiểu gì cả. Làm bừa cái gì cơ? Đúng vậy, cô Lan Hoa, lời này của cô cháu cũng không hiểu. Cháu bây giờ là vợ của Minh Hào. Nếu không ở chung phòng với anh ấy thì cháu ngủ ở đâu chứ? Trong nhà chẳng lẽ còn dư phòng nào cho cháu sao? Hóa ra là muốn hai đứa mình ngủ riêng giường đây mà. Mặc dù tôi cũng không bài xích chuyện này, nhưng bà cô này có phải quên rồi không? Trong nhà làm gì có phòng dư nữa đâu. Tổng không thể bắt tôi hay là Trần Minh Hào đi ngủ ở phòng của Trần Ba và Trần Ma chứ. Cô à, con cũng biết bây giờ để Tiểu Tiểu nắm đất thì có chút không hợp lý. Nhưng trong nhà của thật không còn phòng trống nào nữa. Dù hiện tại phòng của ba mẹ con vẫn đang để không, nhưng cuối tuần họ sẽ về. Em là không tiện để người khác dọn vào ở. Ý của cô là hiện tại Tiểu Tiểu chẳng phải thân thể không tiện sao? Minh Hào, con còn trẻ, đang lúc sung sức, khó tránh khỏi lúc không kiềm chế được bản thân. Vạn nhất làm tổn thương Tiểu Tiểu thì phải làm sao?
Trần Minh Hào khi nghe thấy những lời này của cô mình thì có chút ngượng ngùng. Dù sao ở lứa tuổi này mặt mũi anh cũng mỏng. Hơn nữa 3 tháng đầu này thực sự không được phép xảy ra chút sai sót nào. Nhỡ may Tiểu Tiểu và em bé có chuyện gì đăng xuất thì phải làm thế nào? Nên cô vẫn quyết định trong 3 tháng tới cứ để Tiểu Tiểu sang ngủ với cô, còn con với Tiểu Hổ ngủ một phòng. Chuyện này không tốt lắm đâu ạ. Cô ơi, cô là bề trên. Dư Tiểu Tiểu lúc ngủ lại không được ngoan cho lắm. Và lại bên đó chẳng phải quá chật chội rồi sao? Chuyện này cũng dễ giải quyết thôi mà. Minh Hào, nếu con cảm thấy cô với Tiểu Quyên làm Tiểu Tiểu thấy chật thì hai mẹ con cô có thể nhường giường cho Tiểu Tiểu ngủ. Cô với Tiểu Quyên sẽ nằm dưới đất. Nói thì nghe còn hay hơn cả hát. Đừng tưởng tôi không biết bà đang có tâm tư gì. Chẳng qua là bà không muốn để con trai mình phải nằm đất chứ gì. Cô Lan Hoa, ý tốt của cô cháu và Trần Minh Hào xin nhận. Nhưng cô dù sao cũng là bề trên. Phận làm con cháu như cháu, sao có thể để cô phải nằm dưới đất được chứ? Sau này nếu chuyển ra ngoài, người ta lại chẳng bảo Trần Minh Hào không biết cách đối nhân xử thế, ở nhà ngược đãi bề trên hay sao? Nếu cô đã lo lắng Minh Hào không biết chừng mực thì sau này cháu bảo anh ấy nằm dưới đất là được rồi. Với lại da thịt anh ấy dày, tiết trời độ này cũng không lạnh, anh ấy chịu được mà. Nhưng lúc này bụng em đang thấy khó chịu đây. Trần Minh Hào, đi cùng em ra ngoài đi dạo một chút. Cô Lan Hoa, nếu cô buồn ngủ rồi thì cứ ngủ sớm đi, không cần đợi hai đứa cháu đâu. Chẳng phải bảo bụng đang khó chịu sao? Đi nhanh thế làm gì? Trần Minh Hào, có phải nào anh bị vào nước rồi không? Vừa nãy anh không bày tỏ thái độ gì là có ý gì hả? Có phải cũng thấy đề nghị đó rất hay đúng không? Làm sao mà thế được? Nhưng lời của cô hình như cũng không phải không có lý. Vạn nhất. Không có vạn nhất gì hết. Em chẳng phải đã nói từ sớm là mình không mang thai rồi sao? Anh không cần phải lo lắng em bé ngày nào đó sẽ bị mất đâu. Hơn nữa, anh có thói quen ngủ chung giường với người lạ sao? Chấp nhận anh đã là sự nhượng bộ lớn nhất của em rồi. Em không hề có cái sở thích đó đâu. Vậy là được rồi chứ gì. Sau này anh hãy tỉnh táo lại một chút đi. Cô Lan Hoa sở dĩ nói như vậy chẳng qua là để con trai bà ta không phải nằm dưới đất nữa mà thôi. Đã không muốn con trai mình nằm đất thì đừng có dẫn theo lắm người đến đây thế chứ. Bây giờ lại còn cảm thấy chịu thiệt thòi nữa. Đúng rồi, Trần Minh Hào, khi nào thì nhà cô Lan Hoa mới dọn đi? Chuyện này cô vẫn chưa nói gì cả. Nhưng đợi khi họ thích nghi được cuộc sống ở đây rồi thì sẽ dọn đi thôi. Em thấy bao nhiêu sự thông minh tài trí của anh đều dồn hết vào việc học rồi. Sớm muộn gì anh cũng bị người ta tính kế cho bay màu thôi. Bà cô này của anh tuyệt đối không phải chỉ đơn giản là đến nương nhờ đâu. Không đến mức đó chứ, anh thấy họ cũng tốt mà. Em lại hại anh chắc. Còn cả cái cô em họ kia nữa. Ngày thường anh cũng cố gắng giữ khoảng cách với cô ta đi. Đừng để ngày nào đó bị em bắt của tang. Anh với cô ta nằm chung một chăn đấy. Nếu không thì cứ xem em xử lý anh thế nào. Dư Tiểu Tiểu, em nói bậy bạ gì thế? Tiểu Quyên là em gái anh mà. Em nghĩ đi đâu vậy? Anh coi cô ta là em gái, nhưng chưa chắc người ta đã coi anh là anh trai đâu. Hừ, tôi đúng là đã quá coi thường con nhãi này rồi. Tuổi còn nhỏ mà đã tâm cơ như vậy. Có thể thấy cũng chẳng phải loại người tốt đẹp gì. Chưa thấy ai mặt dày như con bé đó cả. 8 kiếp chưa được thấy đàn ông chắc. Mẹ, đêm hôm rồi mẹ hạ hỏa đi là được rồi. Nếu con mà có chí tiến thủ một chút thì mẹ có phải nổi trận lôi đình thế này không? Tiểu Quyên à, sắp tới rảnh rỗi thì chăm đi lại với anh họ con đi. Mẹ tin con sẽ không thua kém gì con nhãi đó đâu. Đàn ông ai mà chẳng hàm sắc. Mẹ không tin miếng thịt đã dâng tận miệng rồi mà lại còn không ăn. Mẹ ý tưởng này liệu có quá viển vông không? Dựa vào đâu mà mẹ nghĩ anh họ sẽ để mắt tới một người nhà quê như con chứ? Hơn nữa da rẻ con thì thô ráp thế này, sao mà bì kịp với sự mất mát của chị dâu? Con đừng có suốt ngày cứ như cái bình vôi thế nữa. Cứ như vậy thì không có người đàn ông nào thích đâu. Sau này cái miệng phải ngọt xíu vào. Còn nữa mẹ ơi, con đói rồi. Vừa nãy con thấy trong bếp có trứng gà đấy. Mẹ vào luộc cho con mấy quả đi. Được. Mẹ đi luộc trứng cho con ngay đây. Cứ thoải mái mà ăn, không bao giờ phải chịu cảnh bữa đói bữa no nữa đâu. Chính vì sự chi tiêu hoang phí của Trần Lan Hoa, số lương thực vốn dĩ đủ ăn trong 2-3 tháng, vậy mà mới được 1 tháng đã hết sạch rồi. Ba à,
Sao một lần ba lại mua nhiều lương thực về thế à? Lương thực trong nhà chẳng phải vẫn còn đủ ăn lâu nữa sao? Cô họ con bảo lương thực trong nhà sắp hết rồi. Ba chẳng phải đang nghĩ tranh thủ cuối tuần mua về luôn sao? Để tránh sau này con với Minh Hào bị bỏ đói. Không đúng nha. Dựa theo khẩu phần ăn ngày thường, dù có cộng thêm cả nhà cô họ nữa, thì chỗ lương thực đó cũng không thể hết nhanh như vậy được. Đúng thế, ba cũng thấy là có hơi nhanh quá. Nhưng chẳng phải con và Minh Hào đang tuổi ăn tuổi lớn sao? Ngày thường có ăn nhiều một chút cũng không sao cả. Dù sao hai đứa học hành ngày thường cũng vất vả rồi. Ba nghe Minh Hào nói, kỳ kiểm tra tháng này thành tích của con có tiến bộ. Chút lương thực này không sợ lãng phí đâu. Dù Trần ba cũng có chút xót quả, nhưng chỉ cần là dùng cho người nhà mình thì ông vẫn thấy xứng đáng. Chuyện này rất bất thường. Trong này chắc chắn là có khuất tất rồi. Ngay cả một người thật thà như Trần ba mà còn thấy lương thực tiêu hao quá nhanh thì rõ ràng là trong này có vấn đề rồi. Tiểu Hào, có phải dạo này áp lực học tập lớn quá không? Ba thấy con trông gầy đi không ít so với trước đây đấy. Ba không cần lo lắng đâu. Con có thể thích nghi tốt mà. Từ sau khi gia đình cô họ đến, gà trong nhà cũng không đẻ trứng nữa rồi. Cũng chẳng biết ngày thường cô họ và những người kia cho chúng ăn uống kiểu gì. Không nói là mỗi ngày một quả trứng, nhưng cũng không đến mức hơn 1 tháng trời không đẻ của nào. Ba đừng có quản cậu ấy. Cậu ấy không chịu khổ một chút thì sẽ không chịu chăm chỉ học hành đâu. Cậu ấy gầy đi ở chỗ nào chứ? Con mới là người vì phụ đạo cho cậu ấy mà gầy đi không ít đây này. Minh Hào à, sao con cũng gầy đi nhiều thế? Dạo này áp lực lớn quá sao? Hay là dạo này con đừng ra ngoài đi dạy, bổ túc nữa, mọi chuyện ở nhà đã có ba và mẹ rồi. Con không cần phải ép mình quá đâu. Ba à, không có cường điệu như ba nói đâu. Chỉ là độ này trời nóng nên con không có cảm giác thèm ăn thôi. Đợi một thời gian nữa trời chuyển mát là ổn ngày ấy mà. Giờ đã là tháng 10 rồi. Thời tiết đã bắt đầu chuyển mát rồi mà vẫn còn nóng đến mức không có cảm giác thèm ăn sao? Ba ơi, không phải do thời tiết nóng làm Minh Hào mất cảm giác thèm ăn đâu, mà là do cô họ nấu ăn dở tệ đấy ạ. Nấu ăn dở tệ sao? Vẫn ổn mà. Mặc dù so với khẩu vị chúng ta thường ăn thì có hơi đậm đà hơn một chút, nhưng cũng không đến mức không thể nuốt trôi chứ. Ba ơi, thực lòng không phải con muốn mách lèo đâu. Hồi trước khi ba với mẹ về nhà 2 ngày đó thì cô họ nấu nướng bình thường, còn ngày thường thì cứ như là bỏ cả tấn muối vào ấy. Trần Minh Hào không ăn được ớt, mà cô họ xào rau thì vừa cay vừa mặn. Trần Minh Hào cả tháng này đều bị đau bụng tiêu chảy rồi. Chuyện này là thế nào vậy Minh Hào? Sao con chưa từng nói với ba? Trần Minh Hào là một đại nam nhi, làm sao cậu ấy có thể làm ra cái chuyện đi nói xấu sau lưng người khác như vậy được? Dư Tiểu Tiểu, em đừng nói nữa. Tại sao lại không cho em nói chứ? Em chịu thiệt một chút cũng không sao, nhưng không thể để anh chịu khổ được. Hơn nữa lúc đầu cô họ và những người kia chẳng phải nói là đến ở nhờ một thời gian sao? Em với Trần Minh Hào đều gầy đi ít nhiều, còn gia đình ba người họ thì sắc mặt ngày càng hồng hào. Con thấy cái thằng Ắt Tiểu Hộ kia còn béo lên mấy cân rồi đấy. Hay là thế này, lát nữa ba đưa hai đứa với cả mẹ nữa, chúng ta ra ngoài đi ăn tiệm một bữa nhé. Ba à, tiền lương tháng này của ba nhiều quá không có chỗ tiêu đúng không? Cũng đâu phải là ăn thường xuyên đâu, ăn một bữa cũng tốt mà. Lát nữa mẹ con mà thấy con gầy sọc thế này thì sẽ xót xa lắm đấy. Đợi ba cắt lương thực xong đã. Tiểu Tiểu và Minh Hào cứ đi ra ngoài trước tìm mẹ con đi. Giờ này chắc bà ấy đang trên đường từ nhà máy về đấy. Dạ, vậy lát nữa gặp lại ba sau ạ. Vào những năm 80% các gia đình đều không đủ lương thực để ăn. Lượng ăn hàng ngày đều phải được kiểm soát. Trần Minh Hào, sau này việc cơm nước trong nhà vẫn cứ để anh nấu đi. Anh xem anh đã bị tiêu chảy mấy lần rồi. Có thể thấy khẩu vị của chúng ta với nhà cô họ không giống nhau. Hơn nữa anh không thấy lương thực tiêu hao quá nhanh sao? Em nghi ngờ cô họ bí mật giấu lương thực à? Em đâu có nói vậy. Hơn nữa anh cũng không muốn ngày nào cũng phải ăn mấy cái món mặn chát mặn đắng đó chứ. Anh vào bếp bao nhiêu năm rồi? 1 cân lương thực có thể nấu cho mấy người ăn. Em là anh rõ hơn bất cứ ai. Em không tin là anh không nghi ngờ có khuất tất trong chuyện này. Hơn nữa em thấy sau này không chỉ anh phải nấu cơm, mà ngay cả chỗ lương thực này cũng phải mua một cái khóa về. Ngày thường hai chúng ta đều đi học. Nếu ngày nào đó lương thực bị hụt đi hay biến mất thì chúng ta biết đi đâu mà tìm đây. Làm vậy liệu có hơi quá đáng không nhỉ? Quá đáng ở chỗ nào chứ? Chẳng quá đáng chút nào cả. Anh tưởng lương thực thời buổi này là gió thổi đến chắc. Chẳng có lý gì cả nhà mình thắt lưng buộc bụng.
Đến cuối cùng lại làm nợ cho người ngoài. Đợi lát nữa về tranh thủ lúc ba mẹ đều ở nhà thì nói chuyện này với cô họ luôn, để cô ấy cũng không dám làm càn trước mặt ba mẹ. Chẳng lẽ em còn muốn đuổi gia đình cô họ đi sao? Anh thấy em là loại người độc ác lắm à? Trần Minh Hào, anh rốt cuộc là phe bên nào thế? Đừng quên ai mới là vợ của anh đấy nhé. Anh không nói em độc ác. Anh chỉ là đang nghi ngờ liệu lúc đó nhà cô họ có chịu dọn đi hay không thôi. Em không tin đâu. Ở trong nhà này lâu như vậy rồi, chẳng lẽ Trần Ba và Trần Ma lại không nói khéo léo về chuyện này sao? Anh nghe ba nói lần này cô họ là bị Dượng đuổi ra khỏi nhà đấy, và lại còn ly hôn với bà ấy rồi. Giờ bà ấy lại chẳng có công việc ổn định, dắt theo hai đứa con đến nương nhờ ba. Em là sẽ không dễ dàng rời đi đâu. Chuyện này chẳng liên quan gì đến việc ly hôn hay bị đuổi ra ngoài cả. Những năm 80 chỉ cần chăm chỉ một chút thì kiểu gì cũng có miếng cơm ăn. Ngay cả ở dưới quê làm ruộng cũng không chết đói được. Nhưng tại sao cô họ lại phải khổ sở dắt díu con cái đến nương nhờ nhà bác như thế? Chẳng phải là muốn đi đường tắt sao? Hay là hôm nào đó bảo mẹ tìm cho cô họ một công việc đi. Như vậy đợi khi công việc của bà ấy ổn định rồi, biết đâu bà ấy sẽ tự nguyện dọn ra ngoài. Em nói này Trần Minh Hào, anh đừng có đi làm hại danh tiếng của mẹ nữa. Vạn nhất mẹ thực sự giới thiệu một công việc tốt cho cô họ, nhớ đâu cô họ lại phụ sự tin tưởng này của mẹ thì sao? Quay đi quay lại khiến mẹ rơi vào cảnh khó xử tiến thoái lưỡng nan. Vậy anh thấy muốn để cô họ dọn ra ngoài thì có hơi khó rồi đấy. Lại không thể trở mặt với nhau được. Hay là thế này, nhân lúc cô họ còn trẻ, giới thiệu cho bà ấy một đối tượng đi. Sau này bà ấy định cư được ở đây, có được hộ khẩu, biết đâu sẽ chủ động dọn ra ngoài đấy. Cách này của em hình như cũng không khả quan lắm đâu. Cô họ còn dắt theo hai đứa con. Em là không dễ tìm đối tượng đâu. Mấy anh chàng độc thân bình thường thì khó tìm, chứ người ly hôn hoặc đang nuôi con thì dễ hơn nhiều mà. Hơn nữa chuyện sống qua ngày chẳng phải cứ tạm bợ là được sao? Chỉ cần có thể nhập được hộ khẩu cho con cái thì cô họ sẽ không thấy thiệt thòi đâu. Anh vẫn thấy chuyện này hơi mông lung. Khó làm, chẳng lẽ vì khó làm mà không làm sao? Chuyện này phải làm sớm đi. Trần Minh Hào, chẳng phải anh thường xuyên ra ngoài dạy bổ túc sao? Tiện thể hỏi thăm xem ai thuộc diện gia đình đơn thân, hoặc là muốn tìm vợ cho ba mình, tìm mẹ kế cho mình ấy. Em không tin là bày sẵn miếng mồi ngon trước mặt thế này mà cô họ lại không chịu nhảy vào đâu. Anh không thấy ý tưởng này của em quá non nớt sao? Nếu em họ và em trai mới vài tuổi thì còn đỡ, nhưng em trai năm nay đã 10 tuổi rồi, em họ sang năm đã 19 rồi đấy. Em bảo anh xem, một gia đình đơn thân đang nuôi con bình thường làm sao có thể lựa chọn cô họ chứ? Hơn nữa cưới về là gánh thêm hai cái miệng ăn, trong nhà lấy đâu ra làm lương thực mà nuôi chứ? Chẳng phải là rước thêm gánh nặng về nhà sao? Cái đồ ngốc chẳng hiểu sự đời này, những niềm vui sướng trong đó đâu phải cái gã khờ khạo như anh có thể hiểu được. Đợi sau này anh nếm trải được mùi vị trong đó rồi thì em là một ngày nằm giường lạnh anh cũng chẳng chịu nổi đâu. Ai là gã khờ chứ? Em tưởng là em hiểu lắm đấy à? Dư Tiểu Tiểu, trong đầu em rốt cuộc là chứa cái gì thế hả? Con không thể dồn hết tâm trí vào việc học sao? Được rồi, mẹ không nói nữa. Cậu, cho cả nhà Tiểu Tiểu hai đứa ăn nhiều một chút xem nào. Dạo này gầy đi nhiều rồi đấy. Ăn thêm thịt đi, không đủ thì lại gọi thêm nhé. Hôm nay không cần lo thiếu tiền đâu, cứ ăn thoải mái đi. Ai chả muốn ăn bao nhiêu thì ăn bấy nhiêu. Không cần lo cho bà mẹ hai đứa cũng vất vả rồi. Đừng lo cho hai ta tranh thủ lúc vừa bưng lên còn nóng hổi. Ăn lúc còn nóng đi, xem cái bộ dạng không có tiền đồ của con kìa. Cứ nhìn chằm chằm thì có ích gì chứ? Chỉ nhìn thôi mà cũng no được sao? Thịt đó phải ăn vào bụng mới được. Ai bảo con chỉ nhìn thôi chứ? Con chẳng phải đang đợi ba mẹ ăn trước sao? Tiểu Tiểu à, Minh Hào nói nền tảng của con hơi kém. Vừa hay lúc nãy nó có nói với mẹ, sắp tới vào cuối tuần chắc là nó sẽ rất bận. Sau này cuối tuần cứ để mẹ với ba thay phiên nhau bổ túc kiến thức còn hỏng cho con. Chỗ nào không hiểu con cứ nói ra, mẹ sẽ dạy cho. Như vậy có phiền mẹ quá không ạ? Dù sao mẹ cũng đã vất vả cả tuần rồi, khó khăn lắm mới đến cuối tuần, nên đừng làm phiền mẹ nữa ạ. Để lát nữa con bảo Trần Minh Hào dạy con là được rồi. Không sao đâu, vừa hay cuối tuần mẹ cũng không có việc gì làm. Con đừng sợ mẹ không nghiêm khắc đâu. Hay là con cứ đợi đến tối Trần Minh Hào về dạy con là được rồi ạ. Mẹ à, mẹ thật sự không cần lo lắng cho con đâu. Minh Hào mấy ngày cuối tuần tới đều không rảnh.
Buổi tối còn phải đi dạy thêm cho người ta nữa. Khó tránh khỏi việc không chăm sóc được cho con. Nghe Minh Hào nói, thành tích này của con khó khăn là mới tiến bộ được một chút. Nếu để lỡ dở, thì sau này rất khó bù đắp lại. Tiểu Tiểu con đừng sợ. Mẹ hiền lành lắm. Trần Ma, mặc dù ngay từ đầu đã biết nền tảng của cô con dâu này kém, nhưng không ngờ lại kém đến mức vô lý như vậy. Bảo là không thể dạy được sao? Dường như vẫn còn một tia hy vọng. Nhưng nếu dạy lại từ đầu, thì quả thực khiến người ta đau đầu không thôi. Hay, Tiểu Tiểu à, nền tảng này của con hơi bị hỏng kiến thức đấy. Có phải con bắt đầu từ tiểu học đã không học chắc kiến thức cơ bản rồi không? Tại sao ánh mắt của Trần Ba này lại sắc bén như vậy? Chỉ một cái đã nhìn ra bản chất của vấn đề. Tình hình của con hơi nan giải đấy. Nếu thật sự muốn bổ túc cho con, sợ là con phải học lại từ cấp tiểu học rồi. Ba thấy tư duy giải đề của con vẫn có đấy chứ. Công thức cũng biết áp dụng vào. Nhưng sao càng áp dụng nó lại càng đi chệch hướng thế này? Quá trình và đáp án không nói là sai quá vô lý. Sao lại có một hai chỗ quá trình sai hết sạch? Kết quả lại đúng được hay vậy? Mẹ ơi, có phải là hết cứu rồi không ạ? Tiểu Tiểu con đừng sợ. Mẹ sẽ không vì nền tảng của con yếu mà tức giận đâu. Con đừng căng thẳng. Dù sao bây giờ chúng ta cũng là người một nhà rồi. Mẹ sẽ cố gắng hết sức mình, giúp con bổ sung lại kiến thức cơ bản. Mẹ con biết mẹ đang an ủi con. Con cũng biết trình độ của mình quá kém rồi. Dùng lời của Trần Minh Hào mà nói, thì đúng là đến chó nhìn cũng phải lắc đầu. Mẹ đừng gượng ép bản thân mình quá. Xem đứa trẻ này nói gì kìa. Khách sáo như vậy làm gì chứ? Đâu có ai sinh ra đã biết hết mọi thứ đâu. Con đừng lo. Đã trở thành người một nhà rồi, thì không cần phải xa cách như thế. Mặc dù việc phụ đạo cho người khác mẹ cũng mới làm lần đầu, nhưng mẹ sẽ cố gắng làm tốt. Con sợ sau này con ngốc quá sẽ làm mẹ tức chết mất. Hay là con không làm mất thời gian nghỉ ngơi của mẹ nữa nhé. Mẹ cũng đừng phụ trách việc này nữa. Nếu con thật sự không làm được. Minh Hào, sao nó lại cứ nhất quyết đòi đưa con đi học cùng? Học tập chứ, nhưng mẹ ơi, con thật sự ngốc lắm. Con sợ sau này mẹ sẽ nản lòng thôi. Yên tâm đi. Lớn chừng này rồi, sóng gió gì mà mẹ chưa từng thấy qua. Chuyện này của con căn bản chỉ là chuyện nhỏ. Đừng sợ làm phiền. Chỉ cần có thể giúp được cho con, mẹ và ba của Minh Hào đều cảm thấy vui. Phụ đạo cho Dư Tiểu Tiểu cả một ngày trời. Trần Ma lúc này có chút mệt mỏi. Về đến phòng một câu cũng chẳng muốn nói nữa. Hôm nay bà sao thế? Trông có vẻ như đang có chuyện gì phiền lòng vậy. Hôm nay tôi đi phụ đạo cho Tiểu Tiểu một chút. Sau đó tôi phát hiện ra, hình như tôi không thích hợp làm việc này cho lắm. Tại sao những việc mà tôi thấy đơn giản đến vậy, Tiểu Tiểu lại cứ như là nghe không hiểu gì thế nhỉ? Có phải do tôi diễn đạt sai không? Tại sao việc này còn tốn sức hơn cả tự mình học nữa vậy? Chỉ vì chút chuyện nhỏ này thôi sao mà bà không vui cả một ngày trời? Sách giáo khoa cấp 3 đơn giản mà đúng không? Tôi thấy Minh Hào cũng chẳng cần hai ta phụ đạo. Tiểu Tiểu nhà mình chẳng phải là chuyện nhẹ nhàng sao? Ông nói thì nghe nhẹ nhàng lắm. Ngày mai đổi lại ông đi dạy Tiểu Tiểu đi. Tôi không tin là lúc đó ông còn có thể nói nhẹ nhàng như vậy được đâu. Được, ngày mai tôi đi thì tôi đi. Đừng buồn phiền nữa. Kẻo sau này Tiểu Tiểu lại hiểu lầm, cứ tưởng là bà chê nền tảng của con bé kém. Hy vọng tối mai ông vẫn còn cười nổi. Trần Ba sau khi phụ đạo một ngày và hôm sau cũng rơi vào im lặng. Trần Minh Hào, anh nói xem ba mẹ sẽ không ghét bỏ em chứ? Em đúng là có tiền đồ thật đấy. Anh lớn bằng ngần này rồi, vẫn chưa bao giờ thấy ba mẹ anh lộ ra vẻ mặt khó xử. Em cũng đâu có muốn như vậy. Đều tại anh hết, nếu anh không để ba mẹ phụ đạo cho em thì làm gì có chuyện như bây giờ. Hay là thế này, anh đi dò xét thái độ của ba mẹ hộ em đi. Xem hiện tại ba mẹ đối với em có thái độ như thế nào. Nhớ nói tốt cho em vài câu đấy. Tại sao họa do em gây ra mà lại bắt anh đi dọn dẹp hậu của chứ?
Trần Minh Hào em còn có phải là vợ anh không hả? Mau đi đi sao mà nói lắm thế? Nếu sau này mẹ chồng nàng dâu không hòa thuận, thì chắc chắn là do anh làm chồng mà không biết cách cư xử. Xem anh làm cái chuyện gì thế này. Hay để anh đi xem tình hình thế nào đã rồi tính tiếp. Ba mẹ, con biết Dư Tiểu Tiểu đã làm hai người phải bận tâm nhiều rồi. Mặc dù tình hình của cô ấy khá là tồi tệ, nhưng chúng ta cũng không thể mặc kệ được đúng không ạ? Nếu cô ấy có chỗ nào làm không tốt, thì con thay mặt cô ấy xin lỗi ba mẹ. Ba mẹ đừng chấp nhặt cô ấy nhé. Chuyện này không liên quan đến Tiểu Tiểu. 2 ngày nay mẹ con có tiếp xúc với con bé. Thấy Tiểu Tiểu thông minh thì vẫn thông minh. Chỉ là cái quá trình làm bài này hình như rất dễ bị đi chệch hướng. Xem ra là do hai ta chưa nắm vững phương pháp dạy thôi. Đúng vậy, Tiểu Tiểu vẫn rất chăm chỉ. Cũng không tồi tệ như những gì Minh Hào con nói đâu. Ba mẹ thật sự sẽ bổ túc cho cái cô Dư Tiểu Tiểu này sao? Cái nét riêng của cô ấy con còn rõ hơn bất kỳ ai. Nếu cô ấy thật sự giống như lời ba mẹ nói, thì thành tích đã sớm được nâng cao rồi. Vậy ba mẹ sắp tới định như thế nào ạ? Nếu hai người thật sự không có thời gian phụ đạo cho Dư Tiểu Tiểu, thì sau này cứ để con dạy lại cho. Nền tảng của Tiểu Tiểu kém như vậy, chỉ mình con thì làm sao mà đủ sức. Nền tảng của Tiểu Tiểu quá mức yếu kém, chỗ cần bổ sung còn rất nhiều. Hai ta định thế này, mẹ và ba con sẽ thay nhau, tranh thủ thời gian rảnh để phụ đạo cho Tiểu Tiểu kiến thức hỏng từ tiểu học đến trung học cơ sở. Còn con thì phụ trách ôn lại các điểm kiến thức cấp 3 cho con bé. Như vậy con cũng sẽ nhẹ nhàng hơn đúng không? Đúng thế, cả nhà 3 người chúng ta lại không phụ đạo nổi cho một mình Tiểu Tiểu sao? Ba mẹ đây chắc chắn là lời nói thật lòng của hai người chứ. Đừng gượng ép bản thân mình. Dư Tiểu Tiểu con biết phụ đạo cho cô ấy độ khó rất lớn. Hai người thật sự không cần gượng ép bản thân đâu. Minh Hào cái thằng bé này, Tiểu Tiểu dù sao cũng đã gả vào nhà họ Trần chúng ta rồi, thì chúng ta chính là người một nhà. Sao con cứ một mực chê bai con bé thế hả? Đừng quên lúc đầu là con cứ khăng khăng đòi cưới con bé về cho bằng được. Đã cưới người ta về rồi, thì phải đối xử tốt với người ta một chút. Con xem thái độ hiện giờ của con là cái gì vậy? Hôn nhân không phải là chuyện đùa. Không thể cứ tùy theo tính khí của con được, lúc thích thì cưới về, lúc không thích nữa thì lại đủ kiểu chê bai. Đây là thái độ đối với hôn nhân sao? Chẳng phải con sợ ba mẹ sẽ có ý kiến gì sao? Thấy thái độ này của ba mẹ thì con yên tâm rồi. Nhưng mà tiếp theo đây, con còn muốn nói với ba mẹ một chuyện khác nữa. Còn chuyện gì nữa đây? Cả tháng nay rồi, con và Dư Tiểu Tiểu đều không ăn quen được. Cơm do cô họ nấu. Chắc là do con kén ăn, cho nên con thấy sau này cứ để con nấu cơm thì hơn. Dù sao còn hơn 1 tháng nữa là thi cuối kỳ rồi. Nếu ăn uống không tốt, sợ là sau này sẽ ảnh hưởng đến việc thi cử. Nếu ngày nào con cũng nấu cơm, thì liệu có ảnh hưởng đến việc học của con không? Ngày thường chẳng phải con còn phải phụ đạo cho Tiểu Tiểu sao? Mẹ có nghe nói con còn nhận thêm việc dạy kèm cho người khác ở bên ngoài nữa. Minh Hào, lúc đó con có xoay sở nổi không đấy? Vậy chẳng lẽ mẹ lại nỡ lòng nhìn con cứ gầy sọp đi như thế này sao? Khẩu vị của cô họ không giống với con. Mẹ xem con gầy đi bao nhiêu rồi này. Lan Hoa dù sao cũng ở dưới quê bao nhiêu năm nay. Tôi nghe nói ở dưới quê ngày thường để có sức làm việc nên nêm nếm muối thường rất đậm đà. Minh Hào ăn không quen cũng là chuyện bình thường. Hiện giờ cứ lấy Minh Hào làm trọng. Bây giờ việc học của nó đang căng thẳng như thế, không thể để nó chịu thiệt thòi về chuyện ăn uống được. Cứ làm theo lời Minh Hào nói đi. Để tôi đi nói với Lan Hoa. Lan Hoa vẫn chưa ngủ chứ? Anh cả muộn thế này rồi, anh có chuyện gì muốn dặn dò em sao? Cũng không có gì, chỉ là cảm thấy dạo này em vất vả quá rồi. Sau này lúc anh với chị dâu không có nhà, cứ để Minh Hào nấu cơm. Dù sao thằng bé đó cũng chỉ ăn quen đồ chính tay mình nấu thôi. Bây giờ nó đang học lớp 12 bài vở nặng nề, sức khỏe không thể để suy sụp được. Anh cả cứ để em làm cho. Minh Hào hàng ngày vừa phải đi học, lại còn bắt nó nấu cơm nữa, thì chẳng phải là làm nó vất vả quá sao? Đang yên đang lành, sao đột nhiên lại không cho mình nấu cơm nữa vậy? Không lẽ lại là do con nhỏ đó xúi giục sao? Hay là chuyện mình lén lút ăn mảnh bị phát hiện rồi? Anh cả, có phải ngày thường em làm sai chuyện gì không? Em sửa có được không anh? Cầu xin anh cho em một cơ hội.
Lan Hoa em đừng căng thẳng. Không phải là em làm sai chuyện gì đâu. Chẳng qua là khẩu vị của Minh Hào không giống với người bình thường cho lắm. Nó vốn dĩ rất kén ăn. Anh cũng không muốn nó ngang bướng làm khó em thế này. Em không sợ phiền đâu. Em có thể nấu riêng cho Minh Hào một phần mà. Lan Hoa, anh biết em có lòng tốt. Nhưng Minh Hào cũng lớn chừng mấy tuổi rồi. Cũng phải để nó rèn luyện một chút. Chuyện này cứ quyết định như vậy đi. Tôi sẽ bảo nó để lại phần lương thực buổi trưa cho ba mẹ con cô. Buổi trưa các cô vẫn có thể tự tay nấu được mà. Cũng không còn sớm nữa. Cô bận rộn cả ngày cũng mệt rồi. Nghỉ ngơi sớm đi. Tôi đi nói với Minh Hào một tiếng. Trần Ba gần như không cho Trần Lan Hoa có cơ hội mở miệng. Quay người rời đi luôn. Để lại Trần Lan Hoa một mình tức giận không thôi à. Lúc nãy lời đó của bác là có ý gì vậy? Sau này cơm nước đều để anh họ làm sao? Vậy sau này con còn được ăn trứng gà mỗi ngày nữa không? Anh họ con ngày mai còn phải đi học nữa. Đợi gà đẻ trứng mẹ sẽ luộc cho con ăn. Vậy sau này con còn được ăn no không? Đừng lo, lương thực đều để trong bếp mà. Đợi ngày mai anh họ con đi học, mẹ sẽ đi làm đồ ăn cho các con. Nhưng mẹ ơi, lúc nãy bác chẳng phải đã nói từ ngày mai trở đi để anh họ để lại lương thực buổi trưa cho chúng ta sao? Như vậy có nghĩa là từ ngày mai lương thực đã bị anh họ cất giấu đi rồi đúng không? Hay là hai đứa đi cùng mẹ ra bếp trước đi, lấy trước một ít lương thực về đây. Sao cả gạo lẫn ngô đều không thấy đâu nữa rồi? Không chỉ có vậy, hai con gà mái đẻ trong nhà cũng biến mất luôn rồi. La hét cái gì mà la? Con muốn gọi bác trai bác gái con sang đây à? Tất cả về phòng hết cho mẹ. Thấy chưa, lúc này anh còn thấy em làm chuyện thừa thãi. Thậm chí còn thấy việc em bê chuồng gà vào trong phòng là một quyết định dư thừa. Bây giờ anh thấy chưa? Hành động này của em đúng đắn đến nhường nào rồi đấy. Sao em đoán được là cô họ sẽ lẻn vào bếp lấy trộm lương thực vào nửa đêm vậy? Bởi vì thói hư tật xấu của người nhà quê. Lời này của em làm anh thấy hình như em đang kỳ thị người nhà quê đấy. Trần Minh Hào không phải là em coi thường người nhà quê, nhưng 10 người nhà quê thì đến 8-9 người là thiển cận. Đặc biệt là trong cái thời đại ăn không đủ no như hiện nay. Con người ai cũng ích kỷ cả thôi. Anh không tò mò tại sao lương thực tháng trước lại hết nhanh như vậy sao? Đây chính là bằng chứng đấy. Em thật là... Đợi đến ngày mai anh còn phải nói một câu dằn mặt cô họ nữa. Nếu không thì không chỉ lương thực với trứng gà chúng ta không giữ được đâu. Mà sau này sợ là cái hũ tiết kiệm trên tủ đầu giường của anh cũng không giữ nổi đâu đấy. Anh không nghĩ là cô ấy còn dám lẻn vào phòng chúng ta đâu. Cô dù sao cũng đã sống bằng ngần ấy tuổi rồi, không thể nào làm ra cái chuyện hạ đẳng như thế được. Chỉ tại anh nghĩ lòng người quá tốt đẹp thôi. Cũng nên thấy may mắn vì anh không sống ở dưới quê đi. Nếu không thì anh không mất mạng thì cũng phải chảy ra chóc vẩy. Chứ đừng có mơ mà nghĩ đến tiền đồ. Đa số người nhà quê nghèo vật chất mà nghèo cả cái tâm. Thậm chí cho dù là anh em ruột thịt cũng phải dùng sự ác ý lớn nhất để suy xét đối phương. Nếu không chỉ cần lơ là một chút thôi là sẽ bị đối phương bán đứng ngay. Rõ ràng con bé này cũng bằng tuổi mình. Sao nhìn nhận vấn đề lúc nào cũng thấu đáo như vậy nhỉ? Được rồi, nhìn anh là biết không phải kiểu người đóng vai ác rồi. Ngày mai những lời đó cứ để em nói với cô họ cho. Em không sợ bà ta thù ghét em đâu. Bà ta mà dám vì chuyện này mà làm loạn lên thì em vừa hay nhân cơ hội này tống khứ bọn họ ra ngoài luôn. Dù sao cũng là hai con người có tay có chân. Con trẻ thế này mà lại đi làm ký sinh trùng sao? Không biết ký sinh trùng là hạng người rất đáng ghét à? Dù gì anh cũng là đàn ông. Chuyện đóng vai ác này sao có thể để em làm được chứ? Em đừng có lo hạo nữa. Mau luyện nói với anh đi. Kẻo lát nữa em lại lười biếng mà đi ngủ mất. Cho em nghỉ ngơi một chút không được sao? Hôm nay em đã học với ba cả một ngày rồi. Tế bào não bay màu quá nửa rồi đây này. Anh để em thong thả một chút được không? Luyện nói hôm nay thôi, không luyện nữa nhé. Em xem kìa, vốn dĩ đã không thông minh rồi, lại còn không chịu chăm chỉ một chút. Em thật sự định cuối tháng này lại đứng bét bảng nữa đấy à? Sau này em không sợ bạn bè trong lớp cười nhạo em là hạng bét sao? Thì cũng không cần phải ép sát quá như thế chứ. Cái não này chỉ chứa được có bấy nhiêu chỗ thôi. Dù sao anh cũng phải đợi em tiêu hóa hết đống kiến thức học hôm nay rồi mới nói tiếp được chứ.
Đối với em, học thuộc lòng chính là bài học tốt nhất dành cho em rồi. Chỉ có ngày qua ngày để em hình thành trí nhớ cơ bắp, thì sau này em mới có thể nhớ ra ngay lập tức được. Đừng lải nhải nữa. Mau vào đây với anh. Trần Minh Hào gà đẻ trứng rồi này. Lát nữa đem đi luộc. Coi như bữa trưa ăn thêm nhé. Hèn chi môn toán của em mới thi được 0 điểm. Suốt ngày chỉ chăm chăm vào việc nhặt trứng gà. Thì thi được điểm số đó cũng không có gì lạ đâu. Em nên chú tâm vào đi. Sớm muộn gì cũng thành đồ ngốc thôi. Trần Minh Hào sao anh lại như vậy chứ? Sáng sớm ra đã công kích cá nhân em rồi. Em cả tháng nay chưa thấy mặt mũi của trứng gà nào rồi đấy. Em ăn 10 quả trứng để bổ não không được sao? Anh mới là đồ ngốc ấy. Anh không có bảo là không được. Nhưng em đừng có suốt ngày dồn hết tâm trí vào việc nhặt trứng. Như thế, không sợ tháng này thi toán lại mang quả trứng về nữa à? Sao lại nhắc lại chuyện đó nữa rồi? Đó là chuyện xưa từ bao giờ rồi. Đó chỉ là một sự cố thôi. Sẽ không có lần sau đâu. Kiếp sau em đầu thai vào chỗ tốt, chắc chắn sẽ là một học bá cho xem. Đầu thai thì liên quan gì đến ghen của em chứ? Chẳng lẽ em không ham học? Thay đổi thân phận là em có thể ham học được chắc? Lát nữa buổi trưa ăn quả trứng mà bổ não đi. Nếu không kiếp sau vẫn là cái bộ dạng không thông minh này thôi. Tức thật đấy mà lại chẳng có cách nào phản bác được. Kiếp trước là học cha, kiếp này vẫn là học cha. Nói xong chưa còn đứng ngây ra đó làm gì. Mau đi rửa mặt đi. Nếu không lát nữa đi học muộn bây giờ. Minh Hào hôm nay con dậy sớm thế. Cô họ ngày nào con chẳng dậy vào giờ này. Đúng rồi, con để phần lương thực buổi trưa của cô với hai em trong cái giò ở dưới bếp rồi đấy. Buổi trưa mọi người tự giải quyết nhé. Từ trưa nay con không có thời gian về đâu. Ba mẹ con cô sao lại chỉ cho có bấy nhiêu thôi. Không đủ ăn đâu. Ba con bảo rồi, lương thực mua về là phần ăn trong 3 tháng của chúng ta. Con tính rồi mỗi ngày bấy nhiêu đây là vừa đủ. Lúc con không có nhà, hai em không có việc gì thì đừng vào phòng con nhé. Đồ đạc bị bày bừa ra sau này con khó dọn dẹp lắm Minh Hào. Con nói thế này là có ý gì vậy? Ý con là thấy cô họ. Con không có ý gì khác cả. Chỉ là bây giờ con đang học lớp 12 rồi. Trong phòng có rất nhiều tài liệu học tập. Ngày nào con cũng cần dùng đến chúng. Sau này nếu con có mất món đồ gì thì khó mà tìm lại được. Chẳng phải cô họ sao? Con và Tiểu Tiểu đi học đây. Bếp cứ để cô dùng đi con. Thường ngày chẳng thấy cái miệng em ngọt xớt như thế bao giờ. Hôm nay mặt trời chắc mọc ở đằng Tây rồi hay sao ấy? Anh không thấy lúc nãy sắc mặt cô họ khó coi lắm à? Chắc là bà ta cũng không ngờ tới. Vừa ngủ dậy một cái là trời sập luôn rồi. Em chỉ nghĩ thôi cũng thấy vui không tả nổi. Em biết cái bộ dạng này của em giống cái gì không giống cái gì. Giống hệt cái bộ dạng tiểu nhân đắc ý ấy. Trần Minh Hào, em mà là tiểu nhân thì anh cũng chẳng phải hạng tốt lành gì đâu. Anh chẳng lẽ không biết câu nằm chung một ổ không ra hai loại người sao? Cái này gọi là ngưu tầm mã đấy. Những lúc thế này trông em cũng thông minh đấy chứ. Nhưng mỗi lần làm bài tập xong, sự thông minh đó lại biến mất không còn một dấu vết nào. Trần Minh Hào, bài thi kiểm tra cuối tháng trước, có phải cậu được phát rồi không? Phát rồi. Vậy tốt rồi, lần này vẫn theo quy tắc cũ nhé. Cậu để lại cho tôi mấy tờ bài thi có đánh dấu 3 sao trong sách nhé. Lát nữa đến trường tôi qua tìm cậu lấy. Trần Minh Hào người đó là ai vậy? Trong lớp mình làm gì có ai như thế đâu nhỉ? Hướng Tiền Tiến ở lớp bên cạnh. Cái tên này của Nhiên mang đậm đặc sắc của thời đại này mà. Đúng rồi, anh ta đã là người lớp bên cạnh. Sao lại đến hỏi xin bài thi của anh làm gì? Cậu ta bị học lệch nghiêm trọng. Để nâng cao việc học của mình, nên chuyên môn mua bài thi của anh về để làm đáp án tham khảo đấy. Lại còn có thể làm như vậy được sao? Trần Minh Hào, nghiệp vụ của anh bây giờ đã rộng khắp thế rồi à? Phải tích cóp tiền học phí chứ. Hơn nữa bán được tiền thì vẫn tốt hơn là để ở nhà cho một ăn. Nhưng năm nay không chỉ có bài thi của anh, mà ngay cả vở bài tập viết xong anh cũng đem đi bán hết đấy. Bây giờ phải nuôi em nữa. Không nỗ lực thì không được rồi. Chẳng trách ở nhà em chẳng bao giờ tìm thấy bài thi.
Với cả vở bài tập đã dùng hết của anh, vậy số tiền trong hũ tiết kiệm lúc trước của anh chắc là có một phần được tích góp từ chỗ này đúng không? Đúng vậy, nếu không sao anh có thể cưới vợ nhanh như thế được. Khư nhỏ tuổi mà anh đã biết làm ăn thế rồi à? Sau này có phải anh định đi theo con đường kinh doanh không? Kinh doanh dĩ nhiên là kiếm được nhiều tiền rồi, nhưng làm sao quan trọng bằng các mối quan hệ được. Làm người thì phải tính chuyện lâu dài. Anh không định đi kinh doanh đâu. Em đừng có nghĩ ngợi linh tinh mấy cái đó nữa. Em cứ yên tâm mà học tập đi. Đợi sau này tốt nghiệp đại học tìm một công việc ổn định. Ít nhất thì kiếp này cũng được đảm bảo. Vậy nói rồi đấy nhé. Kiếp này em dựa cả vào anh đấy. Anh phải sắp xếp tốt cuộc đời cho em đấy nhé. Chỉ cần em làm theo lời anh nói, kiếp này sẽ không để em phải vất vả đâu. Nhưng nếu em cứ thích tự ý làm theo ý mình thì không ai cứu nổi em đâu. Sao có thể chứ, em là người nghe lời nhất mà. Dư Tiểu Tiểu tháng vừa rồi có tiến bộ. Không chỉ làm đúng được 2 câu điền vào chỗ trống, mà ngay cả những câu tự luận lớn phía sau cũng đã biết áp dụng công thức. Mặc dù 10 phần thì đến 8-9 phần là không đúng, nhưng kết quả cũng có thể đoán trúng được 1-2 câu. Hy vọng em tiếp tục cố gắng để nâng cao thành tích của mình lên. Đến đây hơn 3 năm rồi. Đây là lần đầu tiên được giáo viên khen ngợi đấy. Cũng thấy hơi ngại ngùng một chút. Chỉ là lời này nghe sao cứ thấy sai sai thế nào ấy nhỉ? Vương Phú Quý em lần này cũng có tiến bộ. Lần này đã biết cách làm câu hỏi lớn rồi. Tuy làm không đúng, nhưng công thức thì đúng rồi. Lần này nhiều hơn lần trước 2 điểm. Sau này vẫn phải cố gắng lên. Thầy ơi, Vương Phú Quý bài này còn chẳng làm đúng. Thế mà cũng đáng được khen sao? Tuy bài làm chưa đúng, nhưng ít nhất đã biết áp dụng công thức. Có thể thấy từ tháng trước đến nay, trò ấy thật sự đã tâm huyết học tập. Hơn nữa tiến bộ cũng rất rõ rệt. Dù thành tích so với trước đây chẳng tăng được mấy điểm, nhưng ít nhất trò ấy không còn đứng bét lớp nữa. Như vậy mà không tính là tiến bộ lớn sao? Không đáng được khen ngợi sao? Trời ơi, Vương Phú Quý vốn là kẻ đứng ngược từ dưới lên, lần này lại không đứng bét nữa rồi. Vậy lần này ai đứng bét đây? Đa số các em thành tích đều ổn định, thậm chí còn có một bộ phận có dấu hiệu thụt lùi. Các em đâu có được như Trần Minh Hào. Ổn định thì có ích gì chứ? Đợi đến khi thành tích của các em lúc nào có thể theo kịp cậu ấy, thì các em muốn ổn định thế nào tôi cũng ủng hộ. Cậu ấy tương lai thi vào trường trọng điểm không khó. Còn các em thì sao? Lời của thầy toán khiến tất cả mọi người có mặt đều im lặng. Dư Tiểu Tiểu, em nói với cả lớp xem, chí hướng tương lai của em là gì? Hỏi một học trò như mình, tương lai có chí hướng gì sao? Thế thì chắc chắn là chỉ muốn là một con cá mặn không lo không nghĩ rồi. Nhưng nếu nói thật lòng, chắc chắn sẽ bị thầy toán mắng là không có chí tiến thủ. Tất nhiên là phải phấn đấu đạt mức cao nhất ạ. Dư Tiểu Tiểu, với thành tích này của em, đến vạch điểm cao đẳng còn khó khăn. Ý em là vạch điểm đại học chính quy ạ. Dư Tiểu Tiểu, với thành tích này của cậu ngay cả cao đẳng còn chẳng với tới. Cậu còn muốn học đại học chính quy sao? Cậu không phải đang nằm mơ giữa ban ngày đấy chứ? Cậu chưa ngủ tỉnh à? Đúng đấy Tiểu Tiểu. Cậu có biết với thành tích này, cần phải tiến bộ bao nhiêu điểm mới có thể chạm tới vạch đại học chính quy không? Cậu đừng có ở đây nói khoác nữa. Quay đi quay lại không sợ bị người ta cười cho à? Vương Phú Quý cũng bị lời này của Dư Tiểu Tiểu làm cho kinh ngạc. Nghĩ lại, nếu bố mình biết Dư Tiểu Tiểu có chí hướng to lớn như vậy, thì chẳng phải cũng bắt mình phải theo kịp cậu ấy sao? Không được, mình phải nhanh trí. Đặt ra một mục tiêu nhỏ trước đã, để tránh việc lát nữa bị bố mình ép đặt một mục tiêu không thể hoàn thành. Nếu Dư Tiểu Tiểu đã định thi đại học chính quy, vậy thì tôi sẽ thi cao đẳng vậy. Vương Phú Quý, cậu mà vào cao đẳng Á, điểm của cậu so với vạch cao đẳng còn thiếu hơn một nửa đấy. Cậu cũng thật dám nói. Thì sao chứ, Dư Tiểu Tiểu còn dám nói thi đại học chính quy. Tại sao tôi lại không dám nói thi cao đẳng? Nếu không đặt mục tiêu trước, thì sao biết được có thực hiện được hay không? Ít nhất Dư Tiểu Tiểu và Vương Phú Quý cũng có dũng khí để nói ra kế hoạch tương lai. Chuyện này có gì đáng để cười đâu. Các em hôm nay cười người ta, tương lai chưa chắc đã bằng người ta đâu. Ngày thường thầy dạy các em thế nào? Đừng nhìn nhận hạn hẹp, đừng trông mặt mà bắt hình dong. Kẻ sĩ 3 ngày không gặp đã phải nhìn bằng con mắt khác rồi. Có mục tiêu là tốt, có phương hướng mới có động lực. Bố của Vương Phú Quý cũng từ miệng các công nhân trong xưởng mà biết được con trai mình ở trên lớp đã thốt ra những lời ngông cuồng, lập tức đẩy hết mọi cuộc hẹn.
một mạch lao thẳng về nhà. Thằng ôn này, tao nghe nói hôm nay mày ở trước mặt thầy cô bạn bè. Nói rằng mày muốn thi cao đẳng hả? Bố, sao hôm nay bố về sớm thế? Mày cứ nói xem mấy lời đó có phải mày nói không? Là con nói. Nhưng bố ơi, năng lực của con chỉ đến đó thôi. Bố không được đánh con đâu đấy. Dù bố có đánh con hẹo luôn. Thì mệnh của con cũng chỉ học cao đẳng thôi. Bố có mỗi đứa con trai, đánh con bay màu rồi. Thì bố chẳng còn ai lo hậu sự cho đâu. Cái thằng ôn này, nó năng bậy bạ gì đấy? Đẻ ra con là đồ chó. Vậy bố là cái gì? Hừ, cái thằng này. Muốn ăn đòn phải không? Lại đây cho tao. Con đâu có ngu. Lại đó đợi bố đánh à? Bye bye bố nhé, đồ nóng này. Cha ơi, nhà họ Vương chúng ta cuối cùng cũng sắp có người đi học đàng hoàng rồi. Đợi sau này Phú Quý thi đỗ vào cái trường cao đẳng gì đó. Con sẽ là người đầu tiên ra mộ cha, để báo cho cha tin mừng này. Cha ở dưới đó. Nhất định phải thưa chuyện kỹ với tổ tiên, để tổ tiên phù hộ cho Phú Quý. Đều dựa vào thực lực cả nhé. Kìa Vương Phú Quý, hôm nay ngọn gió nào thổi cậu đến đây vậy? Dư Tiểu Tiểu, cậu nói giọng gì thế? Bộ không cho phép tôi đến chơi nhà à? Dù sao thì tôi với cậu và Trần Minh Hào cũng là bạn cùng lớp. Lát nữa Trần Minh Hào còn phải bổ túc cho tôi đấy. Sao, tôi không được đến à? Được chứ, được chứ. Chỉ là sợ cậu không quen thôi. Dù sao nhà tôi cũng không sang trọng như nhà cậu. Mọi người đều là bạn học. Nói mấy lời đó làm gì? Hơn nữa lớn từng này rồi. Tôi còn chưa được ăn bữa cơm nào ở nhà Minh Hào. Vừa hay đến giờ cơm rồi. Không phiền nếu thêm một đôi bát đũa chứ? Cậu chỉ cần cho tôi ăn no là được. Tôi không kén ăn đâu. Cậu và Trần Minh Hào ăn được gì thì tôi cũng ăn được cái đó. Vậy cậu ngồi đợi một lát. Tôi vào bếp nói với Trần Minh Hào một tiếng. Nói đi cũng phải nói lại, hôm nay Vương Phú Quý lạ thật đấy. Trước đây cũng chẳng thấy cậu ta thân thiết gì với anh. Tám phần là lại để trốn trận đòn của bố cậu ta rồi. Cũng may là Vương Phú Quý da dày thịt béo. Nếu không thì thật sự chưa chắc đã có thể bình an lớn lên. Dưới tay bố cậu ta, hóa ra là vậy. Em phải làm thêm cơm đấy. Sức ăn của cậu ta bằng cả hai chúng mình cộng lại. Yên tâm đi, em biết sức ăn của cậu ta mà. Ăn xong rồi thì đi thôi. Sang nhà cậu bổ túc cho cậu. Tiểu Tiểu à, bạn của cháu khó khăn lắm mới đến nhà một chuyến. Sao không giữ người ta ngồi lại thêm lát nữa? Mà đã để người ta đi rồi. Cô họ à, người ta bận rộn lắm. Buổi tối còn phải học bài nữa. Cháu với Minh Hào có muốn giữ cũng không giữ được. Bà cô họ này chắc chắn không tự dưng mà quan tâm. Cái cậu Vương Phú Quý này đâu? Tám phần là lại có mưu đồ gì rồi. Cậu nhóc Vương Phú Quý này ngốc. Nhưng không có nghĩa nhà cậu ta đều là kẻ ngốc. Nếu bà cô này định tính kế lên đầu cậu ta thì em là tính sai rồi. Dư Tiểu Tiểu, cậu ghét bỏ tôi đến mức nào vậy hả? Đến ngụm nước cũng không để tôi uống xong. Trần Minh Hào, sao anh lại cưới một cô vợ keo kiệt như thế về nhà vậy? Hả, anh ham gì ở cô ấy chứ? Vương Phú Quý à, chuyện của người lớn cậu bớt hỏi han đi. Tôi làm vậy cũng là vì chuyện học hành của cậu thôi. Dù sao tương lai cậu cũng là người định thi cao đẳng mà. Không tranh thủ thời gian học tập thì sau này đến trường cao đẳng cũng chẳng thèm nhận cậu đâu. Cái gì, chẳng phải chúng ta bằng tuổi nhau? Sao lại không cho tôi hỏi chứ? Không phải anh đang bắt nạt tôi vì chưa có vợ sao? Sau này tôi cũng sẽ cưới một cô vợ về, học giỏi hơn cậu, dịu dàng hơn cậu nữa. Sự nghiệp học hành còn chưa xong, suốt ngày chỉ nghĩ đến chuyện cưới vợ. Chưa học đi đã đòi học chạy, còn muốn bắt chước người ta nữa. Sao thế, tôi còn không được nghĩ chắc. Hai người họ cứ cãi nhau suốt dọc đường. Một loáng sau đã về đến nơi. Tôi nói này Vương Phú Quý, sao cậu về nhà mình mà lại cứ như đi ăn trộm thế? Ai ăn trộm chứ? Tôi chẳng qua là xem bố tôi có nhà không thôi. Cái thằng ôn này còn biết đường mà mò về à? Không biết đường về nhà ăn cơm sao? Bữa tối còn ăn ở nhà Minh Hào rồi. Bố ơi, cái tính nóng này của bố bớt lại chút được không? Bố làm người ta sợ rồi kìa. Cậu Trần và cô Dư đến chơi đấy à? Mau vào nhà ngồi đi. Tôi bảo thím nó đi rửa ít hoa quả cho hai cháu ăn. Được rồi bố sang một bên đi. Vợ ơi, mau đi rửa mấy quả táo ra đây. Cậu Trần và các bạn đến rồi này. Chú Vương, chú và thím không cần khách sáo vậy đâu ạ. Sao lại gọi là khách sáo chứ? Cậu Trần này, tôi có thể hỏi cậu một chút không? Thành tích hiện tại của thằng Phú Quý nhà tôi có thể đỗ vào cái trường cao đẳng gì đó không? Dựa trên thành tích hiện giờ của cậu ấy thì còn cách vạch cao đẳng hơn nửa số điểm nữa ạ. Cái thằng ôn này bảo mày ngày thường không chịu cố gắng,
Giờ thì hay rồi, đến cao đẳng cũng chẳng thèm nhận mày, bố mắng con làm gì. Dư Tiểu Tiểu còn vô lý hơn con kìa. Thành tích của cậu ấy cũng chẳng hơn con bao nhiêu. Thế mà cậu ấy còn muốn thi đại học kìa. Con nói thi cao đẳng là đã cân nhắc kỹ càng lắm rồi đấy. Sao mày lại kém cỏi thế hả? Người ta là con gái còn dám thi đại học. Sao mày không thể thử thi đại học một lần xem? Sao mà giống nhau được ạ? Trần Minh Hào không chỉ bổ túc cho Tiểu Tiểu buổi tối, mà cuối tuần hay ngày nghỉ cũng bổ túc cho cậu ấy. Đến cả buổi trưa cũng không tha. Con chỉ bổ túc buổi tối thôi. Mỗi ngày đều bị bỏ xa một đoạn lớn. Con mà thi đỗ được cao đẳng thì mộ mả tổ tiên đúng là hiển linh rồi. Ai bảo nhà mình không có một Trần Minh Hào chứ? Cố gắng đến vậy sao? Cậu Trần, tôi có thể hỏi một chút. Lần này thành tích của cô Dư thế nào rồi? Tất nhiên là có tiến bộ rồi ạ. Hôm nay còn được thầy Toán khen ngợi nữa. Bố không biết đâu. Hôm nay thầy Toán ở trước mặt cả lớp chỉ khen đúng con và Dư Tiểu Tiểu thôi đấy. Độc nhất vô nhị luôn nhé. Con cũng có triển vọng đấy chứ. Còn có chuyện này sao? Thế sao chúng nó không nói gì? Bố ai bảo bố thế? Bố canh người theo dõi ở trường à? Đi đi, không phải việc của mày. Nói chung là nhiều hơn lần trước khoảng 30 điểm. Thứ hạng trong lớp cũng tăng lên. Ngoài ra bạn Vương Phú Quý lần này không còn đứng bét lớp nữa. Ô, Phú Quý nha, tôi khá quá nhỉ. Cuối cùng cũng không đứng bét nữa rồi. Vậy cậu Trần này, cậu thấy sau này cô Dư và Phú Quý nhà tôi thật sự có thể đỗ đại học và cao đẳng không? Chỉ cần thái độ nghiêm túc, chịu khó học hành thì vẫn có hy vọng ạ. Dù sao bạn Vương Phú Quý cũng khá thông minh. Ai cha, tôi đã bảo Phú Quý nhà tôi thông minh mà. Hàng xóm láng giềng còn cười tôi nói khoác. Cậu Trần à, sau này Phú Quý nhà tôi chăm sự nhờ vào cậu nhé. Như vậy đi, sau này cuối tuần và ngày nghỉ, cậu cũng cứ sắp xếp lịch cho nó luôn. Cậu cứ yên tâm, tôi sẽ không để cậu chịu thiệt đâu. Phần này tôi sẽ tính thêm tiền riêng. Chỉ cần cậu đốc thúc nó học hành. Nó mà không nghe lời, cậu cứ việc xử lý nó. Nó da dày thịt béo, chịu đòn tốt lắm. Bố, vậy thì con làm gì còn thời gian nghỉ ngơi nữa? Hiện giờ lớp 12 học hành căng thẳng như vậy, con đòi thời gian nghỉ ngơi gì nữa? Sau này việc đi học, ăn cơm hay đi ngủ cũng đều phải học theo cậu Trần. Nghe rõ chưa? Thôi bỏ đi, tôi thấy sau này anh cũng đừng về nhà ăn cơm nữa. Bố định để con đói chết à? Sau này anh và cậu Trần buổi trưa cứ ở lại trường mà học. Để mẹ anh mang cơm đến trường cho. Cậu Trần này, cậu xem dạy một đứa cũng là dạy, hai đứa cũng là dạy. Hơn nữa trời cũng sắp lạnh rồi. Ngày nào cũng ăn cơm nguội thì không tốt cho sức khỏe. Hay là thế này, sau này bữa trưa của cậu và Tiểu Tiểu tôi bao hết. Buổi trưa cậu cũng tiện thể kèm cặp Phú Quý nhà tôi luôn. Cậu yên tâm, Phú Quý ăn gì thì hai cháu ăn nấy, tôi đối xử công bằng như nhau. Chỉ cần bạn Vương Phú Quý bằng lòng thì cháu không có vấn đề gì cả. Con có thể không bằng lòng không? Trời lạnh rồi con không muốn ở lại trường đâu. Ý kiến của anh không quan trọng. Chuyện này cứ thế quyết định nhé. Bố, con không vui chút nào. Tao vui là được rồi. Ngày lành thế này, đừng để tao phải động tay động chân với mày. Một thời gian sau, thím Quế Lan, thím nói là cô họ của Trần Minh Hào. Dạo trước mượn lương thực của thím sao? Tiểu Tiểu à, thực sự là chủ trương của cháu. Tháng này vẫn chưa được phát lương. Thím thấy cũng sắp đến cuối tuần rồi. Chắc là giáo sư Trần và tổng kỹ sư Dư sắp về nhà rồi. Thím chỉ muốn hỏi xem có thể trả trước cho thím một ít không? Ít nhất cũng để thím nấu xong bữa tối này đã. Thùng gạo trong nhà sắp cạn rồi. Cháu xin lỗi thím nhé. Cháu thật sự không biết chuyện này. Cô họ của Trần Minh Hào đã mượn thím bao nhiêu lương thực ạ? Cháu sẽ đi lấy trả cho thím ngay. Trước sau mượn 3 lần, cộng lại là 10 cân. Tiểu Tiểu, không phải thím nhiều lời đâu. Em gái của giáo sư Trần đến đây cũng được một thời gian rồi nhỉ? Thím thấy nhà cháu chỉ có mấy gian của nhà họ Trần. Thế thì sao đủ chỗ ở được? Với cả bà ấy đi lâu như vậy, người nhà ở quê không mong ngóng sao? Thím Quế Lan, chuyện này biết nói sao đây ạ? Cô họ giờ cũng đang gặp khó khăn. Bà ấy không còn nơi nào để đi. Hơn nữa bố mẹ cháu đều là người trí thức, đâu có tiện nói gì nặng lời với người ta. Người trí thức thì dễ bị bắt nạt sao? Tiểu Tiểu, không phải thím chia rẽ gì đâu. Nhưng bà cô họ này em là không phải người dễ chung sống đâu. Thật sự cứ để bà ấy ở lại mãi. Sau này cháu tin không, bà ấy còn dám làm ra chuyện chiếm luôn cả căn nhà của họ Trần này đấy.
Thím ơi, những điều thím nói cháu đều hiểu, nhưng cháu cũng chỉ là dâu mới gả về. Trong nhà cháu đâu dám có tiếng nói gì. Nói ra lại bị người ta hiểu lầm rằng cháu là đứa hay gây chuyện thì sao. Hơn nữa cháu cũng thấy bà cô này ở lại hơi lâu quá rồi. Dâu mới thì đã sao? Dâu mới cũng là người nhà họ Trần. Vẫn còn hơn cái hạng gả đi rồi còn quay về bám đấy không chịu đi. Cháu cứ nghe lời thím. Lát nữa cháu cứ nói chuyện này với Minh Hào. Đợi giáo sư Trần và tổng kỹ sư Dư về, để Minh Hào nói với bố mẹ nó. Cháu đừng có trực tiếp ra mặt, như vậy sẽ không ai nghĩ là cháu đang đâm chọc. Thím ơi, làm vậy liệu có ổn không? Có gì mà không ổn. Thím là người từng trải, nhìn người chuẩn lắm. Giờ cháu mà không làm gì, sau này nhà bị chiếm mất, đến lúc đó khóc cũng không kịp đâu. Dạ, vậy cháu nghe lời thím ạ. Sao thế, ra ngoài một chuyến mà sao mặt mũi lại tối sầm thế kia? Trần Minh Hào thấy Dư Tiểu Tiểu đi mua đậu phụ nửa ngày mới về đã đành, lại còn vác cái mặt hầm hầm nữa. Anh vừa nhóm bếp nấu cơm, vừa quan sát cô. Trần Minh Hào à, bà cô họ của anh sắp lật trời rồi đấy. Lại còn rất to gan nữa. Có chuyện gì xảy ra thế? Cô họ của anh dạo này giấu hai đứa mình, đi mượn lương thực của thím Quế Lan bên cạnh. Nếu không phải vừa rồi người ta tìm đến em, thì em vẫn còn chưa biết chuyện này đâu. Trần Minh Hào, anh liệu mà đuổi cô họ anh đi sớm đi, nếu không có ngày bị bà ấy bán đứng lúc nào không hay. Sao cô họ có thể làm ra chuyện như vậy chứ? Lương thực mỗi ngày để lại cho họ, căn bản là không thể để họ bị đói được. Sao họ lại làm thế? Không nói với anh nữa, em đi trả lương thực đã. Nếu không tối nay nhà người ta phải nhịn đói mất. Đợi em về, em muốn nghe anh nói xem định giải quyết chuyện này thế nào. Nếu không phải tại chị và anh, họ mỗi ngày chỉ cho mẹ con em có tí đồ ăn, thì mẹ em cũng không phải đi mượn lương thực. Hơn nữa mẹ em dù sao cũng là bậc bề trên. Sao chị không biết kính trọng người lớn thế hả? Tiểu Hổ, em đừng nói nữa. Tại sao lại không được nói? Vốn dĩ là vậy mà. Chúng ta và cậu, anh họ mới là người nhà, còn chị ta mới là người ngoài. Trang Tiểu Hổ, chú ý lời nói của cậu. Dư Tiểu Tiểu là vợ tôi, là người của nhà họ Trần. Nếu nói là người ngoài thì phải là cậu mới đúng. Anh họ, sao anh có thể nói nhiều cũng vô ích. Tôi thấy gia đình cô họ cũng đến được một thời gian khá lâu rồi, chắc là cũng đã thích nghi được với cuộc sống ở đây. Hiện giờ trời cũng lạnh dần rồi. Tiểu Hổ ngày nào cũng nằm đất thì không ổn. Chuyển ra ngoài biết đâu lại được nằm giường mỗi ngày đấy. Tiểu Tiểu, cháu nhất định phải ép mẹ con cô vào đường cùng sao? Ở đây cô không còn nơi nào khác để nương thân. Cháu bảo mẹ góa con cô như cô biết đi đâu bây giờ. Tiểu Tiểu, lần này cô biết là cô làm không đúng. Sau này cô sửa lại được chứ gì. Nhưng cháu có thể. Không thể đâu à, bởi vì cô họ, ban đầu cô chỉ nói là đến ở nhờ một thời gian, mà giờ đã gần 2 tháng rồi. Cũng đến lúc rồi đấy ạ. Hơn nữa mỗi ngày cũng chẳng bắt cô làm gì. Thời gian mỗi ngày nhiều như thế, lẽ nào cô họ ở sau lưng chúng cháu chưa từng đi tìm công việc nào phù hợp với mình sao? Hay là cô họ nghĩ rằng cứ ở lại đây, không cần cố gắng cũng chẳng sao. Sau này cả nhà 3 người sẽ có người nuôi. Đừng có nói, mọi chuyện không phải như cháu nghĩ đâu. Khi người lớn đang nói chuyện, làm gì có chỗ cho đứa nhỏ như cháu xen vào. Minh Hào, cháu cũng cứ để vợ mình muốn làm gì thì làm sao. Cháu còn có coi cô là bề trên của cháu nữa không? Cô họ, cháu cũng khó xử lắm. Hay là thế này, cô cứ cân nhắc lời đề nghị trước đó của cháu đi. Với độ tuổi hiện giờ của cô, có thể tìm một người chú khác để cùng chung sống. Đợi bố mẹ cháu cuối tuần về còn có thể đứng ra làm chủ cho cô, để cô được gả đi một cách vẻ vang. Trần Minh Hào, cháu nói bậy bạ gì thế hả? Bố cháu còn chưa có ý định đó, mà cháu đã dám nghĩ đến chuyện gả cô đi rồi. Cháu học đến mức lú lẫn rồi phải không? Trần Lan Hoa vạn lần không ngờ tới, đến từng tuổi này rồi mà còn bị một đứa hậu bối ép phải đi lấy chồng. Anh họ, anh nói gì thế? Em có bố rồi sao còn phải tìm bố mới nữa? Ông bố cũ của em không ra gì, tìm cho em một ông bố mới có bảo đảm hơn không tốt sao? Cái này nghe có vẻ là một ý hay đấy nhỉ?
Anh họ, anh cũng tốt bụng quá cơ. Mẹ, hay là mẹ? Mày câm miệng cho mẹ, Trần Minh Hào. Trước khi bố cháu về, cô sẽ không dọn ra ngoài đâu. Còn chuyện của cô không cần cháu phải lo. Ngược lại là cháu đấy, đừng có chỉ biết cắm đầu vào học. Cẩn thận những kẻ tiểu nhân có mưu đồ xấu ở bên cạnh. Tôi không tin là thằng Minh Hào này thật sự dám đuổi mình đi. Nếu thật sự dồn tôi vào đường cùng, thì tôi sẽ đến tận trường nó mà quậy một trận, để xem nó còn mặt mũi nào mà đi học nữa không. Xem ra cô họ không chấp nhận lời đề nghị thứ nhất của cháu rồi. Vậy là mặc định chọn phương án 2 rồi. Được thôi, để cháu đi hỏi thăm giúp cô, xem quanh đây có nhà ai đang cần cưới vợ không. Trần Minh Hào, Dư Tiểu Tiểu vào bếp phụ tôi một tay. Hôm nay ăn món gì ngon đây nhỉ? Chắc chắn là món đậu phụ trộn hành rồi. Trông trắng rõ ràng nhé. Mẹ, thực ra con thấy anh họ là vì tốt cho chúng ta thôi. Bố con nghèo thì chúng ta tìm một ông bố giàu có khác. Chẳng phải sẽ được sống sung sướng sao? Hơn nữa cứ chen chúc ở nhà cậu mãi thế này, lâu dần chẳng ai thèm niềm nở với mình nữa đâu. Mày câm miệng cho mẹ. Nó mà tốt bụng thế sao? Nó làm thế là để đuổi chúng ta đi đấy. Cả cái đồ vô dụng như mày nữa. Ở đây lâu như vậy mà cũng không làm cho thằng nhãi đó có ý gì với mày. Thật phí công nuôi mày bao nhiêu năm nay. Mẹ, không phải con không cố gắng, mà là anh họ căn bản không cho con cơ hội nào cả. Thế mày không biết tự tạo ra cơ hội à? Đều ở dưới một mái nhà rồi, thiếu gì lúc để ra tay. Sao tao lại sinh ra một đứa con cái vô dụng như mày cơ chứ? Mày có tư cách gì mà khóc? Nếu mày có chút triển vọng thì lúc này tao có đến mức bị sỉ nhục như vậy không? Trần Minh Hào, anh nói xem Mộ Nhỡ bố mẹ về rồi mà cô họ vẫn cứ lì ra không đi thì tính sao? Cũng không thể trực tiếp quăng cả 3 người họ ra khỏi nhà được. Lỡ như họ làm liều chạy đến cơ quan của bố mẹ quậy phá thì sao? Họ không chịu đi chẳng qua là vì chưa tìm được chỗ nào tốt hơn thôi. Sau này cứ tìm thêm cho cô họ vài đối tượng xem sao. Ứng mắt rồi thì tự khắc ông ta sẽ đi thôi. Có thể tìm được người có điều kiện tốt không? Cũng đâu phải bắt bà chọn đâu. Bà lo lắng việc này làm gì chứ? Thuyền đến đầu cầu tự nhiên sẽ thẳng thôi. Cũng đúng nhỉ. Nhưng Ngộ Nhỡ quay đi quay lại mà đường cô thật sự ứng mắt rồi. Nếu bà ấy dày mặt hỏi trong nhà chuẩn bị của hồi môn thế nào thì sao? Của hồi môn thì cứ tắm rửa sạch sẽ cho mấy đứa em họ rồi đóng gói gửi qua đó. Em chính là của hồi môn đây. Vậy thì sau này chúng ta cứ thu thêm ít sính lễ đi. Dù sao cũng là gả đi từ nhà mình mà. Không đưa chút gì thì cũng khó nói lắm. Sao lòng mày đen tối thế hả? Thì cũng là học từ anh mà ra thôi. Trần Minh Hào, anh hỏi chuyện này làm gì? Chẳng lẽ anh thấy Dư Tiểu Tiểu ngốc quá nên muốn gả cô ấy đi để cưới một cô vợ mới về à? Trong lúc đang dạy bổ túc cho Vương Phú Quý, Trần Minh Hào hỏi cậu ta một chuyện không liên quan đến học tập, khiến Vương Phú Quý lập tức thấy hứng thú. Trong đầu mày chứa toàn bột nở à? Ngoài việc chiếm chỗ ra thì những chỗ trống còn lại chỉ dùng để thở thôi sao? Thế chẳng phải vừa nãy anh còn hỏi bố tôi trong xưởng có nhiều đàn ông muốn lấy vợ không à? Tôi còn tưởng là Vương Phú Quý chứ. Bớt suy nghĩ bằng cái não heo đó đi. Mày nghe lời người ta nói đừng có chỉ nghe một nửa được không? Điều Trần Minh Hào nói là mấy người tầm 40-50 tuổi góa vợ mà đang nuôi con ấy có cần tìm cho mình một người bạn đời không? Muốn gả thì anh tự đi mà gả. Hai người đúng là cùng là một ổ chui ra có khác. Đến cả mắng người cũng kẻ tông người hứng nhịp nhằng thế à? Mày cũng biết người ta đang mắng mày à? Cứ sợ là mày nghe không ra thôi. Đừng nói nhảm nữa, mày cứ nói xem có hay không. Người thì chắc chắn là có rồi. Xưởng của bố tôi có hơn 1000 người lận mà. Chắc chắn là có người muốn lấy vợ rồi. Mà hai người muốn gả ai đi thế? Chẳng biết là ai mà đen đủi vậy. Lại bị hai người nhắm trúng rồi. Là cô họ của Trần Minh Hào. Cảnh mẹ góa con cô nuôi hai đứa trẻ vất vả biết bao. Trần Minh Hào thương cô họ nuôi con không dễ dàng, nên muốn để cô họ được trải nghiệm lại sự tốt đẹp của tuổi thanh xuân một lần nữa. Thế thì anh đúng là một đứa cháu ngoan đấy. Để lát nữa tôi hỏi giúp cho, đảm bảo sẽ gả cô của anh đi sớm nhất có thể. Cứ như vậy, mỗi ngày sau khi tan học, Vương Phú Quý lại dẫn nhà trai đến tận cửa. Dư Tiểu Tiểu và Trần Minh Hào đại diện nhà gái để tiếp đón. Cũng chẳng quan tâm Trần Lan Hoa này có bằng lòng hay không, cứ lôi từ trong phòng ra cho xem mắt là được.
Đừng cô à, nãy giờ cô cứ kén cá chọn canh mãi. Có mấy ông điều kiện cũng khá ổn mà. Cô đừng có khó tính quá nữa. Cứ chọn nữa là đến rau kim châm cũng chẳng còn đâu. Con nhỏ này cố ý đúng không? Có phải gả được tôi đi rồi thì cô sẽ có lợi lộc gì không? Sao hả? Cô định lo của hồi môn cho tôi chắc? Tôi nói này thím ơi, thím cũng từng này tuổi rồi. Cứ làm như gái lớn lần đầu lên kiệu hoa không bằng. Muốn của hồi môn thì chẳng phải nên tìm bố mẹ thím mà đòi sao? Chưa thấy ai lại đi đòi của hồi môn từ hàng con cháu bao giờ. Cuối cùng tôi cũng hiểu tại sao Trần Minh Hào và Dư Tiểu Tiểu lại vội vàng gả bà ấy đi như thế. Loại người này mà để ở nhà thì chắc chắn ngày nào cũng gà bay chó nhảy cho xem. Liên quan gì đến cậu chứ? Trong đám người này, cái thằng béo nhà cậu là xấu xa nhất đấy. Chẳng biết lôi đâu ra lắm người như thế. Hại tôi ngày nào cũng bị ép phải gặp những gã đàn ông khác nhau. Tôi dù có xấu xa đến đâu cũng chẳng bằng bà được. Tôi có lòng tốt giới thiệu đối tượng cho bà. Kết quả bà mắng họ thì cũng thôi đi, lại còn mắng cả tôi nữa. Nếu tôi là Trần Minh Hào mà trong nhà có loại người thân này thì tôi đã cầm chổi quét ra khỏi nhà từ lâu rồi. Cậu cút đi, ở đây không chào đón cậu. Vậy thì ở đây cũng không chào đón bà đâu. Bà cút trước đi. Cái gì? Bà định ở lại để ám hại cả nhà Trần Minh Hào à? Được rồi, xem kịch xong rồi, tôi cũng phải về nhà đây. Lát nữa ăn cơm xong nhớ bảo Trần Minh Hào đến sớm một chút nhé. Không thì với cái tính khí đó của bố tôi, vừa thấy mặt là ông ấy tẩn tôi một trận ngay đấy. Được rồi, để tôi tiễn cậu một đoạn nhé. Trần Minh Hào à, Trần Minh Hào. Không ngờ ngày thường trông anh cũng giống người như thế, mà sau lưng lại là loại người này. Hôm nay không đưa ra được lời giải thích thỏa đáng cho tôi. Dư Tiểu Tiểu sau khi tiễn Vương Phú Quý xong thì nghe thấy trong bếp truyền đến giọng nói khoa trương của Trần Lan Hoa. Cái bà Đường cô này lại đang giở trò gì nữa đây? Ngày nào cũng không để ai yên ổn hết. Đường cô muốn Trần Minh Hào giải thích cái gì với cô? Hả? Trần Minh Hào, anh làm cái gì vậy? Thằng nhóc này vừa nãy mới sàm sỡ quyên tử đấy. Dư Tiểu Tiểu, em nghe anh giải thích. Không phải như những gì em thấy đâu. Con dám chối cãi à? Quần áo cũng cởi ra rồi, còn ôm chặt lấy Tiểu Quyên nhà tôi nữa. Còn gì để biện minh nữa không? Giờ sự trong trắng của Tiểu Quyên nhà tôi mất rồi. Anh phải chịu trách nhiệm. Anh phải cưới Tiểu Quyên. Đừng cô đừng có ăn không nói có. Rõ ràng là cô em họ này cứ bám lấy lôi kéo cháu. Quần áo cháu đều bị cô ta kéo hỏng rồi đây này. Với lại rốt cuộc là ai ôm ai? Cháu có vợ rồi, cưới xin cái gì mà cưới. Dù sao anh cũng là của tôi rồi. Phải chịu trách nhiệm đi. Trách nhiệm cái nỗi gì? Người đàn ông của bà đây mà cô cũng dám nhắm đến à? Loại ngây thơ như Trần Minh Hào làm sao có thể giở trò đồi bại với Trang Tiểu Quyên được? 8 phần 10 là bị vu khống hãm hại rồi. Anh cả à, lần này anh nhất định phải đòi lại công bằng cho em. Nếu không thì Tiểu Quyên nhà em đời này chẳng còn mặt mũi nào nhìn ai nữa. Tiểu Tiểu à, chuyện này rốt cuộc là sao thế con? Có phải trong chuyện này có hiểu lầm gì không? Mẹ, hay là mẹ cứ hỏi xem Đường cô với em họ muốn làm gì đi. Bày ra cái trò vừa ăn cướp vừa la làng này là có ý gì? Trang Tiểu Quyên, chị chỉ hỏi em một câu thôi. Vừa nãy Trần Minh Hào có thật sự làm chuyện gì cầm thú không bằng với em không? Nếu em dám nói một lời gian dối thì đời này em định sẵn là bố mẹ chồng không thương, chồng con không hòa thuận, con cái không hiếu thuận. Nếu em không muốn tuổi già thê thảm thì em cứ việc nói những lời trái với lương tâm đi. Dư Tiểu Tiểu, cái con nhỏ chết tiệt này, sao mày lại độc ác thế hả? Lại dám dùng những lời lẽ độc địa như thế để nguyền rủa Tiểu Quyên nhà tao. Thật chẳng biết ngày thường thầy cô giáo dạy bảo mày cái kiểu gì nữa. Tôi độc ác á? Đừng cô dẫn theo con gái mình định chiếm lấy vị trí của tôi. Muốn Trần Minh Hào đá tôi đi một phát để nhường chỗ cho con gái cô. Vậy thì tôi có gì sai chứ? Tôi mà bị đá ra khỏi cửa thì sau này hàng xóm láng giềng sẽ nhìn tôi thế nào? Đã là do các người không cho tôi đường sống trước thì đừng có trách tôi nói lời khó nghe. Tiểu Tiểu, con đừng sợ. Dù có xảy ra chuyện gì, mẹ và bố con đều đứng về phía con. Ông Trần à, tôi đã nói với ông từ lâu là đừng có mùi lòng rồi. Giờ thì hay chưa? Chỉ vì sự mùi lòng nhất thời của ông mà suýt chút nữa đã gây ra rắc rối lớn cho Minh Hào rồi. Hôm nay tôi cũng nói thẳng luôn ở đây. Tôi chỉ công nhận một mình Tiểu Tiểu là con dâu thôi. Lan Hoa, ngày mai cô đưa con cái rời khỏi nhà tôi ngay. Chị dâu, chị nói lời này chẳng phải là quá tuyệt tình rồi sao? Ở đây ngoài chị và anh cả ra
Em chẳng còn người thân nào khác nữa. Ở cái nơi đất khách quê người này, chị bảo ba mẹ con em phải sống làm sao đây? Sao lại không sống được chứ? Đừng cô và Trang Tiểu Quyên có thể đi tìm việc gì đó mà làm. Cũng đủ để nuôi sống bản thân mà. Chỉ là hai người không muốn cầu tiến thôi. Tìm người gả đi cũng có thể nuôi sống mình vậy. Mấy ngày nay cháu và Trần Minh Hào đã giới thiệu cho cô bao nhiêu là người. Gia cảnh và điều kiện cũng rất tốt. Cô tùy tiện chọn lấy một người chẳng phải tốt hơn là đi ăn nhờ ở đậu sao? Con nhỏ này đừng hòng mà ăn không nói có. Tiểu Quyên nhà tôi là một cô gái hoàn toàn trong trắng đấy. Chuyện này có thôi đi không hả? Nể mặt bố tôi nên cháu mới gọi cô một tiếng Đường cô. Cô thật sự tưởng rằng có thể dựa vào thân phận bề trên mà muốn nắn gân ai thì nắn chắc. Tôi nói cho cô biết, chuyện này vốn dĩ là do hai mẹ con cô tự biên tự diễn thôi. Bố mẹ cháu nếu không phải vì nể mặt ông nhị thì làm sao mà không tính toán với cô chứ? Họ có điều cố kỵ, nhưng tôi thì không có đâu. Có tin là bây giờ tôi đuổi thẳng cố các người ra khỏi nhà không? Mày không sợ chuyện này làm ầm lên thì có lợi gì cho mày à? Sợ cái gì chứ? Nếu cô muốn làm ầm lên thì tôi chiều cô luôn. Hay là để mọi người cũng đến xem thử đi. Xem hai mẹ con cô sau lưng là cái đức hạnh gì. Đến lúc cái danh tiếng này thối hoắc ra rồi, đừng nói là cô khó lấy chồng, mà ngay cả đứa con gái này của cô cũng ế sưng ế xỉa cho xem. Nguyện vọng muốn nhập hộ khẩu thành phố của cô cũng tan thành mây khói thôi. Đến lúc đó cô không ở lại thành phố này được nữa thì chỉ có nước cuốn gói về cái xóm nhỏ quê mùa của cô thôi. Anh cả, chuyện này mà anh cứ để mặc cho con nhỏ này làm càn à? Cô đừng gọi tôi là anh cả. Tôi không có đứa em gái đầy âm mưu tính toán như cô. Tôi coi cô là người nhà mà đối đãi. Nhưng cô đã làm những gì hả? Hành động vừa rồi của cô chẳng phải cũng là muốn hủy hoại cái gia đình này của tôi sao? Sáng sớm mai các người dọn đi ngay cho tôi. Lần này bất kể cô có nói gì đi nữa, tôi cũng sẽ không đồng ý để cô ở lại nhà tôi thêm nữa đâu. Nếu cô còn lì lợm không chịu đi thì tôi không ngại báo cảnh sát đâu. Anh cả, anh không thể thấy người gặp nạn sắp mất mà không cứu như thế được. Giờ em còn có thể đi đâu được nữa đây? Để cô ở lại nữa là nhà tôi tan cửa nát nhà, người hẹo đấy. Chuyện này không thương lượng gì hết. Được rồi, tôi dọn đi cũng được. Nhưng mà anh cả, em không thể cứ thế mang theo mấy đứa trẻ đi tìm việc được. Hay là anh xem có thể để thằng Hồ ở lại nhà vài ngày được không? Đợi em với Tiểu Quyên tìm được việc rồi, em chắc chắn sẽ đón nó đi ngay lập tức. Không được, cứ dây dưa thế này thì khác gì là chưa dọn đi đâu. Đừng cô đừng có đánh tiếng rồi vài ngày nữa lại cầu xin bố cháu, sau đó lại tìm lý do để dọn về đây. Dù sao thì cũng chẳng còn mấy tháng nữa là đến Tết rồi. Cô cũng chẳng muốn để cái Tết này của nhà cháu trôi qua trong cảnh không yên ổn đâu nhỉ. Ông Trần à, sắp đến kỳ thi cuối kỳ rồi. Minh Hào và Tiểu Tiểu đều đang ở giai đoạn quan trọng nhất. Hai chúng ta ngày thường bận rộn, lại càng không có thời gian để nuôi con hộ em gái ông đâu. Ông đừng có mà hồ đồ trong chuyện này đấy. Lan Hoa, cô đừng ép tôi phải cắt đứt quan hệ với cô. Bớt dùng mấy cái mưu hèn kế bẩn đó đi. Sáng mai trời vừa sáng là cô phải dọn đi ngay. Đích thân tôi sẽ tiễn cô ra khỏi cửa. Tiểu Tiểu, con về phòng xem Minh Hào thế nào đi. Bữa tối hôm nay cứ để mẹ với bố con làm cho. Chuyện xử lý xong xuôi rồi. Trần Minh Hào, anh vẫn ổn chứ? Sao lần này phải rút kinh nghiệm đi nhé. Sau này trừ khi ở trong căn phòng này thì mấy cái áo giặt đến bạc phách kia của anh đều không được phép mặc trước mặt em nữa đâu đấy. Tại sao không được mặc? Đây đều là đồ đã giặt sạch rồi mà. Trong nhà chỗ nào tiết kiệm được thì vẫn nên tiết kiệm chứ. Mấy cái áo này chỉ cần xé nhẹ một phát là hỏng ngay. Anh không nỡ vứt mà cứ muốn giữ lại cũng được thôi. Nhưng chỉ được mặc để đi ngủ thôi, không được mặc ra ngoài nữa. Thì em không thể nói tử tế được sao? Không mặc là được chứ gì. Chúng ta đi sang nhà phú quý sớm một chút đi. Trần Minh Hào, sao hôm nay đi sớm thế? Tầm này chắc là nhà vương phú quý vẫn còn chưa ăn cơm tối đâu nhỉ. Đến nhà người ta lúc này thì ngại chết đi được. Đi xem thử tiệm bánh bao kia đã dọn hàng chưa. Ăn tạm 2 cái bánh bao lót dạ đã. Đợi về nhà rồi em sẽ làm món khuya cho anh ăn. Giờ này mà còn có người bán bánh bao à? Không biết nữa, cứ đi xem thử xem. Được thôi. Nếu tiệm bánh bao đóng cửa rồi thì mình tạt qua hợp tác xã mua ít đồ vậy. Chỉ cần lót dạ được là cái gì cũng xong hết. Chẳng lẽ là em lại thèm ăn gì rồi nên muốn đi mua kẹo ăn chứ gì? Dư Tiểu Tiểu à, em không còn là trẻ con nữa đâu. Sao mà còn thèm ăn thế hả? Ai nói là em đi mua kẹo chứ? Với lại dù em có bao nhiêu tuổi đi nữa, chẳng lẽ ngay cả quyền được ăn kẹo mà cũng không có sao? Tiểu Tiểu, đúng là con rồi à? Khi Dư Tiểu Tiểu nhìn thấy mẹ Dư, trong lòng cô thật sự có chút do dự.
Không biết nên gọi là mẹ hay là gọi là thím. Mẹ. Sao mẹ lại ở đây à? Cha ơi, mẹ cứ tưởng là cả đời này con sẽ không gọi mẹ một tiếng mẹ. Có thể thấy là bây giờ con sống khá tốt đấy. Bố mẹ và Trần Minh Hào đều đối xử rất tốt với con ạ. Bố à, không phải bố nghĩ quá nhiều rồi sao? Nếu hôn nhân mà cứ phải tính toán lợi ích cá nhân thế này, thì kết hôn còn có ý nghĩa gì nữa? Con đúng là cứng đầu không chịu hiểu gì hết. Nếu hôn nhân không đem lại lợi ích gì cho bản thân mình, thì còn kết hôn làm cái gì nữa? Từ người một ăn no dỗi việc hay sao? Sống một mình không tốt hơn à? Dù sao thì con có nói hiêu nói vượn gì đi nữa, thì bố vẫn thấy những việc con đang làm bây giờ đều là thừa thãi cả thôi. Biết trước con có cái nhìn thiển cận thế này, thì ngay từ đầu bố đã nên để con gả về nông thôn rồi. Nếu là con bé Tiểu Tiểu ở đây, nó sẽ không bao giờ kém cỏi như con đâu. Biết trước nó không thông suốt được như thế, thì ngay sau khi tìm được nó về, cứ trực tiếp để nó đi lấy chồng cho xong. Vì nó mà tôi còn mất đi một đứa con gái nuôi ngoan ngoãn. Bây giờ đúng là được chẳng bù cho mất. Bố, con thật không hiểu nổi. Dư Tiểu Tiểu đó chẳng qua chỉ là một người ngoài thôi mà. Tại sao bố với mẹ cứ luôn thiên vị cô ta thế? Bố không nỡ xa cô ta thế, thì lúc đầu đừng có để cô ta gả đi chứ. Bây giờ nói mấy lời này thì có ích gì? Ngoài việc khiến con thấy bố thật giả tạo ra, thì con cứu vãn được cái gì không? Mày, bố lại định vì một người ngoài mà đánh con à? Được rồi lão Dư. Ông định làm gì vậy hả? Nam Nam là con gái ông mà. Làm bố như ông sao có thể ra tay được chứ? Mẹ, bố định vì một người ngoài mà đánh con kìa. Mẹ phải bảo vệ con đấy. Con đã đủ khổ sở rồi. Nếu không phải từ nhỏ đã bị lạc mất, thì con làm sao mà phải chịu bao nhiêu vất vả ở nông thôn. Ông cứ một mực nuông chiều nó đi. Ông làm thế không phải là tốt cho nó đâu, mà là đang hại nó đấy. Con gái bị nuôi dưỡng thành cái tính cách thiển cận thì không thể trách con bé được. Nếu con bé được lớn lên bên cạnh chúng ta từ nhỏ, thì nhất định sẽ không thành ra như bây giờ. Hiện giờ ngoài việc từ từ chỉ bảo ra thì chẳng còn cách nào khác đâu. Mọi thứ vẫn còn kịp mà. Tôi làm bao nhiêu việc như thế là vì cái gì chứ? Chẳng phải là vì để sau này nó được sống tốt hơn sao? Kết quả là nó thì sao? Chỉ nhìn thấy mấy cái lợi nhỏ nhặt trước mắt ngọt lịm lúc này, thì những ngày tháng khổ cực còn ở phía sau đấy. Nam Nam à, bố con nói cũng đúng đấy. Bố mẹ bảo con đọc thêm sách không phải là hại con đâu. Thời buổi này người có học được bao nhiêu người chứ? Sau này có cái bằng tốt nghiệp cấp 3 này, con có đi tìm việc làm thì cũng thuận tiện hơn nhiều. Con không hiểu, sau này con lấy con trai xưởng trưởng. Đều kết hôn rồi, tại sao vẫn còn phải đi làm nữa? Con cứ ở nhà chăm con, hưởng phúc chẳng phải tốt hơn sao? Con thích đẻ con cho người ta đến thế à? Chẳng lẽ con muốn cả đời này giống như người nông thôn, đẻ một lúc 10 đứa 8 đứa sao? Không có văn hóa thì con khác gì người nông thôn chứ? Người ta dựa vào cái gì mà để con hưởng phúc hả? Con không muốn thế đâu. Đã không muốn thì lo mà học hành cho hẳn hoi vào. Bố mẹ không hại con đâu. Hai người các người đúng là giỏi thật đấy. Cái chỗ lưu ý này tôi đã nhắc đi nhắc lại với hai người cả nghìn lần rồi. Chưa nói đến việc có thể suy luận rộng ra, thì ngay cả đáp án cũng phải học thuộc lào lào rồi chứ. Kết quả là cái đề đơn giản thế này mà hai người vẫn có thể làm sai được. Tháng này hai người lại định đứng bét bảng nữa à? Làm gì mà khoa trương như anh nói chứ? Lấy đâu ra cả nghìn lần? Cùng lắm là vài chục lần làm đề không đúng thôi. Hai người lại còn học được thói cái chày cái cổ nữa à? Cứng mồm đúng không? Hôm nay những câu làm sai thì chép phạt cho tôi 100 lần. Ngày mai tôi kiểm tra, nếu viết không xong thì chép phạt gấp đôi lên 100 lần nữa cho tôi. Trần Minh Hào, anh nghiêm túc đấy à? Mọi khi chẳng phải là 50 lần thôi sao? Lấy đâu ra kiểu tăng gấp bội như anh thế? Đúng đấy, sao anh ác thế hả? Dư Tiểu Tiểu vẫn còn là vợ anh đấy nhé. Anh thật sự nỡ lòng nào à? Anh không biết thương Hóa Tiếc Ngọc à? Bớt lại đi nhé. Nhìn cái đống chữ viết bê bết như gà bới của hai người, tôi chỉ thấy là chép phạt còn hơi nhẹ. Lần sau nếu hai người còn không chịu nhớ kỹ thì cứ thế mà tăng gấp đôi tiếp.
Đừng nói chứ cậu Trần này không chỉ học giỏi, mà dạy kèm bài vở cho người khác cũng đỉnh thật đấy. Trước đây Phú Quý có bao giờ học hành nghiêm túc thế này đâu. Cứ mỗi lần ngồi xuống là không phải mông như bị mọc nhọt, thì cũng là đầu óc đang mải đuổi muỗi đuổi ruồi. Làm sao mà tập trung nổi. Ông nhìn xem bây giờ nó học chăm chỉ chưa kìa. Nhà họ Vương chúng ta phen này đúng là tổ tiên hiển linh rồi. Tôi cũng thấy Phú Quý dạo này thay đổi nhiều lắm. Chỉ nhìn diện mạo thôi đã thấy thông minh lên không ít rồi. Nhưng mà bọn nó cũng học lâu thế rồi. Hay là mình qua bảo bọn nó nghỉ ngơi một lát đi. Đừng. Chuyện học hành thì cậu Trần có kinh nghiệm hơn chúng ta. Chúng ta cứ đừng qua làm, lúc nào cần nghỉ ngơi thì cậu Trần sẽ tự sắp xếp thôi. Được rồi. Không cho tôi qua làm phiền bọn nó học thì tôi không đi nữa. Tôi thấy thời gian cũng chẳng còn sớm nữa. Hôm nay đến đây thôi nhé. Đừng có mà lời biếng, ngày mai tôi kiểm tra thì cậu biết kết quả rồi đấy. Thế thì không thể chỉ kiểm tra một mình tôi được. Lỡ như Dư Tiểu Tiểu lời biếng thì sao? Nếu anh bao che cho cô ấy thì tính thế nào? Vương Phú Quý, mày không biết cô ấy học hành liều mạng thế nào à? Tao cũng muốn cô ấy thiên vị tao một chút đây. Nhưng ai mà biết được chứ? Nếu mày đã thấy tao sẽ nương tay thì được thôi, sau này hai người tự giám sát. Nếu ai chất thiếu thì phải chép lại toàn bộ từ đầu. Thật không hả Trần Minh Hào? Đến lúc đó anh đừng có bảo tôi bắt nạt vợ anh đấy nhé. Vương Phú Quý, cái thằng nhóc mày tốt nhất đừng để rơi vào tay bà. Nếu không bà sẽ cho mày biết. Thế nào gọi là không tự tìm đường hẹo thì sẽ không hẹo. Thằng nhóc này lại dám nghi ngờ tôi. Rõ ràng là tự cậu lười biếng. Lần nào cũng chép không đủ, lại còn dám nghi ngờ tôi cũng giống cậu à? Đùa chắc tôi là loại người đó sao? Lát nữa cậu mà rơi vào tay tôi thì dù có ông Trần Minh Hào mà khóc lóc cũng vô ích thôi. Tôi sẽ không vì cậu là bạn học của tôi mà nương tay đâu nhé. Vậy thì cứ đợi mà xem. Đừng cãi nhau nữa, muộn rồi. Chúng ta về trước thôi. Dư Tiểu Tiểu vừa về đến nhà là bắt đầu chép đề ngay. Dù sao thì cô cũng muốn nhanh chóng chép xong để còn nghỉ ngơi sớm. Không cần vội vã trong chốc lát thế đâu. Cứ ăn xong bữa khuya rồi nói tiếp. Cứ để sang một bên đi. Lát nữa em sẽ tự ăn mà. Anh đợi nó nguội đi một tí đã. Bát mì này mà còn không ăn nữa thì mì sẽ bị nhừ nát ra đấy. Sắp xong rồi, sắp xong rồi. Còn mấy chục lần nữa là em chép xong rồi. Thật đúng là anh chẳng có cách nào với em luôn. Em cứ luôn thích dùng mấy cái khôn vặt trong những chuyện này. Chỉ cần em nghiêm túc một chút thôi thì làm sao mà làm sai đề được. Suốt thời gian qua, những lần em bị phạt chép này đều là uổng công vô ích cả. Nào, há miệng ra anh đút cho. Anh đút cho em à? Thì chứ còn gì nữa. Ăn xong rồi còn viết cho nhanh. Con bài nói đang đợi em nữa đấy. Biết ngay là anh chẳng tốt bụng đến thế mà. Dư Tiểu Tiểu ông cái hũ trong lòng, vô cùng vui vẻ. Để ăn mừng gia đình một lần nữa khôi phục lại, em quyết định sẽ nấu lẩu ăn tại nhà. Dư Tiểu Tiểu, trong cái hũ này của em đựng cái gì thế? Sao lại có mùi chua chua vậy? Có thứ gì bị để hỏng rồi à? Đây chẳng phải là món canh chua mà trước đây chúng ta làm bằng ớt sao? Mau đổ một ít ra xem thử đi. Nếu chưa hỏng thì lát nữa buổi tối chúng ta nấu lẩu ăn nhé. Dù sao thì em cũng đã tương tư món này lâu lắm rồi đấy. Em chắc chắn đây là canh chua chứ không phải tương ớt à? Nhưng dù có là tương ớt đi nữa thì nó cũng chua lét ra rồi. Hay là đừng ăn nữa, lỡ đâu lại đau bụng thì khổ. Đã bảo là canh chua rồi thì chắc chắn nó phải có vị chua chứ. Cái này không phải tương ớt đâu. Đây chính là món canh chua nổi tiếng vùng Quý Châu đấy. Người bình thường chắc cả đời cũng chưa được nếm qua đâu. Nơi đó cách chỗ chúng ta hàng vạn dặm mà. Thế mà em cũng làm được cơ à? Sao anh biết? Món này em làm đúng là đặc sản của vùng người ta đấy. Sao? Anh từng đến đó hay là tận mắt thấy qua rồi? Em nằm mơ thấy không được sao? Lát nữa em làm cho anh ăn. Anh không đến mức đó chứ? Cái này ăn được thật à? Ăn được, nếu anh sợ ăn và bị đau bụng thì lát nữa em nếm thử cho anh xem. Đã muốn nấu lẩu? Vậy để em đi mua 2 miếng đậu phụ về. Anh rửa ít cải thảo đi. Với lại còn mấy củ khoai tây nữa. Lát nữa nhúng lẩu ăn nhé. Ăn sớm chút rồi sang nhà Phú Quý học bổ túc. Anh này, anh có thấy hôm nay nhà Vương Phú Quý không khí có chút không đúng không? Còn chưa vào cửa, Dư Tiểu Tiểu đã phát hiện ra không khí nhà Vương Phú Quý cực kỳ áp lực, không còn vẻ vui tươi như mọi khi.
Đã đến thì cũng đến rồi, hơn nữa đã nhận tiền của chú Vương thì phải làm việc cho người ta chứ. Trần Minh Hào, hai đứa đến rồi à? Có chuyện gì thế? Vào nhà rồi nói. Cái đồ khốn kiếp gây ra đống hỗn độn này. Xong rồi định phủi mông bỏ đi à? Có vài đồng bạc mà tưởng ngon lắm à? Lão tử thèm vào mấy đồng tiền bồi thường của mày chắc. Thôi mà, ông cũng giận cả ngày rồi. Bớt giận đi, ăn chút gì đã. Sức khỏe là quan trọng nhất. Giờ này tôi còn tâm trạng nào mà ăn uống nữa. Đây là gánh nặng cả mấy vạn tệ đấy. Nếu mà đổ bể trong tay tôi, tháng sau lấy gì mà phát lương đây? Cái xưởng này còn mở cửa được nữa không? Theo tôi thì cái xưởng này là nơi làm việc thực thụ. Đáng lẽ không nên cho tên quan Tây Hồ đó vào. Vậy thì không cho nó đi. Bắt nó làm xong việc này rồi mới cho đi. Cái nhà mà nó tìm đến đó vừa có tiền vừa có quan hệ. Tôi không thể trở mặt với người ta được. Nếu không sau này cần làm thủ tục gì, người ta sẽ làm khó tôi. Nếu không phải vì điểm này, thì cái loại bỏ dở giữa chừng như nó, tôi đã xử lý cho một trận ra trò rồi. Vậy phải làm sao đây? Để tôi nghĩ thêm đã. Đúng rồi cậu Trần này. Bố mẹ cháu giờ có ở nhà không? Có ở nhà, phú quý này. Con cứ ở nhà chăm chỉ học tập với cậu Trần đi nhé. Mẹ với ba con sang thăm chú Trần của con một lát. Lát nữa học xong thì biết điều một chút. Rửa ít trái cây cho bạn học Trần. Cho các bạn xem tivi một lát. Nói xong, vợ chồng Vương Đại Đầu vội vã chạy sang nhà Trần Minh Hào. Lạ thật đấy. Sao tự nhiên bố mẹ mình lại sang nhà cậu lúc này nhỉ? Cậu ngốc thế. Giờ này bố mẹ cậu sang đó thì còn vì chuyện gì nữa? Chắc chắn là vì chuyện của xưởng rồi. Nhưng chú Trần với dì Lì có phải giáo viên đâu. Cũng không phải người làm biên dịch. Chuyện ở xưởng của bố mẹ mình, hai người họ giúp được gì sao? Bảo cậu ngốc cũng chẳng sai. Người ngốc thì phải đọc sách nhiều vào. Bố mẹ mình tuy không làm ngành này, nhưng họ là người có tri thức, có văn hóa. Chỉ cần là chuyện có thể giải quyết bằng kiến thức thì đều không thành vấn đề. Đạo lý này cậu hiểu cũng nhiều đấy nhỉ? Sao không thấy cậu tiến bộ được chút nào vậy? Mình cũng đang nỗ lực mà. Thời gian không còn sớm nữa. Chúng ta bắt đầu học thôi. Đúng rồi, học thôi. Dư Tiểu Tiểu, mau lấy phần em chép tối qua ra đây. Anh phải kiểm tra xem em có lười biếng không. Anh không tin nổi đâu. Lần nào em cũng hoàn thành trong thời gian ngắn như vậy. Kiểm tra thì kiểm tra. Em sợ anh chắc. Ngược lại là anh đấy, nếu chép thiếu chỗ nào, lát nữa đừng trách em ác nhé. Là xưởng trưởng Vương tìm chủ nhiệm từ. Muộn thế này rồi, ít nhất giáo sư Trần cũng là người thế này. Tôi nghe Minh Hào nói anh với tổng kỹ sư Lý từng đi du học. Đồng Dương Văn, nếu không phải có chuyện đại sự khẩn cấp, thì hai vợ chồng tôi cũng không đến quấy rầy anh chị giờ này. Thật sự là không còn cách nào khác nữa rồi. Hóa ra là vậy, mời vào nhà ngồi đi. Có chuyện gì chúng ta ngồi xuống từ từ nói. Muộn thế này rồi, có quấy rầy gì đâu mà. Đúng rồi xưởng trưởng Vương, lúc nãy anh nói về văn bản tiếng nước ngoài. Có chỗ nào không hiểu sao? Đúng. Trước đây tôi có nhận một đơn hàng của người nước ngoài, nhưng trợ lý phiên dịch ở xưởng tôi lại đột ngột bỏ trốn mất rồi. Cái hợp đồng tiếng Tây này tôi cũng chẳng hiểu gì. Bản dịch này còn thiếu mất một trang. Chẳng biết là rơi mất ở đâu rồi. Nên muốn nhờ giáo sư Trần và tổng kỹ sư Lý xem giúp cho. Trần Ba nghiêm túc xem qua một lượt, phát hiện đơn hàng này của Vương Đại Đầu khá lớn. Đơn hàng trị giá 3 vạn tệ. Đó quả là một số tiền khổng lồ. Giáo sư Trần, anh có thể phiền anh đọc cho tôi nghe một lần không? Dù sao thì tôi cũng không hiểu mặt chữ. Tuy trước đó có nói qua về các điều khoản cụ thể, nhưng hiện tại tôi nhớ cũng không được chính xác lắm. Xưởng trưởng Vương, anh hãy xác nhận lại một lần nữa. Số tiền giao dịch này có đúng không? Còn nữa, việc thanh toán là dùng tiền của bên mình hay là dùng tiền của bên họ? Dù sao thì tỷ giá hối đoái ở đây là khác nhau. Đừng nhìn trên đây ghi là 3 vạn. Nhưng nếu sau này thanh toán sai, số tiền thực nhận sẽ khác hẳn đấy. Cái này tôi nắm rõ trong lòng rồi. Lúc đầu đã thỏa thuận là thanh toán theo tiền của mình. Cái gã người nước ngoài đó khôn lắm, chẳng chịu dùng tiền của bên họ để thanh toán đâu. Nếu mà dùng tiền của họ để thanh toán thì tôi đã lời to rồi. Cũng đúng thôi. Làm ăn với bọn họ là phải như thế này. Tôi sẽ đem bản hợp đồng này dịch lại từ đầu đến cuối cho anh một lượt, viết ra giấy luôn. Sau này anh muốn xem lại cũng tiện. Cái đó, giáo sư Trần à, vợ chồng tôi đều không biết chữ. Anh có viết ra thì hai chúng tôi cũng chẳng hiểu gì đâu. Giáo sư Trần này, tôi có thể làm phiền anh thêm chút việc nữa được không? Chuyện là chẳng phải ngày mai tôi phải đi gặp sĩ tiếp đó sao? Hiện giờ vẫn chưa tìm được phiên dịch phù hợp. Mấy lời gã người nước ngoài đó nói tôi cũng không nghe hiểu.
Anh cứ yên tâm, tôi sẽ không để anh giúp không công đâu. Tôi xin thuê anh một ngày với giá cao. Thật xin lỗi anh, xưởng trưởng Vương. Ngày mai tôi thật sự không đi được. Không phải chuyện tiền nong gì đâu, mà là ở cơ quan tôi thật sự không rời đi được. Hay là anh đi tìm người khác xem sao? Vậy tổng kỹ sư Lý, ngày mai chị có rảnh không? Xin lỗi nhé, ở xưởng của tôi cũng bận không dứt ra được. Dạo này công việc nhiều lắm. Nếu là cuối tuần thì tôi còn có thể giúp được, chứ ngày mai thì thật sự không ổn. Vương Đại Đầu cũng không dám ép uổng Trần Ma vì chuyện của chính mình mà phải gác lại công việc vốn có. Lo lắng đến mức cãi đầu bứt tai. Giáo sư Trần, anh và tổng kỹ sư Lý đều là người có học thức như vậy, chắc hẳn Minh Hào cũng được di truyền những điều tốt đẹp từ gen của hai người rồi. Cậu ấy có biết cái tiếng Nga này không? Chào chú, đứa nhỏ này từ bé đã thông minh rồi. Học gì cũng nhanh. Hồi nhỏ cái gì cũng tò mò. Trước đây, từng xem qua mấy cuốn sách tiếng Nga của tôi và bố nó để ở nhà. Vì muốn hiểu nội dung trong sách, nó cứ bám lấy tôi với bố nó đòi học cho bằng được. Tuy học cũng chưa phải là giỏi xuất sắc, nhưng giao tiếp bình thường thì không vấn đề gì. Quả nhiên là gen tốt có khác. Sinh con ra đứa nào cũng thông minh. Cậu Trần đúng là được di truyền gen ưu tú từ tổng kỹ sư Lý và giáo sư Trần rồi. Nhìn tướng mạo này sau này chắc chắn là Đỗ Trạng Nguyên. Đa tạ xưởng trưởng Vương đã quá khen. Đỗ đạt hay không thì tôi với bố nó cũng không cưỡng cầu. Chỉ cần Minh Hào có hướng đi nỗ lực cho riêng mình là được. Chúng tôi không can thiệp vào lựa chọn của nó. Người xưa có câu nói rất hay: rồng sinh rồng, phượng sinh phượng. Tôi thấy lời người xưa nói chẳng sai tí nào. Sau này tôi phải bắt thằng Phú Quý nhà tôi học hỏi cậu Trần nhiều hơn nữa mới được. Vương Đại Đầu sau khi nhận được bản hợp đồng đã dịch xong, lập tức đưa vợ quay về nhà ngay. Bố mẹ, hai người bị làm sao thế? Đêm hôm khuya khoắt có chó đuổi sau lưng hai người à? Cái thằng oát con này lại muốn ăn đòn rồi đúng không? Bố ra tay nhẹ chút được không? Lỡ mà đánh con ngốc luôn thì bố phải chịu trách nhiệm nuôi con cả đời đấy. Cút đi, cái đồ vô dụng không làm nên trò trống gì. Tao cứ nhìn thấy mày là thấy tức đầy ruột. Đúng rồi, hai đứa Minh Hào vẫn còn ở đây chứ? Dư Tiểu Tiểu nói là muốn ở lại xem tivi một lát, bảo là xem hết tập phim này rồi mới về. Gấp cái gì, con mau vào chơi với người ta đi. Để bạn học Dư xem thêm mấy tập phim nữa cũng được. Ba vào nói chuyện với Minh Hào một lát. Bà nó xem giờ này rồi. Đi làm chút đồ ăn đêm đi. Minh Hào với Tiểu Tiểu học hành vất vả rồi, ăn chút đồ đêm để bồi bổ, nạp thêm chút thể lực thì tốt hơn. Tôi đi ngay đây. Phú Quý con cứ ngồi xem tivi với Tiểu Tiểu đi. Người ta khó lắm mời đến chơi. Để người ta ở lại lâu thêm một chút. Dư Tiểu Tiểu, bà nói xem, bố tôi lúc nãy có phải sang nhà bà ăn nấm rồi bị ngộ độc không? Sao tôi cứ thấy ông ấy có gì đó là lạ ấy nhỉ? Có ăn nấm hay không thì khó nói, nhưng Trần Minh Hào có bị lừa hay không thì chưa biết được đâu. Vương Phú Quý, ông không tò mò tại sao bố ông lại gọi riêng Trần Minh Hào ra một chỗ để nói chuyện à? Không tò mò chút nào. Ông không tò mò sao? Ngộ nhỡ bố ông cảm thấy tiến độ học tập hiện tại của ông quá chậm, nên lén bảo anh ấy tăng thêm khối lượng bài vở, thì ông có chịu nổi không? Chắc không đâu nhỉ, cái đó thì khó nói lắm nha. Dù sao chỉ cần ông đưa đủ tiền, biết đâu Trần Minh Hào sẽ đồng ý thật đấy. Dù sao thì ai mà chê tiền bao giờ. Thế thì không được, tôi phải đi nghe xem hai người họ nói gì. Trần Minh Hào, không lẽ anh đã đồng ý với bố của Phú Quý? Ngày mai đi bàn chuyện hợp tác với chú ấy rồi đấy chứ? Em đoán đúng rồi đấy, em cũng đâu có ngốc. Từ lúc chú Vương sang nhà tìm bố là em đã thấy có gì đó không ổn rồi. Sau đó chú ấy lại tìm riêng anh để nói chuyện. Chắc hẳn là vì chuyện này bố không giúp được, nên mới phải tìm đến anh để thay thế. Nhưng anh vẫn còn là học sinh mà, anh có thể giúp được gì chứ? Chú Vương đưa ra quyết định này, liệu có quá qua loa đại khái không? Ngày mai chú Vương mời anh đi làm phiên dịch cho chú ấy. Và lại người ta cũng nói là không để anh giúp không công. Lần này thù lao cực kỳ hào phóng. Bao nhiêu thế mà khiến anh mở mắt vì tiền như vậy, đến mức bỏ cả học luôn. Sau này bố mẹ mà biết được, chắc chắn họ cũng sẽ không tán thành đâu. Sáng sớm mai bố mẹ đã đi làm rồi, họ sẽ không biết đâu mà. Hơn nữa lần này chú Vương đưa con số này, bình thường chắc anh phải dành dụm cả 1-2 năm, cũng chưa chắc đã để dành được con số đó. 100 tệ à? Đúng vậy. Cơ hội kiếm tiền như thế này vốn dĩ là nghìn năm có một. Anh cũng muốn sớm gom đủ tiền học phí đại học. Như vậy sau này chúng ta sẽ không cần làm phiền bố mẹ nữa. Anh thấy chú Vương là người rất có đầu óc.
Tương lai biết đâu cái xưởng này còn phát triển lớn mạnh hơn. Anh cũng nhân cơ hội này tìm cho em một đường lùi. Có thêm một con đường thì sau này cũng có thêm sự lựa chọn. Em biết ngay là cái đầu này của anh thông minh lắm mà. Tất nhiên rồi, trừ khi vạn bất đắc dĩ, thì em mới được dùng đến con đường lùi này. Việc quan trọng nhất của em bây giờ vẫn là học hành cho tốt. Đừng có suốt ngày chỉ nghĩ đến chuyện đi đường tắt. Nếu sau này em không dùng đến, thì vẫn có thể để lại cơ hội này cho con cái chúng ta mà. Trần Minh Hào, anh lo xa thật đấy. Lo đến tận đời con đời cái luôn rồi. Quả nhiên đi theo anh là chuẩn không cần chỉnh. Rất đáng tin, ngày mai anh phải đi làm việc với chú Vương, nên không thể đi học cùng em được rồi. Lúc không có anh ở đó em không được lười biếng đâu đấy. Thầy cô dạy được bao nhiêu thì cố mà học bấy nhiêu. Gặp chỗ nào không hiểu thì chép lại những điểm kiến thức thầy cô viết trên bảng. Về nhà anh sẽ dạy lại cho em, biết chưa? Được rồi, ngày mai em chắc chắn sẽ học hành chăm chỉ. Đảm bảo sẽ không làm anh thất vọng đâu. Mau đi thôi. Trên đường đừng có la cả. Nếu không sẽ bị muộn học đấy. Hôm nay em không đi cùng anh đâu. Trước khi xuất phát, anh bảo chú Vương mang thêm mấy thùng nhị a đầu đi. Người ở vùng của Si Tiếp họ rất thích uống rượu. Chúc cho họ uống vui vẻ rồi, thì chuyện hợp tác này biết đâu sẽ chốt xong ngay thôi. Nhớ mang theo vài người tử lượng tốt nữa, vì người ở chỗ Si Tiếp ấy mà, ai nấy đều là những hũ chìm cả. Người bình thường không uống lại được họ đâu. Sao em lại biết mấy cái này? Em xem trên tivi thấy thế mà. Tóm lại là anh cứ phải nghe em. Bất kể có bàn chuyện hay không, cứ bày rượu lên trước đã. Mấy cái hũ chìm đó thấy rượu là vui ngay. Mà một khi họ đã vui, thì làm việc gì cũng sẽ tùy theo tâm trạng. Đây là con đường tắt nhanh chóng và hiệu quả nhất. Còn nữa, anh không được phép uống rượu đâu đấy. Nghe rõ chưa? Ừ, anh biết rồi. Nhớ kỹ là phải mang theo mấy người uống tốt đi cùng. Nếu không chẳng phải các anh chúc người ta gục, mà là người ta chuốc các anh gục đấy. Còn anh nữa, không được uống rượu. Nếu thật sự không tránh được, thì phải tìm cớ đi vệ sinh để lần đi, biết chưa? Biết rồi mà. Anh có phải trẻ con lên bà đâu. Em mau đi đi. Sắp muộn học đến nơi rồi.